Bên ngoài phòng điều hành, hai cuộc chiến vô cùng kịch tính vẫn đang diễn ra. Đầu tiên là Zoro và Rob Lucy. Ngay khi vừa bắt đầu hiệp 2 thì tên báo đốm đã cho thấy mình nhập cuộc tốt hơn. Hắn đã biết cách tận dụng lợi thế về tốc độ để gây ra rất nhiều khó khăn cho Zoro. Bên cạnh đó, Rob Lucy còn rất chăm chỉ đánh đòn tâm lý đối thủ. Cũng có thể là do bản tính kiêu ngạo nên tên này cứ lải nhải mấy câu như kiểu thắng đến nơi rồi. Zoro thì đếch thèm quan tâm, tuy có chút bất lợi nhưng anh biết mình thừa khả năng xử lý con báo kia và sẽ chứng minh bằng hành động. Tiếp đến là cuộc chiến giữa Luffy và Kizaru. Về bản chất thì đây là màn so tài xem ai sẽ là người có được tiến sĩ Vegapunk. Trong khi Kizaru muốn nhanh chóng tiêu diệt lão tiến sĩ để hoàn thành nhiệm vụ thì Luffy lại muốn bảo vệ ông ấy. Cậu biết rằng chỉ cần giữ chân Kizaru ở đây thì cả bọn sẽ có thể rời đảo, do đó Luffy chẳng cần tấn công mà cứ cản đường Kizaru suốt từ nãy. Biết thế nên vị đô đốc đã ngỏ lời muốn Luffy bật đèn xanh cho qua nhưng không thành, điều này buộc Kizaru phải đánh nghiêm túc hơn. Ông định dùng chiêu thức mạnh nhất của mình để tấn công Luffy nhưng đến cả nó cũng bị né một cách dễ dàng, quá bất lực. Kizaru không đánh nữa mà định đua tốc độ với Luffy xem ai đến chỗ Vegapunk trước. Đúng vào lúc này, sự hiện diện của một luồng sức mạnh siêu khủng khiếp đã khiến cho tất cả những kẻ máu mặt phải chú ý. Đến cả Chopper và Jinbe đang di chuyển bên trong Labo Phase cũng cảm nhận được, điều tương tự cũng xảy ra bên ngoài hòn đảo. Từ phó đô đốc Doberman cho tới đám lính hải quân đều không thể tin nổi những gì đang xảy ra trước mắt, những đám mây đen đáng sợ bỗng nhiên kéo tới ngập trời. Và người gây ra tất cả chuyện đó không ai khác ngoài Thánh Staton. Vốn dĩ lão ta không hề muốn trực tiếp xuất hiện nhưng sau khi quan sát diễn biến trên đảo, vị thánh này đã cân nhắc thiệt hơn và quyết định sẽ tự tay xử lý chuyện này. Đầu tiên, Thánh Staton ra lệnh cho các pacifista hãy dừng lại. Ngay lập tức mệnh lệnh được thực hiện làm cho tiến sĩ Vegapunk cảm thấy bất ngờ. Atlas cố gắng ra lệnh cho chúng nhưng kết quả vẫn vậy. Cô nhận ra những người đứng trên mình trong hệ thống quyền lực chỉ có thể là Ngũ Lão Tinh, và quả thật suy đoán của Atlas đã đúng. Một vụ nổ với cột khói xanh ma quỷ bất ngờ xuất hiện trên đảo, đáng chú nhất là hình tròn ngôi sao 5 cánh hiện lên sau đó, nó phát ra những tia sét với sức công phá vô cùng khủng khiếp. Khung cảnh ở chỗ đó chẳng khác nào ngày tận thế, nhóm Vegapunk ở cách khá xa cũng có thể quan sát thấy. Họ bảo nhau đi lên cao để tránh phiền phức không đáng có. Bên ngoài bờ biển, phó đô đốc Doberman thông báo đến các binh lính trên đảo rằng Thánh Staton sẽ đến đảo Egghead. Không ai dưới cấp bậc trung tá được phép nhìn thấy ngài ấy. Chuyện này quan trọng đến mức vị phó đô đốc phải nhắc lại thêm lần nữa. Và rồi ngay sau đó, một vụ nổ khủng khiếp ở chính giữa ngôi sao 5 cánh đã xảy ra. Đến cả Sanji cũng phải nhăn mặt khi chứng kiến vụ nổ đó. Tiến sĩ Vegapunk thì hốt hoảng vì thông tin một ngũ trưởng lão đã đích thân đến đảo này. Nghe vậy Frankie hỏi lão tiến sĩ xem ngũ trưởng lão là cái giống gì. Ông già cho biết họ là những người quyền lực nhất thế giới. Khoảnh khắc tiếp theo, từ ngôi sao 5 cánh bắt đầu xuất hiện thứ gì đó, nhìn nó vô cùng đen tối và hắc ám. Từng bộ phận cơ thể cứ từ từ hiện ra, cùng với đó là làn khói đen đặc trưng của trạng thái doan thức tỉnh. Không ai khác, con quái vật đó chính là Thánh Staton, một tên lính hải quân do quá hoảng sợ nên đã lỡ buông lời xúc phạm ngoại hình của lão ta. Hậu quả là hắn đã phải trả giá bằng cả tính mạng, tên còn lại thấy thế sợ vãi đái ra quần mà bỏ chạy. Tiếp đó, Thánh Staton nói rằng đã lâu lắm rồi mới trở lại mặt đất. Nhóm Vegapunk đang quan sát lão ta thì Sanji nhận ra ám hiệu từ Kizaru. Anh kịp thời nói với Vegapunk để ông đánh lái và chiếc xe đã tránh được đòn tấn công của vị đô đốc. Tuy nhiên tình hình sau đó cũng không khá hơn là bao khi mà tất cả đang rơi tự do xuống đất. Lúc này thì Luffy mới lóc cóc đuổi tới nơi. Kizaru cho rằng thằng cháu đã đạt tới giới hạn của trạng thái đó nên đừng cố nữa. Frankie thì hét lớn bảo Luffy hãy làm gì đó với Kizaru, và tất nhiên là Luffy nghe theo Frankie rồi. Cô cậu định tung chiêu để tấn công nhưng còn chưa kịp ra tay thì đã xém bị ông chú lấy mạng, thoát chết trong gang tắc nhưng Luffy cũng bị quay vòng vòng đến mức chóng mặt. Tuy nhiên đúng vào lúc tưởng như khó khăn thì anh chàng này lại nảy ra một sáng kiến. Luffy tận dụng sự đàn hồi của cơ thể để đẩy tốc độ ra đòn lên mức tối đa. Dù cho Kizaru đã né được cú đấm đầu tiên nhưng khi Luffy xoay người và tung ra cú đấm thứ hai thì vị đô đốc đã không thể né được, thế là ông ăn trọn cú đấm phủ đầy bá khí của thằng cháu, đến mức đầu biến dạng rồi bắn thẳng vào tòa nhà. Khoảnh khắc ấn tượng này đã được Thánh Saturn chứng kiến, ông nhận ra hình dạng đó chính là Nika. Luffy thì đã đạt tới giới hạn, cậu bắt đầu xì khói rồi đâm thẳng xuống phía dưới, cùng chung cảnh ngộ với Luffy là nhóm Vegapunk. Họ đã rơi từ rất cao xuống đất nhưng nhờ có chiếc xe tăng mà không ai bị thương. Ngay sau đó Thánh Saturn bước tới bằng những móng vuốt sắc nhọn của mình. Tiến sĩ Vegapunk hỏi xem lão ta có thực sự là Saturn không, tên trưởng lão thẳng thắn xác nhận chuyện đó. Nghe vậy Bonnie như bừng tỉnh, cô nhớ lại giọng nói của kẻ đã ra lệnh cho Vegapunk biến đổi cha mình. Hắn đang ở ngay trước mặt, nỗi hận thù cứ thế sục sôi, nó mỗi lúc một lớn dần và đang nuốt chửng Bonnie. Cô bé không thể suy nghĩ gì hơn ngoài việc lao tới giết chết Saturn với thanh kiếm trên tay. Bonnie dùng toàn bộ sức lực để nhảy tới, trong khoảnh khắc quyết định, cô bé dồn tất cả tình yêu với cha cùng lòng căm hận trời biển để đâm thanh kiếm vào thẳng người Saturn. Ở cách đó không xa, những tên lính hải quân đang ngơ ngác không hiểu luồng sức mạnh khủng khiếp trước mặt từ đâu ra. Lúc này phó đô đốc Doberman lên tiếng thông báo cho toàn bộ binh lính biết Thánh Saturn đã đặt chân lên đảo, tất cả trừ phó đô đốc và chuẩn đô đốc phải di chuyển ra khỏi trung tâm thị trấn.
Ông còn nhấn mạnh việc không ai được nhìn vào dung nhan đẹp như Mỹ Nam Hàn Quốc của Thánh Satan. Ngay khi nghe những lời đó, cả đám lính lác sợ quá cong đít bỏ chạy. Tuy nhiên do cái tính hay tò mò lên một số tên vẫn đứng lại để xem, chúng muốn biết người quyền lực bậc nhất thế giới như Ngũ Lão Tinh thì sẽ đẹp trai đến mức nào. Từ ngoài bờ biển, Phó Đô đốc Doberman cũng đã quá nóng lòng rồi quyết định tiến vào trong đảo. Rất nhanh sau đó ông đã đến được chỗ của Thánh Satan. Vị Phó Đô đốc không khỏi ngạc nhiên và tức giận khi thấy Bonnie đang đâm thanh kiếm vào sếp của mình. Ông lập tức ra lệnh cho tất cả nhắm vũ khí vào cô bé. Tình hình lúc này trở nên căng thẳng hơn bao giờ hết. Sanji cũng cảm nhận được điều đó. Tiến sĩ Vegapunk thì lòng như lửa đốt bảo cháu gái mau chạy khỏi nơi nguy hiểm chết người đó. Thế nhưng mọi chuyện đã quá muộn. Ngay khi Bonnie định mở lời, Thánh Satan liền bảo cô bé im mồm vì hắn chỉ coi cô như loại côn trùng. Lão ta tiết lộ thêm rằng nếu muốn thì đã có thể né cú đâm vừa rồi. Khi Satan dứt lời cũng là lúc chiêu thức kỳ lạ từ mắt hắn được tung ra. Nó mạnh đến mức có thể khiến Bonnie bất tỉnh ngay lập tức. Sanji như phát điên khi chứng kiến cảnh đó. Anh không suy nghĩ gì thêm mà phóng thẳng tới để cứu cô em gái. Nước đi thiếu cẩn trọng này đã khiến Sanji phải nhận đòn tấn công tương tự như Bonnie. Đáng nói là ngay cả anh chàng mạnh mẽ này cũng bị tổn thương khá nghiêm trọng chỉ với một cú nháy mắt của Satan. Khủng khiếp hơn cả, Thánh Satan sau đó rút thanh kiếm ra khỏi cơ thể và cả chỗ máu lẫn vết thương đều biến mất. Nhìn cảnh đó Frankie còn không tin nổi vào mắt mình. Tiếp theo, Phó Đô đốc Doberman rủ tất cả anh em lao tới bắt giữ Vegapunk và những người khác. Khá bất ngờ là Satan đã lệnh cho chúng dừng lại. Lão cho rằng mục tiêu không còn đường trốn thoát nên không cần vội. Nói rồi tên trưởng lão quay sang hỏi tội Kizaru vì làm việc quá chậm chạp. Lúc này vị đô đốc đang nằm bệt dưới đất và ôm đầu. Ông thừa nhận những lời khiển trách của cấp trên. Tiện thể Kizaru thông báo sẽ nằm nghỉ thêm một lúc nữa cho khỏe hẳn. Nghe vậy Satan quay sang chỗ Luffy. Thấy con mồi đã không còn khả năng chống trả, tên này định dùng cái chân sắc nhọn của mình để kết liễu Luffy thì Frankie đã kịp thời can thiệp. Anh chàng người máy xuất sắc cứu thuyền trưởng một bàn thua trông thấy. Đến đây Satan vẫn không vội. Lão nói rằng sự tham gia của Luffy và Bonnie vào trận chiến này không nằm trong dự đoán. Giờ thì lão muốn xem mấy đứa có thể thoát khỏi hòn đảo này bằng cách nào khi mà hải quân đã bao vây hoàn toàn. Tiếp theo, Satan có đôi lời với Vegapunk. Hắn cảm ơn những đóng góp của lão tiến sĩ cho hải quân suốt thời gian qua. Tuy nhiên hành động phản bội thì không thể tha thứ được. Satan muốn trừng phạt Vegapunk bằng cách giết từng người một ở đây theo thứ tự tình cảm từ thấp đến cao. Hắn muốn lão tiến sĩ phải chết trong hối tiếc vì đã nổi loạn chống lại chính phủ thế giới. Lúc này Bonnie đột nhiên tỉnh lại. Cô bé vùng vẫy muốn thoát ra khỏi bàn tay của lão quái vật nhưng không thể. Ngược lại Bonnie còn bị Satan siết mạnh tay hơn khiến cô bé hét toáng lên vì đau đớn. Những người bên dưới đều muốn tới cứu Bonnie nhưng không ai cử động được. Họ chỉ biết chuyện này là do lão quái vật kia làm chứ không thể giải thích nó là gì. Tiến sĩ Vegapunk nói rằng nếu đây không phải điều gì đó khoa học thì chắc hẳn là năng lực của trái ác quỷ. Ở bên trên, Bonnie căm phẫn nhìn Satan và nói hắn đã giết cha mình. Đáp lại, Satan giải thích rằng Kuma sinh ra trong một đẳng cấp nô lệ, là hậu duệ của một bộ tộc đã từng phạm tội nặng đối với thế giới, người sống sót duy nhất của tộc hải tặc đã tuyệt chủng. Những câu nói đó chỉ làm Bonnie càng nhớ về cha mình, hình ảnh và những lời nói của ông như hiện lên trước mắt cô bé. Ngày đó, Kuma đã nói với cô con gái nhỏ rằng từ khi còn bé, ông luôn muốn trở thành một anh hùng có thể cứu những người bị áp bức và đau khổ. Giống như chiến binh giải phóng Nika, ông còn nhảy điệu nhảy cùng với âm thanh vui nhộn của thần Nika cho Bonnie xem. Và rồi hai cha con cứ thế vui đùa cùng nhau bên giai điệu của vị thần trong truyền thuyết. Sau đó, Bonnie hỏi cha về việc thần Nika sẽ đến giải thoát cho mình. Kuma tươi cười đáp rằng tất nhiên ngài ấy sẽ làm chuyện đó. Trong lúc cô bé chìm đắm vào quá khứ thì ở hiện tại, Satan đã giơ cao Bonnie lên và ra lệnh cho thuộc hạ nhắm vào đầu cô bé. Những người còn lại vô cùng lo lắng cho Bonnie nhưng cũng chẳng thể làm gì được ngoài việc xin đối thủ đừng ra tay. Quay ngược thời gian về 47 năm trước, tại vương quốc Sorbet ở Nam Blue, Kuma đã được sinh ra trong niềm hạnh phúc vỡ òa của cha mẹ. Ngoài ra còn có một vị bác sĩ ở đó. Khi mọi chuyện ổn thỏa và ông rời đi, cha của Kuma đã chạy theo để nhờ lão bác sĩ giữ bí mật về dòng máu của con trai. Ông ấy vui vẻ nhận lời và hứa sẽ không nói với ai. Kể từ đó, cuộc sống của gia đình Kuma diễn ra êm đẹp, cho tới một ngày của 4 năm sau. Vẫn ở nhà thờ ấy, Kuma lúc này đã cao lớn và có thể giúp đỡ cha mẹ rất nhiều. Khi cả gia đình họ chuẩn bị đi ăn cơm thì đột nhiên lão bác sĩ năm xưa hốt hoảng chạy tới. Ông xin lỗi cha của Kuma rồi bảo họ mau chạy đi vì những tên tay sai của chính phủ đã đến bệnh viện rồi. Ông lão chỉ vừa dứt lời thì những tên đó đã đuổi tới nơi, không nhiều lời, bọn chúng dùng vũ lực để bắt giữ cả nhà Kuma. Để vợ con không bị liên lụy, cha của Kuma đã thừa nhận rằng chỉ có ông mới mang dòng máu Buccaneer còn vợ và con trai không có. Ông van xin những tên kia hãy để họ đi. Dù sau đó ông có gào khóc thêm nữa nhưng kết quả nhận lại chỉ là một cú đấm. Gia đình ba người nhà Kuma cuối cùng bị đưa đến nhà giam ở Marijoa. Lúc này Kuma vẫn còn nhỏ nên chưa ý thức được sự việc. Phải đến ngày hôm sau, khi chứng kiến mẹ bị người ta đưa đi trong nước mắt thì Kuma mới bắt đầu cảm thấy sợ hãi. Nỗi sợ đó tiếp tục kéo dài khi cha cậu cũng bị dẫn đi ngay sau đó, rồi cuối cùng là chính bản thân Kuma. Những ngày tháng tiếp theo quả thực là địa ngục trần gian với một đứa nhóc 4 tuổi như Kuma. Cậu phải làm những công việc vô cùng nặng nhọc mà ngay cả người trưởng thành cũng chưa chắc làm nổi.
cho tới khi đã quá mệt mỏi. Kuma lại tiếp tục bị lũ sinh viên Thiên Long Nhân hành hạ thể xác chỉ vì không vừa ý chúng, đến khi được nghỉ ngơi. Kuma ngồi khóc nức nở thì tình cờ cha cậu đi qua, dù cả hai cha con đều đang rất khổ sở nhưng không ai muốn nói ra, họ không muốn người kia phải lo lắng nên đã nói mình sống rất tốt. Tiếp đó, Kuma hỏi cha về tình hình của mẹ, nhìn cậu con trai bé bỏng, cha Kuma suy nghĩ một chút rồi ông quyết định nói cho cậu biết sự thật, rằng mẹ đã mất rồi. Ông an ủi Kuma lẫn bản thân rằng như vậy sẽ tốt hơn là sống ở cái địa ngục này. Và chắc hẳn người vợ tốt bụng của mình đang ở trên thiên đường rồi. Sự thật tàn nhẫn xảy đến quá đột ngột khiến Kuma không thể chấp nhận nổi. Cậu gào khóc trong sự đau đớn tột cùng, đến mức Kuma cũng muốn chết đi còn hơn tiếp tục cuộc sống này. Biết vậy, cha của Kuma đã động viên cậu, ông bảo con trai hãy cố gắng chịu đựng và sống sót, rồi chiến binh giải phóng sẽ sớm đến cứu con thôi. Tiện đó ông cũng kể cho Kuma nghe về thần mặt trời Nika, đó là một chiến binh huyền thoại đã được truyền lại trong di sản tộc Burkenia qua nhiều thế hệ. Một ngày nào đó vị thần này sẽ xuất hiện và đem tự do cho tất cả mọi người. Nika luôn mỉm cười và ngài ấy sẽ khiến mọi người mỉm cười theo nhịp điệu của mình. Nói xong cha Kuma nhảy lại điệu nhảy của Nika cho Kuma xem, sự rộn ràng và vui vẻ của điệu nhảy làm hai cha con tươi cười quên đi thực tại. Thế nhưng niềm vui chẳng được bao lâu thì tai họa lại ập đến, vì cảm thấy quá ồn ào nên một tên Thiên Long Nhân đã thẳng tay bắn chết cha của Kuma ngay trước mặt cậu. Chưa dừng lại ở đó, lũ sinh viên này còn tàn độc đến mức tổ chức cuộc thi săn người địa phương, cứ mỗi 3 năm một lần, chúng sẽ chọn một nơi để tiến hành. Lần này nó diễn ra trên một hòn đảo không liên kết với chính phủ thế giới ở biển Tây, người ta gọi hòn đảo này là Ghost Valley, thung lũng của Chúa. Nơi này sở hữu tài nguyên thiên nhiên phong phú, vì thế đám Thiên Long Nhân đã chọn nó để tổ chức cuộc thi và tuyên bố sở hữu luôn hòn đảo này. Quá tức giận vì những hành động của lũ ác ôn, quốc vương của hòn đảo đã lên tiếng phản đối chúng. Ông không thể đứng nhìn người dân của mình phải chết chỉ để đám sinh viên này giải trí. Hành động của quốc vương thật sự rất dũng cảm, chỉ tiếc rằng ông không phải là Luffy nên kết cục cũng khác. Ngay khi vừa dứt lời thì quốc vương đã bị một cái bóng đen lao tới và chém chết tại chỗ. Vợ của ông đau khổ tột cùng, còn bọn Long Tinh thì ác độc đến mức chẳng thèm để tâm, chúng chỉ quan tâm tới một điều, rằng kẻ vừa ra tay sát hại quốc vương, Thánh Galing đã bắt đầu trò chơi sai luật, thế nên hắn sẽ bị phạt âm 10.000 điểm. Đối với Thánh Galing thì bất lợi này càng khiến cho cuộc thi thú vị hơn. Trong lúc cuộc thi chuẩn bị diễn ra thì ở phía nhà giam, Kuma với sức mạnh thể chất phi thường đã dùng tay bẻ cong thanh sắt để trốn thoát. Phải một lúc sau thì đám lính lác mới phát hiện ra chuyện này. Chúng biết những người ở cùng phòng giam đó đã chứng kiến sự việc nên bắt họ chịu trách nhiệm đi tìm Kuma về. Lúc này thì cậu bé đã đi được một đoạn khá xa, vì quá đau khổ và mệt mỏi nên Kuma đã ngồi xuống khóc. Thế nhưng cậu còn chưa khóc được ít nào thì những tù nhân kia đã đuổi tới nơi. Bọn họ lập tức lao tới bắt Kuma làm cậu hoảng sợ tột cùng. Kuma van xin những người này buông tha cho mình vì cậu không thể chịu đựng thêm được nữa. Chớ trêu thay, nếu bọn họ không mang được Kuma về thì mạng sống sẽ chẳng giữ nổi. Thế nên dù Kuma có đáng thương đến đâu thì họ vẫn buộc phải ra tay với cậu. Quá tuyệt vọng, Kuma bảo họ hãy giết mình ngay tại đây, còn hơn phải về nơi địa ngục đó vì đằng nào cũng sẽ chết mà thôi. Ít phút sau, Thánh Saturn nhận được tin những người kia đã bắt được kẻ vượt ngục. Bọn họ đã đánh gục Kuma và đang kéo lê cậu nhóc về. Mọi chuyện tưởng chừng sẽ kết thúc như vậy thì bất ngờ có hai đứa nhóc nhìn khá dị hợm xuất hiện. Tên mặc quần slip ngôi sao tóc xanh chính là thủ lĩnh quân cách mạng hiện tại, Emporio Ivankov. Đi cùng hắn là cô em gái Ginny. Cả hai anh em đều là nô lệ, không giống như những người bên dưới. Họ không chấp nhận đầu hàng trước số phận mà muốn vùng lên. Chính vì thế mà Ivankov đã chê những người dưới kia thật thảm hại. Ginny thì tâm lý hơn, cô bé hỏi mọi người muốn sống hay muốn chết, và tất nhiên là bọn họ chọn muốn chết, nhầm muốn sống, khi đã khơi dậy khát khao sống của những người này. Hai anh em mới tiết lộ rằng mình đã chuẩn bị sẵn một kế hoạch đào tẩu và kêu gọi họ đi theo mình để cùng nhau tạo nên phép màu. Và rồi Kuma cùng những người khác đã đồng ý bắt tay với anh em Ivankov. Họ cùng nhau trở lại trung tâm hòn đảo để làm những con mồi trong cuộc thi. Rất nhanh chóng, đám Thiên Long Nhân đã thả toàn bộ tù nhân để họ chạy trốn và bắt đầu đi săn. Những tù nhân này được gọi là con thỏ. Có 13 con thỏ siêu hiếm đã được giới thiệu, mỗi con trị giá 10.000 điểm. Ngoài ra còn có 150 con thỏ hiếm khác nữa. Hạ gục chỉ với một đòn sẽ nhận được điểm thưởng cao hơn hẳn so với bình thường. Có một tiếng kể từ lúc này để những con thỏ thoải mái chạy trốn. Sau đó thì cuộc thi sẽ chính thức bắt đầu. Thợ săn là 200 quý tộc thế giới, trong số đó có những thành viên đến từ gia tộc rất mạnh như nhà Galing hay nhà Menmayer. Đặc biệt nhất phải kể đến là sự góp mặt của trưởng lão Saturn. Lão ta ở đây để bảo đảm sự an toàn cho đám Long Tinh cũng như giám sát cuộc thi. Với kinh nghiệm của mình, Saturn dường như đã nhìn ra điều gì đó và đang đặc biệt chú ý tới Kuma, người đang âm thầm triển khai kế hoạch đào tẩu cùng với nhóm Ivankov. Cùng lúc đó, ở tổng bộ hải quân, Tổng tư lệnh Kong đang điện đàm với Gap để nhờ ông đến Ghost Valley. Chuyện là trước đó phía hải quân đã đánh cắp kho báu ở đảo hải tặc để mang về làm phần thưởng cho cuộc thi săn người của Thiên Long Nhân. Mọi thông tin về sự kiện ở Ghost Valley đều là tuyệt mật. Ngay cả Gap cũng không được biết, thế nhưng không hiểu bằng cách nào mà đám hải tặc lại có được thông tin về nó. Và bây giờ hải quân biết được lũ hải tặc sừng sỏ đó đang tiến về Ghost Valley để đòi lại đồ của mình, thế nên lão Kong mới phải nhờ đến sự trợ giúp của Gap.
Cho rằng mọi chuyện chỉ có vậy nên Garp đã từ chối thẳng thừng vì vốn dĩ ông chẳng muốn dính dáng gì tới đám Thiên Long Nhân. Thế nhưng khi nghe lão Kong nói rằng Roger cũng tới đó thì ngay lập tức Garp đã thay đổi ý định. Ở đảo hải tặc Hachinosu, băng Dốc cùng với rất nhiều băng hải tặc khác đang căng buồm thẳng tiến tới Ghost Valley, nơi mà cuộc thi săn người vừa được diễn ra. Đây cũng là lúc Kuma cùng với những người khác thực hiện kế hoạch đào tẩu của mình. Đầu tiên họ chạy thật xa ra khỏi trung tâm để giữ được tính mạng. Sau đó, Ivankov bảo mọi người hãy hướng ra biển để tận mắt chứng kiến vô số tàu hải quân đang bao vây hòn đảo. Điều này có nghĩa là không ai có thể rời khỏi nơi này. Nói chính xác thì hải quân đang muốn sự kiện này biến mất hoàn toàn khỏi lịch sử. Đây thực chất là trò chơi sát nhân để xóa sổ người bản địa nhằm chiếm lấy tài nguyên thiên nhiên. Tất cả 100.000 con thỏ sống trên đảo sẽ chết sạch trong 3 tuần khi cuộc thi kết thúc. Sở dĩ Ivankov nói như vậy là vì trong tất cả các cuộc thi trước, chẳng một ai sống sót cả. Còn về lời hứa tha mạng của Thiên Long Nhân, thực chất chúng chỉ muốn gieo hy vọng cho những con thỏ để chúng liều mạng chạy trốn. Như thế thì trò chơi sẽ thú vị hơn rất nhiều. Bây giờ bản chất của cuộc thi đã được phơi bày. Ivan bảo mọi người đừng mơ tưởng đến chuyện sống sót qua cái trò chơi khốn nạn này mà phải trốn khỏi nó. Nói xong cậu nhờ một anh chàng người cá cắn đứt xích khóa tay cho mình. Tất nhiên là anh ta cũng làm điều đó cho những người còn lại. Tiếp theo Ivan tiến lại chỗ Ginny để hỏi xem tình hình thế nào. Cô bé chắc chắn rằng thông tin đã được gửi tới cả hải quân lẫn hải tặc, thế nhưng không hiểu tại sao đến bây giờ bọn họ vẫn chưa có hành động gì. Mấy người bên cạnh thắc mắc không hiểu Ginny đang nói gì, chỉ đợi có thế. Ginny tự hào khoe với họ rằng mình đang thao túng thông tin. Phần thưởng của cuộc thi chính là chìa khóa để trốn thoát, một trong số đó là trái ác quỷ hạng cực mạnh, cho phép người dùng hóa thành thanh long thần thoại, trái còn lại cho phép người dùng dịch chuyển bản thân và người khác đến một hòn đảo xa, đó là trái nệm thịt. Cả hai trái ác quỷ đó chính là phần thưởng cho người chiến thắng cuộc thi và đang ở trung tâm hòn đảo. Mục tiêu bây giờ là quay trở lại đó và cướp lấy chúng. Nếu một người ở đây ăn được chúng thì cả bọn có thể thoát khỏi nơi địa ngục này. Để làm được chuyện không tưởng ấy, 2 tuần trước Ginny đã dò dỉ thông tin về hòn đảo này ra bên ngoài. Cô bé dự tính hải tặc sẽ sớm kéo đến đây để tìm kho báu và tình hình sẽ trở lên hỗn loạn. Tuy nhiên như thế là chưa đủ. Cần có một người ở đây đánh lạc hướng Thiên Long Nhân để những người còn lại quay về trung tâm. Việc này đồng nghĩa với người đó sẽ phải bỏ mạng nên chẳng ai muốn nhận. Thế rồi bất ngờ Kuma lên tiếng. Với trái tim nhân hậu bao la, cậu bé nói mình không muốn thấy ai phải chết nữa và sẽ nhận việc này. Vậy là kế hoạch đào tẩu đã chốt xong. Bên ngoài bờ biển, tàu chiến của hải quân đang liên tục bị tấn công. Thủ phạm gây ra chuyện đó là vô số các băng hải tặc khét tiếng tại tân thế giới. Dẫn đầu là băng Dốc huyền thoại. Với sức mạnh khủng bố của mình, bọn họ dễ dàng thiêu rụi toàn bộ tàu hải quân và thẳng tiến lên đảo. Tuy mạnh mẽ là vậy nhưng những thành viên trong băng Dốc lại không có sự gắn kết với nhau. Họ chỉ tạm thời lên chung thuyền vì có chung mục đích, thế nên là cỏ lúa bằng nhau hết, thằng thuyền trưởng cũng như thằng thuyền viên. Thằng nào cũng cho mình là nhất, hơi tí là đòi xử luôn đám còn lại, mà nếu không đánh nhau thì cũng cãi nhau như mổ bò. Tuy nhiên có một điều mà tất cả cùng đồng ý, ngày hôm nay sẽ là trận chiến quyết định. Xong xuôi thì mọi chuyện sẽ chấm dứt. Bên trong đảo, Thiên Long Nhân và hải quân đã được thông báo về việc băng Dốc xuất hiện. Không chỉ có vậy, những băng hải tặc khét tiếng vẫn đang tiếp tục kéo tới từ mọi hướng. Đặc biệt là ở phía tây, băng hải tặc Roger cũng đã chính thức tham gia cuộc chơi. Không để mất thêm thời gian, Roger lập tức phóng thẳng vào đảo. Theo ngay sau là đôi cánh Silver Sally và Scorper Gaban cùng với toàn bộ thuyền viên còn lại. Từ bên trong đảo, Thánh Galing sau khi nắm được tình hình đã ra lệnh cho cấp dưới rút binh lính về để bảo vệ các Thiên Long Nhân. Anh cùng với đội thánh kỵ sĩ sẽ tiến lên ngăn cản đám hải tặc. Sau đó thì cuộc chiến của những con quái vật đã diễn ra. Haki Bá Vương đối chiến nổ ra ở mọi nơi. Tưởng chừng phía hải quân sẽ không thể chống đỡ được nữa thì bất ngờ họ nhận được thông báo, quân tiếp viện đã tới, không ai khác. Người đó chính là Garp. Ông cùng những thuộc cấp của mình phóng thẳng lên đảo để xin cái địa chỉ của Roger. Thế là lại có thêm một con quái vật tham chiến, đúng như Ginny dự tính, sự hỗn loạn đã xảy ra trên toàn bộ hòn đảo. Tận dụng thời cơ, Ivan rủ Kuma nhanh chóng đi lấy hai trái ác quỷ kia, trộm vía là hai anh em đã thuận lợi lấy được chúng. Tiếp theo, hai thằng tới một nơi vắng vẻ để kiểm tra kho báu, quả nhiên bên trong chính là hai trái ác quỷ huyền thoại. Dù không biết cái nào là cái nào nhưng Ivan cho rằng cứ ăn chúng là được. Đúng lúc này thì Big Mom bất ngờ ập đến. Mụ lập tức khống chế Ivan và cướp được trái thanh long, còn lại trái nệm thịt trên tay Kuma. Big Mom định lấy nốt thì bị Ivan cản lại. Vì rất sợ hãi và không biết phải làm gì nên Kuma đã quay đầu bỏ chạy. Lúc này, được sự động viên từ Ivan, Kuma đã nhắm mắt làm liều mà ăn trái ác quỷ trên tay. Ngay lập tức cơ thể cậu đã có sự biến đổi. Kuma cứ thế chạy thẳng về phía trước cho đến khi một thứ gì đó bất ngờ quật ngã cậu. Không thể tin được, đích thân trưởng lão Saturn đã bỏ mặc mọi chuyện bên ngoài để tới đây bắt Kuma. Nguyên nhân là do chủng tộc Buccaneer của cậu. Saturn nói rằng số phận của Kuma là làm nô lệ và chết, điều đó đã được quyết định bởi dòng chảy lịch sử. Kuma cảm thấy rất bất mãn với những lời của Saturn, cậu không hiểu sao một số người sinh ra đã quan trọng, còn nhiều người thì chẳng có ý nghĩa gì vì sinh ra đã làm nô lệ. Kuma ước rằng mình có được sức mạnh giống như Nika để có thể cứu thật nhiều người khốn khổ. Ngay khi cậu nhóc dứt lời, Saturn quyết định Kuma cần phải bị tiêu diệt. Mọi chuyện trên hòn đảo sau đó không được tiết lộ,
chỉ biết rằng sự kiện này sẽ phai mờ vào bóng tối của lịch sử. Vài ngày sau, ở vương quốc Soviet, Kuma cùng với hai anh em nhà Ivan đang ở trong nhà thờ, vậy là họ đã thành công trốn thoát khỏi nơi địa ngục đó. Trong tất cả sự hỗn loạn khi ấy, Kuma đã cứu được hơn 500 mạng sống. Mặc dù chuyện này rất phi thường nhưng Kuma vẫn thấy ray dứt vì còn những mạng sống mà cậu chưa cứu được. Thế nên Kuma đã quỳ rất lâu để cầu nguyện cho họ. Còn đối với Ivan và Ginny thì Kuma thật sự rất tuyệt vời, đến mức Ginny cảm động phát khóc. Ivan nói đôi tay của Kuma đã giải phóng con người, đó là đôi tay giải phóng. Những lời này làm Kuma nhớ đến cha mình, ông đã dặn cậu hãy cố chịu đựng và sống sót. Nhất định chiến binh giải phóng sẽ đến. Sau khi Kuma cầu nguyện xong thì cũng là lúc Ivan nói lời tạm biệt, anh thanh niên quyết định ra khơi để tận hưởng tự do của riêng mình. Hai đứa em không thấy buồn mà ngược lại còn rất mừng cho ông anh. Ginny nói sẽ ở lại đây với Kuma và suy nghĩ về việc nên làm gì với cuộc đời mình. Tiếp sau đó mấy đứa nói lời tạm biệt rồi vẫy tay chào nhau trong sự hân hoan phấn khởi. Đến khi Ivan khuất bóng, Ginny mạnh miệng tuyên bố mình lớn hơn Kuma 4 tuổi. Là một người chị nên cô sẽ nuôi Kuma, mõm tí cho oai chứ thật ra Kuma mới là nguồn thu nhập chính, với cơ thể cường tráng hơn người. Kuma chặt củi dễ như ăn kẹo rồi sau đó hai chị em mang chúng đi bán. Vậy là kể từ giờ họ đã có một công việc chân chính để kiếm tiền, không còn phải đi lượm lặt hay ăn cắp nữa. Sau khi bán xong chỗ củi đó, trên đường đi về, hai chị em đang vui vẻ bàn xem tối này sẽ ăn gì thì bất ngờ có hai đứa nhóc đứng ra chặn đường. Bọn chúng thấy Kuma khá lạ mặt và vóc dáng quá to lớn, thế nên một đứa đã chạy lại để hỏi xem Kuma bao nhiêu tuổi. Khi nghe Kuma nói mình 9 tuổi, hai đứa này cho rằng cậu nói dối, thế là bọn chúng lấy đá ra để tấn công Kuma. Việc này đã làm Ginny nổi điên. Cô nàng lao vào tẩn luôn cho hai thằng một trận tơi bời, kết quả là mỗi thằng sưng một cục to đùng ở trán và khóc nức nở vì đau. Thấy vậy, Kuma liền dùng năng lực của mình để đẩy thương tích của chúng ra. Hai thằng nhóc biết Kuma đã giúp mình nên không còn ghét cậu nữa, thậm chí chúng còn trở lên thân thiết với Kuma như những người bạn. Tối hôm đó, hai chị em vui vẻ ăn thức ăn do chính tay mình làm ra. Ginny tuy nhỏ con nhưng về khoản ăn uống thì chẳng khác nào thuồng luồng. Cô nhóc không chỉ ăn hết thức ăn của mình mà còn quét sạch cả phần của Kuma. Nhìn Ginny hạnh phúc làm Kuma cũng thấy vui lây. Hai chị em cứ thế dùng bữa trong sự vui vẻ ngập tràn. Đến khi ăn xong, Ginny hớn hở hỏi Kuma về chuyện làm nô lệ. Cả hai chị em cùng bắt đầu khi 4 tuổi. Bên ngoài Ginny cười nói là vậy nhưng thật ra cô bé đang rất đau khổ. Dù đã cố không nghĩ tới nhưng cuối cùng Ginny vẫn phải òa lên khóc khi nhớ lại quãng thời gian đó. Tiếng khóc của Ginny đã kéo quá khứ tàn khốc trở về với Kuma. Cậu bất giác nhìn thấy cha mẹ vẫn còn ở bên mình, cả gia đình cùng nhau sống những ngày tháng vui vẻ hạnh phúc. Thế rồi tiếng gọi của Ginny đã lôi Kuma về với thực tại. Rằng người thân duy nhất của cậu bây giờ chỉ có Ginny mà thôi. Đến đây thì Kuma đã không thể che giấu cảm xúc được nữa. Cậu òa lên khóc nức nở nhìn vô cùng đáng thương. 8 năm sau sự kiện thung lũng Ghost Valley, Kuma lúc này 17 tuổi. Cậu nhóc năm nào nay đã trở thành mục sư giống như người cha quá cố của mình. Vẫn ở nhà thờ đó, vào mỗi chủ nhật hàng tuần, Kuma lại giúp những người già đẩy hết cơn đau ra ngoài. Bằng lòng nhân hậu vô tận và năng lực thần kỳ của trái nệm thịt, Kuma đã ban cho những người này một cuộc sống mới. Chính vì thế mà họ cảm thấy rất biết ơn sự giúp đỡ của Kuma. Đối với họ thì đôi tay của Kuma quả thật là kỳ diệu, nó có thể xua tan mọi cơn đau và ban phước lành tới mọi người. Một ông lão sướng quá liền đề xuất với Kuma việc chữa trị vào cả những ngày khác trong tuần. Ngay lập tức Ginny lên tiếng phản đối. Cô nàng khẳng định chắc nịch rằng chỉ được làm đúng ngày chủ nhật. Ginny sau đó bước tới rồi mắng như tát nước vào mặt các ông bà ở đó. Điều thú vị là những người này không những không tức giận mà ngược lại họ còn rất thoải mái, đến mức mọi người chơi đùa lại Ginny rồi cùng nhau phá lên cười. Sở dĩ mọi người như vậy là vì ai cũng biết cái mỏ của cô cháu gái rất hỗn nhưng cái tâm cũng như nhan sắc của Ginny thì đẹp vô cùng. Họ nói với nhau rằng đàn ông trong thị trấn cứ suốt ngày theo đuổi Ginny, thế nhưng cô bé đã có ông cháu Kuma mất rồi. Vừa nghe cái là Ginny mặt đỏ ửng lên. Biết rằng đã nói trúng được tim đen của cô cháu gái nên mọi người càng hào hứng chơi đùa hơn, và quả thật Ginny đã không cãi lại. Cô nàng đuổi tất cả về để cho Kuma nghỉ ngơi, ấy vậy nhưng Kuma lại hùa theo mọi người. Thế là buổi chữa trị lại tiếp tục đến hết buổi chiều. Lúc này khi mọi chuyện đã xong xuôi, mọi người mới ngồi lại với nhau để nói về thực trạng tồi tệ ở đất nước này. Họ phải chật vật để sống với cái gọi là cống nạp cho Thiên Long Nhân, thêm cả ông vua mới nhận chức nữa. Hắn ta nổi tiếng là kẻ lạnh lùng vô tâm, đến mức những người già nếu có bị bệnh và không thể cống nạp nữa thì sẽ bị tống vào tù. Có ông lão mới bị nhốt mấy hôm đã chết vì đói. Mọi người nhận ra nếu nghèo thì sẽ không thể sống nổi ở đất nước này. Thế nên muốn không bị giết thì phải giữ cho bản thân thật khỏe mạnh để còn có sức mà cống nạp. Điều này tất nhiên là Kuma hiểu. Và với trái tim nhân hậu của mình thì anh chàng đã không do dự mà bảo mọi người cứ tới đây mỗi tuần. Nghe xong tất cả đều òa lên vui sướng. Họ gửi lời cảm ơn chân thành đến Kuma rồi cùng nhau ra về. Trước khi đi, mọi người có món quà nhỏ tặng hai chị em, rồi đến khi về, họ vẫn không quên quay lại để nhờ Kuma tiếp tục giúp mình. Thế nhưng có một điều họ không hề biết, rằng khi màn đêm buông xuống, cũng như bao lần trước đây, Kuma lại đứng một mình trong căn phòng đó cùng với tất cả nỗi đau mà anh đã đẩy ra từ những người khi nãy. Hít một hơi thật sâu, Kuma bước tới để đón nhận toàn bộ nỗi đau đó vào cơ thể.
Dù là tộc nhân đặc biệt với thể chất siêu phàm nhưng Kuma cũng phải kêu gào như chết đi sống lại khi hấp thụ chúng. Tiếng kêu thảm thiết cứ thế kéo dài cho tới khi Kuma hoàn thành việc này, đó cũng là lúc anh không thể chịu nổi nữa mà ngã xuống rồi ngất lịm đi. Ở bên ngoài, Jinny như quặn thắt tim gan khi biết người mình thương đang phải chịu sự tra tấn khủng khiếp về thể xác mà không làm gì được. Đến khi đưa Kuma về nghỉ ngơi, cô nàng nhẹ nhàng trách móc thằng em về việc ngược đãi bản thân quá mức. Kuma giải thích rằng mình chẳng còn lựa chọn nào khác, đau đớn, thống khổ sẽ không tự biến mất nếu không ai chấp nhận nó. Nếu cứ để mặc như thế, nó sẽ quay lại với người đã tạo ra nó. Điều quan trọng nhất là Kuma cảm thấy hạnh phúc khi nhìn mọi người vui vẻ. Cuối cùng anh xin lỗi vì đã làm Jinny lo lắng. Kuma hứa sẽ luyện tập chăm chỉ và mạnh mẽ hơn. Nói xong hai chị em bảo nhau cùng đi ăn tối. Thực đơn hôm nay sẽ là phần thức ăn mà các cụ tặng cho Kuma, vẫn như mọi khi. Jinny đắm chìm trong hạnh phúc mỗi khi được ăn ngon, còn với Kuma thì hạnh phúc chỉ đơn giản là được thấy Jinny vui vẻ. Tiện thể Kuma rủ Jinny ngày mai đi đâu đó chơi. Và tất nhiên là cô nàng đồng ý ngay. Hai chị em bàn bạc chỉ trong 0 phút 15 giây là chốt xong kế hoạch. Cuộc sống êm đềm hạnh phúc của cả hai cứ thế diễn ra cho tới năm Kuma 22 tuổi. Như một thói quen, Kuma thức dậy từ khi trời còn chưa sáng để ra bên ngoài lấy báo, vừa hay Jinny cũng mới tỉnh giấc và đi ra. Thấy cô chị vẫn còn mắt nhắm mắt mở, Kuma mời Jinny làm cốc cà phê cho tỉnh táo, hiển nhiên là cô nàng vui vẻ đồng ý ngay. Thế là hai chị em lại cùng nhau đi vào trong nhà uống trà đàm đạo, trong khi Kuma chuẩn bị đồ uống thì Jinny tranh thủ ra ngoài cửa sổ ngắm bình minh. Cảnh vật thơ mộng làm cô nàng nảy ra một ý tưởng, không suy nghĩ nhiều, Jinny quay lại chỗ Kuma và bảo cậu em hãy kết hôn đi. Chuyện này xảy ra quá đột ngột làm Kuma bất ngờ không nói thành lời. Jinny thì rất tự tin rằng Kuma sẽ đồng ý nên là cứ đứng đấy cười nhăn răng. Thế rồi sau một lúc im lặng, Kuma quả quyết trả lời rằng sẽ không đời nào cưới Jinny. Ngay lập tức cô nàng túm cổ Kuma hỏi xem lý do là gì. Jinny còn khẳng định rằng mình chắc chắn sẽ làm Kuma hạnh phúc. Chuyện này thì Kuma biết rõ, thế nhưng điều khiến anh từ chối chính là dòng máu Buccaneer của mình. Vì nó mà cả gia đình Kuma đã phải sống trong địa ngục. Để rồi cuối cùng cha mẹ của anh đều bị giết một cách tàn nhẫn. Kuma không muốn thảm kịch đó lặp lại với Jinny, anh mong cô chị hiểu cho mình. Để thoát khỏi bầu không khí này, Kuma bèn mở tờ báo ra rồi nói cho Jinny nghe về thông tin trong đó. Nhóm chiến binh tự do đã khơi mào biểu tình ở nhiều nước và giờ đã bị truy nã. Người đứng đầu là Dragon. Kuma tin rằng ông ấy là anh hùng trong mắt nhiều người. Anh muốn một ngày nào đó có thể ra biển và cống hiến đời mình để cứu giúp người khác giống như chiến binh giải phóng Nika. Lúc này đột nhiên có ai đó gõ cửa, Kuma bước ra xem thì nhận ra đó là mấy thằng bạn thân, bọn họ vừa đánh được mẻ cá lớn nên mang tới đây để cho hai người. Đặc biệt là Jinny, vừa thấy cô nàng bước ra là mấy thằng hớn hở ngay, tuy nhiên Jinny không ra đây để tiếp khách mà để oánh Kuma. Cô nàng cầm cả cái chậu ném thẳng vào đầu Kuma cho bõ tức, ai bảo cái tội ngốc nghếch không hiểu lòng chị. Mấy thằng còn lại thấy thế cười phá lên một cách sảng khoái. Cuộc sống bình yên cứ thế trôi qua cho tới 3 năm sau, một sự kiện lớn đã xảy ra và thay đổi toàn bộ cuộc đời của hai chị em. Lúc này quân đội hoàng gia đang bắt tất cả người già không có khả năng cống nạp về thành trì, không thể chấp nhận chuyện đó. Kuma lao thẳng tới và yêu cầu đám lính thả người, đương nhiên là bọn này không nghe. Vì nhà vua cho phép đám lính có toàn quyền tự do sử dụng người ở phía nam theo cách mình muốn, thế nên chúng cứ thoải mái tác oai tác quái mà không lo có ai dám chống đối. Tuy nhiên Kuma thì khác, cậu hiểu rằng nếu cứ để chuyện này xảy ra thì những cụ già kia sẽ trở thành nô lệ, họ sẽ phải sống trong cái địa ngục giống như gia đình anh đã từng. Mặt khác, đám lính này vô cùng tự kiêu và nhất quyết không thả người. Đỉnh điểm là việc chúng siết cổ một ông già tới mức ngất đi, quá cam phẫn. Kuma ra tay tấn công đám mất nhân tính bằng năng lực của mình, chỉ trong một nốt nhạc anh đã xử lý xong phần nửa đám lính. Đám còn lại thấy vậy chạy ra để trả thù cho bạn. Lần này, Kuma cho chúng nếm thử chiêu thức tối thượng Usus sốc của mình. Bằng việc nén không khí vào lòng bàn tay ở một mức độ nhất định, Kuma biến nó trở thành một quả bom siêu khủng khiếp và dùng nó để hủy diệt toàn bộ đám lính còn lại. Sau sự kiện này, một tên lính đã báo cáo với nhà vua về việc người dân không ủng hộ chính nó. Điều này chẳng khiến tên ác vương bận tâm, hắn tin rằng con người có xu hướng dễ bị ảnh hưởng bởi tiếng tăm. Chẳng bao lâu nữa, họ sẽ bắt đầu khinh thường phía Nam, nguyên nhân là vì kể từ hôm nay, tên vua độc ác này đã hạ lệnh không công nhận vùng phía Nam thuộc Vương quốc Soviet. Hắn giải thích rằng số tiền cống nạp cho chính quyền thế giới được quyết định bởi số lượng công dân. Do đó, phía Nam với nhiều người già không thể trả nhiều cống phẩm đang kéo cả vương quốc xuống. Nếu có thể cắt bỏ phần này thì vương quốc sẽ trở lên giàu có, và kể từ khi mệnh lệnh được ban ra, nơi này đã trở thành vùng vô luật pháp. Đó cũng chính là lý do Kuma bị bắt vào tù. Bất ngờ hơn là anh bị giam vào cùng phòng với Jinny và những người bạn thân của mình. Chuyện là trước đó, hội anh em chí cốt này đã tới thành trì gây náo loạn và đòi chúng phải thả Kuma ra. Mặc dù chuyện đó không đúng với tính cách của họ nhưng vì người anh em nên tất cả vẫn thấy rất tuyệt vời ngay cả khi đang bị bắt giam. Thế nhưng Kuma thì hoàn toàn ngược lại. Anh đang căm phẫn tột độ vì mệnh lệnh của nhà vua. Kuma nói rằng đất nước này đang trở thành nơi mà người nghèo chịu sự phân biệt đối xử khắc nghiệt. Jinny hiểu điều đó. Thực chất vua Bekori là con rối của Thiên Long Nhân. Chính sách này được nhét vào đầu hắn từ phía trên,
nếu bây giờ muốn nổi loạn thì tất cả phải quyết tâm chiến đấu với chính phủ thế giới. Trong lúc mấy đứa còn đang lưỡng lự thì ở bên ngoài, một cuộc đột kích bất ngờ xảy ra, những người này nhanh chóng hạ gục quân hoàng gia và chiếm được cung điện. Thậm chí cả tên đức vua tồi tàn cũng bị chĩa súng vào mặt, và người đứng sau cuộc đột kích này không ai khác ngoài bộ đôi Ivan và Dragon. Nhờ có sự can thiệp của họ mà vương quốc Soviet đã tránh được chính sách tà ác trong gang tấc, nhà vua đã đầu hàng. Chính sách nô lệ cũng được hủy bỏ. Xử lý xong chuyện đó, Ivan và Dragon cùng nhau đi xuống chỗ Kuma. Ivan tự tin khẳng định với người bạn của mình rằng anh sẽ thích Kuma ngay từ cái nhìn đầu tiên, đến khi hai người họ mở cánh cửa phòng giam. Ivan bước vào với ngoại hình khác lạ hoàn toàn làm hai đứa em há hốc mồm ngạc nhiên, tiếp đó là sự xuất hiện của Dragon. Kuma đã đoán rằng đó chính là thủ lĩnh nhóm nổi dậy, nhưng khi nhìn thấy thần tượng bằng xương bằng thịt thì anh chàng vẫn không khỏi ấn tượng. Cuối cùng, Ivan gửi lời mời cháy bỏng tới Kuma, rằng nếu vẫn là người đàn ông năm xưa thì hãy gia nhập quân cách mạng để cùng nhau thay đổi thế giới. Dù có hơi bất ngờ nhưng sau cùng Kuma đã đồng ý, và đương nhiên là Ginny cũng vui vẻ tham gia. Kể từ đó, những chiến binh tự do, những người biến cơn giận của người dân đối với chính phủ thành biểu tình đã quyết định cầm vũ khí lên để đáp lại sự xuất hiện của kỷ nguyên hải tặc và bi kịch của O'Hara. Thêm Kuma vào hai trụ cột song sinh của họ là Dragon và Ivankov, họ đã biến mình thành quân cách mạng. Tổ chức sẽ trở lên khét tiếng trên khắp thế giới. Tuy nhiên, ở thời điểm này có hai vấn đề chính. Thứ nhất, quân cách mạng vẫn chưa có đủ tiền để duy trì và phát triển tổ chức. Vì vậy Dragon quyết định bọn họ sẽ như những người lính đánh thuê, giúp những người muốn nổi loạn lật đổ vị vua của họ. Vấn đề tiếp theo là huấn luyện những người muốn gia nhập cách sử dụng vũ khí và chiến đấu. Đây là việc cần làm để có thể biến tổ chức thành một đội quân khổng lồ trải rộng khắp thế giới. Kuma thắc mắc tại sao Dragon lại biết sử dụng vũ khí. Vị thủ lĩnh nói rằng mình đã ở trong hải quân một thời gian ngắn. Không may là ông đã không thể tìm thấy công lý nào ở đó. Điều này càng làm Kuma và Ginny tin tưởng Dragon hơn. Hai chị em phấn khởi nói rằng sẽ đi cùng thủ lĩnh đến cùng. Sau đó, Kuma dành chút thời gian để ghé thăm quê nhà. Mọi người ai nấy đều rất vui mừng khi thấy thằng cháu yêu trở về. Kuma nói thỉnh thoảng vẫn sẽ về thăm mọi người, và rồi 8 năm nữa lại trôi qua. 14 năm trước, tại một vương quốc nhì nhằng, Ginny lúc này đang là đội trưởng quân cách mạng phía Đông. Cô nàng vừa làm xong nhiệm vụ và đang vui như Tết vì ngày mai sẽ được hội ngộ với nhóm của Kuma. Mấy anh chàng trong đội chỉ biết ước mình là Kuma vì anh ta có được trái tim của Krat quốc dân. Trong lúc cả bọn đang buôn dưa lê rôm rả thì có kẻ nào đó xuất hiện. Ít phút sau, ở trụ sở quân cách mạng, Dragon nhận được thông báo Ginny đã bị bắt cóc. Sự việc chấn động này làm mọi người đều thấy hoảng hốt, đặc biệt là Kuma, anh như chết lặng khi biết người mình yêu đang gặp nguy hiểm. Một thời gian sau khi Ginny bị bắt, từ tổng hành dinh quân cách mạng, một cuộc gọi khẩn cấp được gửi tới tàu của những vị thủ lĩnh để xin chi viện. Lúc này họ đang trở về sau khi hoàn thành nhiệm vụ ở vương quốc Wa, vì trên tàu còn có rất nhiều người bị thương nên Ivan buộc phải từ chối chi viện. Thấy vậy, Kuma bước tới xung phong đi giúp họ. Ngay lập tức Ivan phản đối, anh biết rõ Kuma đang rất bất ổn kể từ khi Ginny bị bắt cóc nên nhất quyết không để cho cậu em đi. Dù rất cố gắng ngăn cản nhưng cuối cùng Ivan vẫn phải bất lực nhìn Kuma liều lĩnh hành động. Anh chàng dùng năng lực của mình để bay thẳng tới nơi đang cần tiếp viện. Quả thật là quân nổi dậy ở đây đang thất thế và chắc chắn sẽ thua cuộc. Đúng vào lúc đó thì Kuma xuất hiện, anh chàng không suy nghĩ gì mà cứ thế lao thẳng tới chỗ địch. Trong đầu Kuma bây giờ chỉ toàn là hận thù, anh vẫn nhớ như in cuộc gọi thông báo việc Ginny bị bắt cóc, nguyên nhân là do một tên Thiên Long nhân để ý đến cô ấy. Vì thế hắn đã hạ lệnh cho người tới bắt Ginny về làm vợ. Nghĩ đến chuyện ấy làm Kuma như phát điên, không cần biết kết quả ra sao. Kuma điên cuồng tấn công kẻ địch, anh dùng tất cả những gì mình có để tàn sát chúng, và rất nhanh sau đó, Kuma đã dọn dẹp sạch đám lính này bằng chiêu thức Usa sốc chứ danh của mình. Màn thể hiện không thể ấn tượng hơn của Kuma đã thắp lên hy vọng cho quân nổi dậy. Bọn họ hò reo vui sướng vì nhờ có quân cách mạng mà sau 3 năm chiến đấu, giờ đây chiến thắng đã thuộc về mình. Tất cả tôn sùng quân cách mạng là anh hùng của dân thường. Họ cắm lá cờ biểu tượng của tổ chức này tung bay trên vùng đất mới được giải phóng của mình. Còn về Kuma, anh chàng vẫn đứng đó với cơ thể tổn thương khá nghiêm trọng. Thế nhưng những thứ đó chưa là gì so với vết thương trong lòng của anh. Sau một lúc suy nghĩ, Kuma gọi về cho chú Dragon để thông báo tình hình, rằng anh đang rất mệt và sẽ bắt một con tàu để trở về. Khoảng 12 năm sau đó kể từ khi Ginny bị bắt cóc, vào một ngày nắng đẹp, cô nàng bất ngờ xuất hiện trên một con tàu với bộ dạng vô cùng yếu ớt. Khắp người Ginny nổi những viên đá kỳ lạ, đặc biệt nhất là việc cô mang theo đứa con nhỏ của mình. Người đó không ai khác ngoài Bonnie. Hai mẹ con cuối cùng cũng tới được nơi nào đó. Buổi tối cùng ngày, tại tổng hành dinh quân cách mạng, Kuma đang đứng nhìn ra ngoài với vẻ mặt xa xăm thì đột nhiên Ivan hớt hải chạy tới. Anh thông báo cho cậu em rằng có cuộc gọi từ Ginny. Ngay lập tức hai anh em chạy về để nói chuyện với cô. Ban đầu ai cũng mừng khi biết Ginny đã thoát khỏi nơi địa ngục ấy. Thế nhưng sau đó, sắc mặt của mọi người bắt đầu thay đổi khi nghe Ginny bộc bạch rằng cô đang bị bệnh và đã bị đám ác nhân kia vứt bỏ. Đáng sợ hơn là việc Ginny nói mình không còn thời gian nữa. Cô biết mình sắp chết nên mới gọi điện để nói lời tạm biệt. Những lời này chẳng khác nào tiếng sét đánh vào trái tim mọi người. Họ còn chưa kịp vui vì biết tin Ginny trở về, thế mà nay đã phải đón nhận tin dữ. Kuma chắc chắn là người đau khổ nhất.
Anh gào thét trong nước mắt mong Ginny nói cho mình biết vị trí. Vậy nhưng cô nàng chỉ nhẹ nhàng từ chối rồi không nói thêm gì, ngay cả như thế thì Kuma vẫn có thể đoán ra nơi ở của Ginny. Anh lập tức quay lưng chạy tới nơi đó vì Kuma biết chắc rằng Ginny chỉ có một nơi duy nhất để quay về. Thông qua Sen Mobile, Ginny biết rằng Kuma không còn ở đó nữa. Cô nhờ ông anh Ivan và chú Dragon chăm sóc Kuma giúp mình. Lời cuối cùng, Ginny dành nó cho Kuma. Cô nói rằng sẽ luôn luôn yêu Kuma rồi sau đó chìm vào giấc ngủ ngàn thu. Đáng tiếc là Kuma lại không nghe được những lời này. Anh đang bất chấp mọi thứ để bay tới chỗ Ginny. Cho tới sáng hôm sau, Kuma đã trở về nhà thờ. Anh vội vã chạy vào trong vì biết chắc Ginny đang ở đó. Quả đúng như vậy, Kuma bước vào và thấy Ginny đang nằm dưới đất với cơ thể mọc đầy những viên đá kỳ lạ. Anh đau khổ không biết chị mình bị làm sao. Những cụ già cùng nhau đi vào để kể lại cho Kuma rằng trước đó, Ginny đã nói với họ nếu tiếp xúc với ánh sáng mặt trời thì da sẽ chuyển sang màu xanh và cứng như đá. Nhìn Ginny nhỏ bé đang nằm gục trên tay, Kuma nhớ lại những năm tháng hạnh phúc của Ginny khi sống cùng mình. Càng nghĩ Kuma lại càng đau khổ, nỗi đau cứ thế lớn dần và đang nuốt chửng Kuma. Vào đúng lúc anh trở nên tuyệt vọng thì tiếng khóc của Bonnie đã kéo anh lại, để chắc chắn rằng cô con gái bé nhỏ có thể sống tiếp ngay cả khi mình không còn. Ginny đã băng qua biển cả nắng gắt để đến được đây. Kể từ khoảnh khắc này Kuma đã biết phần đời còn lại mình phải làm gì. Anh thầm nói với Ginny rằng mình sẽ nuôi dưỡng con gái của chị. Sau ngày hôm đó, Kuma đã lo chuyện hậu sự cho Ginny. Anh mang một bó hoa tới để đặt lên phần mộ của chị rồi ngồi đó một cách nhẹ nhàng. Những ngày tháng tiếp theo, Kuma bắt đầu tập làm cha theo cái cách không thể vụng về hơn, đến nỗi cả đống người già phải tới để chỉ cho thằng cháu từ những thứ nhỏ nhất. Nào là cách cho Bonnie uống sữa, nào là cách thay bỉm, rồi đến cả việc khi ngủ phải để Bonnie trong lồng sắt nếu không cơ thể khổng lồ của Kuma có thể đè bẹp con bé. Quá nhiều thứ cần học làm Kuma không biết đâu mà lần. Cũng may sau đó anh đã cho Bonnie uống sữa đúng cách nên cô bé mới nín khóc. Nhìn Bonnie bú sữa ngon lành làm mọi người nhớ đến Ginny. Ai cũng tin rằng con bé lớn lên sẽ thành một đứa háu ăn như mẹ nó. Nghe vậy Kuma cũng thấy trong lòng ấm áp hơn. Thời gian cứ thế trôi qua một cách yên bình, chẳng mấy chốc mà Bonnie đã biết bò, rồi chớp mắt một cái con bé lại chập chững tập đi. Hạnh phúc hơn cả là việc Bonnie đang học nói, mà câu đầu tiên cô bé nói là gọi cha, điều này làm Kuma hạnh phúc đến chảy nước mắt. Những ngày tháng sau đó, Bonnie lớn lên trong sự yêu thương to lớn của ông bố Kuma và cả các cụ già. Thoáng cái lại vài năm trôi qua, Bonnie giờ đây đã lớn hơn rất nhiều và bắt đầu ra dáng thiếu nữ xinh đẹp, trộm vía là cô bé rất giống mẹ, ăn được ngủ được và còn ngoan ngoãn chơi với các cụ, nhờ vậy mà Kuma mới có thể yên tâm đi làm nhiệm vụ của mình. Trong khoảng thời gian này, khả năng sử dụng sức mạnh trái ác quỷ của Kuma đã tiến bộ rất đáng kể, giống như cái cách mà anh chăm sóc Bonnie giỏi lên từng ngày vậy. Ngoài ra thì Kuma còn kiêm luôn thầy dạy võ cho Sabo nữa. Cuộc sống đan xen giữa con gái và sứ mệnh giải phóng của Kuma cứ thế diễn ra suôn sẻ, cho tới một ngày, Bonnie bắt đầu xuất hiện những viên đá xanh trên mặt. Đêm hôm đó, Kuma háo hức chạy về nhà với con gái sau khi hoàn thành nhiệm vụ. Anh càng vui mừng hơn khi thấy Bonnie đang ngoan ngoãn ngồi chơi một mình trước cửa nhà. Vừa thấy cha, cô bé lập tức chạy thật nhanh ra chào mừng cha trở về rồi nhảy tới ôm ông trong niềm hạnh phúc vỡ òa. Sáng hôm sau, Kuma hì hục đóng kín toàn bộ cửa sổ trong nhà thờ bằng những tấm ván. Mấy thằng bạn đi vào thấy lạ quá bèn hỏi lý do Kuma làm vậy. Lúc này Kuma đã thấm mệt, anh bảo mấy thằng bạn đóng cửa nhà thờ lại rồi cho họ xem những viên đá xanh trên mặt Bonnie. Ngay lập tức họ nhận ra nó chính là căn bệnh kỳ lạ đã giết chết Ginny. Cả hai nhanh chóng chạy đi gọi bác sĩ tới. Thế nhưng ngay cả những bác sĩ giỏi nhất cũng không thể tìm ra căn bệnh này là gì. Hết người này đến người khác đều phải lắc đầu rời đi, không thể chấp nhận chuyện đó. Kuma đã tới tổng hành dinh quân cách mạng để thông báo với mọi người chuyện của Bonnie. Anh nói mình sẽ rời đi để chữa bệnh cho con bé. Mặc dù biết đây sẽ là tổn thất nghiêm trọng với tổ chức nhưng Dragon rất hiểu cho Kuma. Ông đồng ý để Kuma rời đi và nói sẽ hỏi các bác sĩ trên khắp thế giới về chuyện này. Sau cuộc nói chuyện đó, vào một ngày của 7 năm trước, lúc này Bonnie lên 5 tuổi. Dù là con gái nhưng cô bé đang một mình đuổi ba thằng nhóc chạy vãi cứt ra quần. Cho tới khi gần đến cửa nhà thờ thì Bonnie phải dừng lại vì không thể ra ngoài ánh sáng. Biết vậy nên ba thằng nhóc cứ đứng ở ngoài đó rồi chơi chọc Bonnie. Đen cho chúng là đã chọc nhầm người. Bonnie lao thẳng tới rồi đạp cho mấy thằng một trận sưng biêu đầu rồi khóc nhè bỏ chạy. Lúc này Kuma mới lóc cóc chạy ra xem cô con gái thế nào. Dù đã thấy Bonnie đang đứng ở chỗ an toàn nhưng Kuma vẫn rất lo lắng, biết ông bố yếu đuối nên Bonnie bảo mình chỉ đùa thôi và không muốn làm cha buồn. Có mỗi câu nói đó thôi mà Kuma đã nước mắt chảy thành dòng rồi, đến nỗi Bonnie còn chê ông là cái đồ khóc nhè. Sau đó, Bonnie tỏ ra khó chịu vì bị đám trẻ kia chế giễu những viên đá trên mặt. Dù vậy thì cô bé vẫn hiểu rằng đó là bệnh và mình chẳng thể làm gì được. Sợ con gái buồn nên Kuma đã ghé vào rồi bảo chúng là những viên ngọc rất đẹp. Thế nên đám nhóc kia cũng muốn có nó. Nghe vậy Bonnie sướng quá cười tít cả mắt. Tối hôm đó, Kuma hỏi Bonnie xem muốn đi du lịch ở đâu sau khi khỏi bệnh. Cô bé nói rằng muốn tới đảo Thiên Không. Bonnie thấy nó trong một quyển sách và liền mở nó ra cho cha xem. Hòn đảo này gần mặt trời hơn nên có lẽ Nika sẽ ở đó. Nhắc đến Nika làm Kuma nhớ tới điệu nhảy năm xưa mà cha đã truyền lại. Anh vui vẻ bước lên nhảy điệu nhảy ấy cho Bonnie xem.
Cô bé nhìn cái là nhận ra ngay, vì đã quá quen thuộc nên Bonnie cũng lên nhảy cùng cha. Hai cha con vừa nhảy vừa nói về chuyện tương lai xem khi Bonnie lớn thì sẽ đi du lịch ở đâu. Đêm hôm đó, Kuma hẹn gặp một vị bác sĩ ở bên ngoài nhà thờ. Ông ta nói triệu chứng của Bonnie là bệnh nan y được gọi là vảy Sapphire, rất hiếm có người mắc phải bệnh này. Ánh nắng mặt trời và ánh trăng, tất cả ánh sáng tự nhiên sẽ khiến những viên đá lan rộng, và ngay cả khi tránh ánh sáng hoàn toàn thì nó vẫn sẽ phát triển. Kuma hỏi bác sĩ xem có cách nào giúp Bonnie sống được không, vì quá lo lắng nên Kuma đã nói hơi to, vô tình điều đó đã đánh thức Bonnie dậy. Vị bác sĩ quyết định nói thẳng với Kuma rằng con gái anh có tối đa 5 năm để sống, con bé sẽ không thể sống được đến sinh nhật thứ 10. Và tệ nhất là hiện tại không có phương pháp điều trị bệnh này. Kuma như chết lặng khi nghe những lời đó, anh vừa đi vừa khóc và không muốn tin vào sự thật này. Rõ ràng là con bé đang lớn lên rất khỏe mạnh. Kuma tự hỏi liệu có thật sự là không có cách chữa trị không? Hàng tá câu hỏi cứ thế xuất hiện trong đầu ông bố trẻ. Cho tới khi anh mở cửa bước vào phòng thì đột nhiên Bonnie ào ra làm Kuma bất ngờ tới mức ngã ngửa về sau. Bonnie đủng đỉnh bước tới chỗ cha và nói mình đã nghe thấy rồi, rằng có ai đó đã nói 10 tuổi. Bonnie đoán câu đó là nói về bệnh của mình. Cô hỏi cha xem tại sao ông lại khóc. Rất nhanh trí, Kuma thừa nhận vừa nói về con gái. Chuyện là vị bác sĩ ban nãy nói Bonnie sẽ không khỏi bệnh cho tới khi 10 tuổi. Vì quá thất vọng về quãng thời gian điều trị cho Bonnie nên Kuma mới khóc. Những lời nói dối của Kuma ngay lập tức có hiệu quả. Nó khiến Bonnie vô cùng vui sướng vì tin rằng mình sẽ khỏi bệnh khi lên 10 tuổi và có thể cùng cha đi du lịch. Và rồi một năm nữa lại trôi qua. Cơn ác mộng năm xưa trở lại với vương quốc Soviet. Các cụ già chạy tới nhà thờ với cơ thể đầy thương tích để cầu cứu Kuma. Họ nói rằng vua Bekori lại làm chuyện đó. Giống như 16 năm trước, ông ta sẽ thiêu sống những người gây tổn hại đến đất nước. Ngay bây giờ ông ta đã bắt đầu tàn sát người dân rồi. Để loại bỏ người nghèo ở phía Nam, vua Bekori đã hạ lệnh thiêu rụi toàn bộ nơi này. Cơn hỏa hoạn ập đến quá nhanh khiến cho những người ở đây không kịp phản ứng. Họ chỉ còn cách chạy ra khỏi đám cháy rồi bất lực đứng nhìn nhà cửa của mình tiêu tàn. Nhiều người còn bị thương rất nặng. May cho họ là Kuma đã tới kịp thời. Anh không màng nguy hiểm mà lao vào cứu những người vẫn đang mắc kẹt trong đám cháy. Cách đó khá xa, trên tầng thượng của cung điện, vua Bekori đang đứng quan sát đám cháy cùng với những tên thuộc hạ. Hắn ta nói rằng có một quốc gia ở phía đông đã làm cách tương tự với người dân của mình và thành công rực rỡ, đến mức các thiên long nhân ca ngợi thị trấn đó là một nơi xinh đẹp, nơi không còn rác rưởi con người. Bekori tin rằng điều đó là tốt cho đất nước nên hắn đã học theo. Tiếp đó, một tên binh lính chạy tới thông báo cho Bekori rằng có đám đông đang tụ tập trước cổng lâu đài. Bọn họ là những người ở phía Nam tới đây để yêu cầu tên vua khốn nạn dừng ngay hành động tàn ác lại. Tuy nhiên Bekori không những không lắng nghe mà còn ra lệnh cho thuộc hạ thẳng tay hạ sát vài người làm gương. Những người ở đó vô cùng phẫn nộ trước hành động tàn độc của đám sát nhân. Ấy vậy nhưng họ chẳng dám phản kháng vì lo sợ sẽ có kết cục giống những người vừa rồi. Tưởng chừng cuộc nổi loạn sẽ bị đàn áp tại đây thì bất ngờ Kuma xuất hiện từ sau làn khói bụi. Đỉnh điểm của sự căm phẫn, Kuma không suy nghĩ nhiều mà lập tức xé gió lao tới tấn công đám lính gác cổng. Ở nhà thờ của Kuma, rất nhiều người già được đưa tới đây để điều trị. Bonnie vì quá lo lắng cho cha nên đã ra ngoài đứng nhìn về phía cung điện, nơi mà Kuma đang một mình đánh tan toàn bộ quân lính của nhà vua. Biết mình đã vào đường cùng, Bekori bèn nói sẽ ban cho Kuma toàn bộ khu vực mà hắn đã đốt. Tên ôn quân này còn nói với giọng đầy tự hào rằng đã dọn sạch lũ rác rưởi ở đó. Điều này càng khiến Kuma phẫn nộ hơn. Anh nhớ lại sự việc ban nãy, chính tay Kuma đã đưa thi thể của người phụ nữ vô tội về với gia đình. Cô con gái nhỏ gào khóc trong sự đau khổ tột cùng vì lỗi đau mất mẹ. Chứng kiến thảm cảnh này làm Kuma không thể kìm nén con quỷ trong mình trỗi dậy. Tên Bekori đã nhận ra điều đó, hắn biết không thể thương lượng với Kuma nên đã tận dụng thời cơ để nhặt khẩu súng rồi bắn liên tiếp vào người anh. Tuy nhiên súng đạn là vô nghĩa với sức mạnh vô địch của Kuma, anh lạnh lùng bước tới chỗ Bekori mặc cho hắn ra sức đe dọa. Cuối cùng, bằng tất cả sự căm phẫn dồn nén, Kuma tung đòn Usa sốc để hủy diệt tên đức vua cũng như cung điện của hắn. Sự kiện này về sau được gọi là cuộc cách mạng đơn độc ở vương quốc Soviet. Vài ngày sau đó, ở thánh địa Marijua, Thánh Saturn nhận được báo cáo về việc vua của vương quốc Soviet đã bị thay thế và tân vương của đất nước này chính là Kuma. Được sự yêu quý và ủng hộ của toàn bộ người dân, Kuma trở thành người đứng đầu đất nước. Tuy nhiên anh vẫn sống ở nhà thờ của mình. Kuma vẫn là một mục sư thường xuyên giúp đỡ mọi người, còn việc điều hành đất nước thì anh giao lại cho ông Bulldog. Ông này vốn là cựu vương của Soviet trước khi Bekori lên nắm quyền. Lúc này đột nhiên mọi người thắc mắc không biết Bonnie đi đâu mất rồi, nhìn về phía cô bé vừa tập thể dục khi nãy. Bọn họ có chút tò mò khi thấy một cô nàng xinh đẹp đang chạy loang quang ở đây, đặc biệt là nhìn giống hệt Ginny. Đến cả Kuma cũng phải hốt hoảng vì quả thật là quá giống, càng bất ngờ hơn khi cô nàng chạy lại chỗ Kuma rồi nói một cách thản nhiên, đến sinh nhật 10 tuổi. Con sẽ cùng cha ra khơi và ngắm nhìn chân trời. Nghe cô nàng xưng hô cha con ngọt xớt với Kuma làm mọi người đều thấy khó hiểu. Biết vậy nên Bonnie đã đi ra soi gương, và rồi cô bé hét toáng lên vì không tin nổi những gì đang hiện ra trước mắt. Sốc hơn nữa là ngay sau đó Bonnie đã biến đổi trở lại hình dáng thật. Mọi người đều há hốc mồm khi chứng kiến cảnh này, họ không hiểu được tại sao con bé có thể làm thế. Có người cho rằng đó là năng lực trái ác quỷ,
Thế là một ông lão đi lấy quyển sách ghi chép về các loại trái ác quỷ ra xem, ông tin rằng đây là năng lực của trái Toshitoshinomi. Vấn đề là Bonnie lấy nó ở đâu để mà ăn, và có vẻ như chính cô bé còn không biết mình có loại sức mạnh đó. Thế nên dù đã dùng đủ mọi cách mà Bonnie vẫn không thể biến hình được. Trong lúc mọi người đang rối bời thì vua Bulldog đột nhiên tìm đến để gặp Kuma, người ra mở cửa cho ông là Bonnie. Mới nhìn qua là Bulldog đã biết cô bé là con gái của Kuma, ông giới thiệu cho Bonnie biết mình là cận thần của cha cô và tới tìm ông ấy có việc quan trọng. Tiện thể thì Bulldog cũng nhắc đến mẹ mình, cựu hoàng thái hậu Connie, bà chính là người đang bị Kuma và ông bạn thân hiểu nhầm vì có ngoại hình khá giống với Bonnie. Tiếp đó, Bulldog đưa cho mọi người tờ báo của ngày hôm nay, nó viết rằng Kuma đã thiêu rụi cả một ngôi làng rồi dùng bạo lực đoạt lấy ngai vàng. Ai cũng hiểu rằng những chuyện bịa đặt đó là do tên Bakori khốn khiếp làm ra, hắn có chính quyền chống lưng nên chắc chắn sẽ quay lại đoạt ngai. Có tin đồn tàu chiến đang được chuẩn bị để tiến vào vương quốc, nếu chuyện này là thật thì chắc chắn địa ngục trần gian sẽ lặp lại, biết vậy nên những người già đang rất sợ hãi. Để trấn an mọi người, Kuma nói rằng nếu Bakori quay lại thì anh sẽ chiến đấu và tiêu diệt toàn bộ lực lượng của hắn. Kuma biết rằng nếu làm thế thì mình sẽ bị gắn mắc tội phạm và không thể ở lại đất nước này nữa. Để chuẩn bị cho trường hợp đó, Kuma muốn ông Bulldog tiếp nhận ngai vàng và che chở cho Bonnie. Trong lúc hai người nói chuyện thì Bonnie đã biết cách biến đổi cơ thể. Tiếp đó, Kuma bước tới chỗ con gái để dặn dò, tuy nhiên anh lại bế nhầm bà lão Connie lên. Phải đến khi ông Bulldog nhắc nhở thì Kuma mới nhận ra điều đó. Anh tới bên Bonnie rồi dặn con gái hãy ngoan ngoãn nghe lời mọi người. Xong xuôi công việc, Kuma lấy một con thuyền nhỏ rồi một mình ra biển thi đấu với lực lượng 3 tàu chiến hải quân của tên Bakori. Rất nhanh chóng hai bên đã chạm mặt nhau, tên Bakori vẫn khốn nạn như xưa. Hắn bịa ra đủ thứ tội ác đổ lên đầu Kuma rồi ra lệnh cho hải quân tiêu diệt anh. Thế nhưng bọn chúng còn chưa kịp làm gì thì Kuma đã ra tay trước. Anh nhảy lên trên cao rồi lập tức nén không khí để tạo chiêu Usa sốc. Ngay khi sẵn sàng, Kuma thẳng tay giáng nó xuống dưới và phá nát cả 3 tàu chiến chỉ với một đòn duy nhất, đánh chìm chúng xong. Kuma bỏ ra biển và bị liệt vào danh sách truy nã như một tên hải tặc. Những hành động khét tiếng và sức mạnh đáng sợ của Kuma đã khiến mức truy nã của anh tăng vọt. Ở quê nhà Sorbet, Bonnie đang ủ rũ vì quá nhớ cha. Mặc cho cụ Connie có nói khéo rằng Kuma là anh hùng đã cứu đất nước thì Bonnie vẫn chẳng quan tâm, thứ mà cô bé muốn chỉ là cha mình mà thôi. Bonnie dõng dạc tuyên bố với cụ Connie rằng khi lên 10 tuổi và khỏi bệnh thì cô sẽ trở thành hải tặc, thậm chí cô bé có thể biến thành người lớn ngay bây giờ. Ở chỗ Kuma, anh đang đi khắp thế giới để tìm phương thuốc chữa bệnh cho Bonnie, đi tới đâu anh cũng kể cho những người ở đó nghe về Bonnie và căn bệnh của cô bé. Vậy nhưng thứ mà Kuma nhận lại chỉ là cái lắc đầu đầy thất vọng. Không chỉ vậy, anh còn gặp phải rất nhiều nguy hiểm trên hành trình của mình. Nó có thể đến từ những tên thợ săn tiền thưởng hay là thời tiết cực đoan. Bất chấp tất cả những điều đó, với tình yêu vô bờ dành cho Bonnie, Kuma vẫn tiếp tục bước tiếp con đường đầy gian nan này. Hết lần này tới lần khác, anh cứ hy vọng để rồi lại thất vọng. Dù là ở đâu thì câu trả lời Kuma nhận được cũng giống nhau, rằng Bonnie sẽ không thể sống qua sinh nhật thứ 10. Khi màn đêm buông xuống, sự tuyệt vọng bao trùm lấy trái tim yếu đuối của Kuma khiến anh đau khổ đến phát khóc. Anh biết rằng nếu cứ thế này thì Bonnie sẽ chẳng còn sống được bao lâu nữa. Đến sáng hôm sau, Kuma tỉnh dậy và không khỏi bất ngờ khi thấy con tàu của quân cách mạng đang ở cạnh. Mọi người ai nấy đều vui mừng khi được gặp lại Kuma, và tất nhiên là Kuma cũng vậy. Anh sau đó lên tàu rồi cùng uống rượu nhâm nhi với các chiến hữu. Tại đây, Dragon kể cho Kuma nghe việc Ivan và Inazuma đã bị bắt giam. Ông cũng bày tỏ sự ngạc nhiên khi biết tin trong quãng thời gian qua, Kuma đã trở thành vua, bạo chúa, rồi cả hải tặc nữa. Thay lời mọi người, Betty nói rằng không ai trong quân cách mạng tin cái bài báo lá cải đó. Tiếp theo, cô nàng xin ý kiến của Kuma về việc trở thành chỉ huy lực lượng phía đông. Chuyện là Dragon đã nói chừng nào Kuma chưa đồng ý thì chức vụ đó sẽ để trống để tưởng niệm Ginny. Nghe vậy Kuma liền đồng ý để cô bạn đanh đá Betty ngồi vào cái ghế chỉ huy lực lượng phía đông. Tiếp đó, Dragon nói thêm rằng Sabo, Koala và những người khác cũng rất muốn gặp Kuma. Họ là thế hệ cách mạng trẻ được Kuma đào tạo và đang lớn mạnh từng ngày. Dragon ước gì Kuma có thể thấy điều đó. Đáp lại, Kuma nói rằng thật tuyệt vời khi có đồng đội bên mình. Anh đã thấy những gì đang xảy ra trên thế giới và tự hỏi nếu là chú Dragon thì sẽ hành động như thế nào. Kuma nói mình muốn quay trở lại quân cách mạng nhưng không được. Hiểu ý của thằng cháu, Dragon nhắc về chuyện của Bonnie. Ông nói cho Kuma nghe về tiến sĩ Vegapunk. Có vẻ sau vụ tai nạn gần đây thì ông ta sẽ chuyển sang phòng thí nghiệm mới. Bình thường thì khó gặp được ông ấy nhưng hiện tại an ninh khá lỏng lẻo. Và điều quan trọng nhất, Dragon chắc chắn tiến sĩ Vegapunk có thể chữa được bệnh cho Bonnie. Ông ta là người lập dị nhưng theo đuổi đam mê và đáng tin cậy. Ngay khi cuộc trò chuyện kết thúc, Kuma đã rời con tàu để chuẩn bị đi gặp tiến sĩ Vegapunk. Trước khi xuất phát, anh gửi lời cảm ơn đến Dragon vì sự giúp đỡ này. Kuma nói thêm rằng nếu Bonnie khỏi bệnh, anh muốn được cùng Dragon chiến đấu thêm lần nữa. Đáp lại, Dragon bảo cứ để gió định đoạt số phận của mỗi chúng ta. Sau lời chào tạm biệt, Kuma rời đi với trái tim tràn đầy hy vọng. Đầu tiên anh trở về vương quốc Sorbet để đón cô con gái Bonnie. Đập vào mắt Kuma là cảnh Bonnie oánh sứt đầu mẻ trán một người lính trưởng thành. Vừa thấy cha,
Bonnie mừng rỡ chạy tới khoe với ông rằng ngày nào mình cũng rèn luyện thể lực để có thể sẵn sàng ra khơi. Nghe vậy Kuma càng yên tâm đưa Bonnie đi. Rất nhanh chóng hai cha con đã tới được nơi làm việc của tiến sĩ Vegapunk. Vừa gặp Kuma là lão tiến sĩ đã phải há hốc mồm ngạc nhiên vì thân thể siêu phàm của anh. Ông lập tức đề nghị Kuma cho mình nghiên cứu cơ bắp. Ở phía đối diện, Kuma cũng ngạc nhiên không kém khi thấy cái đầu kỳ quái của tiến sĩ Vegapunk. Sự náo nhiệt của hai người đã khiến Bonnie tò mò chui ra ngoài. Vừa nhìn thấy cô bé là Vegapunk đã biết cô là người bị bệnh. Ông tiến lại để quan sát kỹ hơn tình trạng của Bonnie. Sau cùng, Vegapunk khẳng định chắc nịch rằng có thể chữa được. Câu nói này làm hai cha con Kuma vỡ òa trong niềm hạnh phúc. Tiếp đó, Vegapunk nói sẽ sử dụng công nghệ vẫn chưa được áp dụng trong y học lâm sàng, cụ thể là tạo ra tế bào gốc và cấy ghép. Tuy nhiên để làm được vậy sẽ tốn rất nhiều thời gian và tiền bạc. Nhìn vào tờ giấy xét nghiệm, lão tiến sĩ hoảng lòi mắt khi biết được Kuma là tộc nhân Buccaneer. Ông hiểu rõ điều đó có ý nghĩa thế nào với chính phủ. Kuma thì chẳng mấy quan tâm tới việc đó. Anh hỏi lão tiến sĩ xem máu của mình có gì khác với người thường không. Vegapunk nói ông chưa có đủ mẫu để giải thích chi tiết cho Kuma. Tiếp theo, lão tiến sĩ đưa ra một lời đề nghị cho Kuma. Ông muốn anh hiến máu và cho phép ông tạo ra đội quân nhân bản. Đổi lại thì Kuma sẽ không phải trả khoản chi phí khổng lồ cho ca điều trị của Bonnie. Kuma có vẻ không hiểu lắm về những điều Vegapunk nói nhưng dù nó là gì thì anh cũng sẽ không từ chối. Anh chỉ muốn biết thêm xem những bản sao của mình sẽ được sử dụng như thế nào. Tiến sĩ Vegapunk nói ông muốn tạo ra đội quân có thể sử dụng tia laser. Lúc đó thì hải tặc sẽ phải cứng họng chịu trận. Ông sẽ dùng sức mạnh khoa học vượt trội để đánh bại lũ xấu xa. Cơ thể cứng cáp của đội quân ông tạo ra sẽ làm lá chắn đỡ đạn và bảo vệ kẻ yếu. Kuma khá ấn tượng và hài lòng với lý tưởng của Vegapunk. Anh kể lại cho lão tiến sĩ nghe về những lời mà Dragon đã nói với mình, rằng ông là một người kỳ lạ nhưng luôn hành động theo khát vọng và rất đáng tin cậy. Về thỏa thuận này, Kuma cho rằng nếu một binh sĩ nhân bản có hình dáng của mình cứu được ai đó thì việc anh ra đời cũng không phải là vô nghĩa. Anh bày tỏ sự biết ơn với lão tiến sĩ và Dragon. Chỉ cần Bonnie có thể sống sót thì những chuyện khác dù có thế nào cũng chẳng quan trọng. Vegapunk phải công nhận rằng Kuma đúng là thánh nhân. Tuy vậy thì anh chàng đã từ chối lời khen đó. Kuma nói mình chỉ là một kẻ nhút nhát yêu hòa bình mà thôi. Lão tiến sĩ nghe vậy cũng thấy vui lây. Ông nói sẽ lấy cái tên Pacifista mà Kuma vừa nói để đặt tên cho đội quân của mình ở thánh địa Marijoa. Thánh Saturn đã theo dõi cuộc trò chuyện này. Lão cho rằng Vegapunk không biết cách tận dụng cơ hội. Saturn nói mình có một ý tưởng khác. Ngay sau khi cuộc gọi của Saturn kết thúc, lão ta đã hạ lệnh cho Kizaru lập tức lên đường tới Egghead. Là người ánh sáng nên chỉ trong 0 phút 15 giây là Kizaru đã có mặt ở bờ biển của đảo trứng. Trước khi tiến vào bên trong, Kizaru đã biết nhiệm vụ lần này sẽ chẳng dễ dàng gì khi mà mục tiêu chính là người bạn thân nhất của mình. Tiến sĩ Vegapunk, ông xốc lại tinh thần rồi bình tĩnh bước vào căn phòng nơi vị tiến sĩ cùng Kuma đang ngồi. Việc đầu tiên Kizaru làm là đặt con sen mobile của Thánh Saturn xuống bàn. Tiếp đó ông ngồi xuống rồi chào hỏi một chút với người bạn của mình. Nhận ra Vegapunk đang cố lảng tránh sự việc, Kizaru nói thẳng cho lão tiến sĩ biết rằng khắp nơi ở phòng thí nghiệm này đều có camera của chính phủ, mọi cuộc nói chuyện ở đây đều bị theo dõi. Và đàm phán bí mật với hải tặc là điều không thể chấp nhận, quá tức giận vì cái kiểu nói chuyện úp mở của Kizaru. Lão tiến sĩ nổi cáu chỉ tay thẳng mặt rồi chửi cho Kizaru một trận, biết vậy nên Kizaru cũng hạ giọng mà xin lỗi người bạn đáng kính của mình. Ông giải thích rằng vì nhiệm vụ nên mới phải làm như vậy. Tiếp đó, Kizaru kết nối cho Thánh Saturn nói chuyện trực tiếp với Vegapunk. Bỏ qua khâu chào hỏi để vào thẳng vấn đề, Saturn nói rằng dù cho Kuma là một cơ sở hoàn hảo để tạo lính nhân bản thì anh vẫn là một hải tặc khét tiếng. Với mức truy nã 296 triệu berry, nếu hải quân sử dụng bản sao của một kẻ như vậy thì sẽ mất hết thể diện. Đáp lại, tiến sĩ Vegapunk nói khoa học chẳng cần đến thể diện, nếu dự án này thành công thì nó có thể cứu được vô số mạng người. Saturn đồng ý với Vegapunk rằng nếu thành công thì chính phủ sẽ có được sức mạnh khổng lồ. Lão đưa ra điều kiện bổ sung cho dự án của Vegapunk. Đầu tiên, Kuma phải trở thành thất vũ hải và hoạt động như một hải tặc dưới trướng chính quyền. Lý do là gần đây, một tân binh tên A đã đánh bại một thất vũ hải. Saturn tin rằng Kuma là người hoàn hảo để thay thế vị trí đó. Điều kiện thứ hai, Kuma sẽ trở thành vũ khí con người cho hải quân. Có nghĩa là Kuma sẽ phải cải tạo cơ thể. Saturn nói rằng sức mạnh đặc biệt của Kuma sẽ là mối đe dọa lớn với hải tặc. Tuy nhiên anh từng là thành viên của quân cách mạng, vì thế nên việc cải tạo là để chắc chắn Kuma không dùng sức mạnh đó chống lại chính quyền thế giới. Điều kiện thứ ba, Kuma phải từ bỏ tâm trí và ý chí tự do của mình. Ngay lập tức Vegapunk nổi điên phản đối chuyện này vì nó chẳng khác nào án tử cả. Một người máy không có ý chí thì chỉ là cái xác không hồn. Lão tiến sĩ không muốn mình trở thành kẻ giết người. Mặc kệ phản ứng của Vegapunk, Thánh Saturn chốt hạ rằng ông là nhà khoa học của hải quân nên không có quyền ý kiến. Còn về việc đàm phán với Kuma, nếu như không đồng ý với 3 điều kiện trên thì việc chữa trị cho Bonnie sẽ không được thực hiện. Với tiến sĩ Vegapunk thì đây chính xác là giết người. Phẫu thuật cải tạo như vậy là vô nhân đạo. Ấy thế nhưng bất ngờ Kuma nói với lão tiến sĩ một cách vui mừng rằng anh muốn ông thực hiện chuyện đó. Kuma cứ sợ rằng Saturn sẽ đưa ra điều kiện vô lý đến mức mình không thể cứu được Bonnie.
Anh nói cảm ơn Vegapunk và sẽ chấp nhận bất kỳ số phận nào, chỉ cần bệnh của Bonnie được chữa khỏi. Tấm lòng nhân hậu của Kuma đã làm vị tiến sĩ xúc động đến rơi nước mắt, ngay cả Kizaru đứng cạnh đó cũng phải cúi đầu để che đi cảm xúc của mình. Tiếp đó, Saturn hỏi tiến sĩ Vegapunk xem việc cải tạo cho Kuma và điều trị dứt điểm cho Bonnie sẽ mất bao lâu. Lão tiến sĩ nói phẫu thuật vảy Sapphire sẽ mất 6 tháng. Sau đó cần thêm 1 năm thì Bonnie mới có thể ra ngoài, còn với Kuma, sẽ cần ít nhất 2 năm để hoàn tất việc cải tạo. Nghe xong chuyện đó, Saturn nói cho Kuma biết rằng Bonnie thực chất chỉ là con tin, để chắc chắn Kuma sẽ nghe lời sau khi Bonnie bình phục. Chính phủ thế giới sẽ giám sát cô bé sau khi phẫu thuật, đến khi Kuma mất hoàn toàn ý chí tự do thì Bonnie mới được thả. Đến cả người ngoài như tiến sĩ Vegapunk cũng phải nổi điên vì yêu cầu quá xúc vật của Saturn, thế nhưng lão ta vẫn thản nhiên nói tiếp. Trong thời gian làm Thất Vũ Hải thống trị biển cả, Kuma sẽ phải trải qua các cuộc phẫu thuật cải tạo, một khi phẫu thuật xong sẽ bị cấm tiếp xúc hay bỏ trốn. Nếu vi phạm thì Bonnie sẽ bị biến thành nô lệ. Kuma vô cùng hoảng hốt khi nghe yêu cầu đó, anh hiểu rằng như thế thì mình sẽ không được gặp lại con gái nữa. Dù vậy thì Kuma vẫn chẳng màng đến bản thân mà chỉ lo cho Bonnie. Anh yêu cầu Saturn không để Bonnie biết sự thật về căn bệnh hay việc cô bé trở thành con tin. Một điều nữa là sau khi phẫu thuật, hãy cho Bonnie về nghỉ ngơi ở nhà thờ tại Vương quốc Sorbet. Nếu đồng ý với những điều đó thì anh sẽ không bao giờ đến gặp Bonnie và sẽ tuyệt đối làm theo mệnh lệnh. Sau vài giây suy nghĩ thì Saturn đã đồng ý. Hắn nói rằng chỉ cần vẫn được theo dõi thì ở đâu cũng ok. Vậy là thỏa thuận giữa hai bên đã được hoàn thành. Kuma sau đó bước ra ngoài để tìm kiếm Bonnie, vừa hay cô bé cũng đang chạy lại chỗ anh. Hai cha con vui mừng ôm lấy nhau sau ít phút không gặp. Kuma nói với con gái rằng cả hai sẽ ở lại đây 6 tháng tới, để Bonnie không biết sự thật. Kuma nói dối rằng mình cũng mới phát hiện ra bệnh nên phải ở lại chữa trị. Điều này làm cô bé mừng lắm vì có cha ở cùng. Tiếp đó Bonnie giới thiệu với cha về Sentomaru. Trong quãng thời gian Kuma nói chuyện với Vegapunk thì Bonnie đã chạy nhảy khắp nơi rồi nghịch như quỷ quậy phá Sentomaru. Là cha của Bonnie nên Kuma rất hiểu chuyện đó. Anh cảm ơn Sentomaru vì đã trông chừng con gái giúp mình. Ở chỗ tiến sĩ Vegapunk, trong lúc ông đang làm việc thì những ý tưởng cứ tuôn trào ra không ngừng. Điều này làm ông vô cùng khó chịu vì không thể thực hiện hết chúng. Thế nhưng ông cũng không muốn từ bỏ ý tưởng nào. Vegapunk ước rằng có người ăn uống hộ mình, thậm chí là đi vệ sinh hộ luôn thì càng tốt. Chính vào khoảnh khắc này, lão tiến sĩ đã nảy sinh ra ý tưởng tạo ra thêm những bản sao của mình để giúp đỡ ông làm việc. Quãng thời gian sau đó, Bonnie bắt đầu bước vào quá trình điều trị. Ngoài thời gian đó ra thì cô bé rất hay tìm ông anh Sentomaru để chơi đùa. Dù cho nhiều lúc Sentomaru đã từ chối nhưng với sự đáng yêu siêu cấp của Bonnie thì cuối cùng anh chàng cũng phải mủi lòng mà chơi với cô em. Về phần Kuma, anh cũng đã bắt đầu tiến hành thí nghiệm biến đổi cơ thể. Mới chỉ ở giai đoạn đầu thôi mà nó đã khiến một người như Kuma phải đau đớn đến nhăn mặt rồi. Sau khi xong việc, Kuma bước ra ngoài và gặp Bonnie đang chơi cưỡi ngựa với Sentomaru. Lúc nào cũng vậy, Bonnie thì cười tươi như Tết còn thằng anh thì mặt nhăn như đít khỉ. Đã thế Kuma lại còn khích lệ con gái làm Sentomaru càng thêm tức giận. Tiếp sau đó, hai cha con Kuma trở về phòng. Trong khi Kuma đọc báo thì Bonnie lại mải miết vẽ tranh. Sau một lúc thì thành quả đã có. Tuy chỉ là những nét vẽ nguệch ngoạc nhưng bức tranh ấy chứa đựng tình yêu to lớn của Bonnie dành cho cha mình. Tối hôm đó, khi Vegapunk bước vào, đứng nhìn giấc ngủ ngập tràn hạnh phúc của hai cha con Kuma làm vị tiến sĩ cũng thấy vui theo. Những ngày tháng tươi đẹp của họ cứ thế diễn ra. Với trái tim nhân hậu của Kuma và sự đáng yêu vô tận của Bonnie, hai cha con đã chung sống với mọi người ở phòng thí nghiệm như một gia đình. Đỉnh điểm của sự yêu thương là vào một ngày, khi Bonnie vừa điều trị xong và đang cảm thấy rất đói thì có một mùi hương ngào ngạt từ đâu bay tới. Cô nhóc tức tốc phóng theo hướng của mùi hương và tìm đến phòng bếp, nơi mà Kuma cùng với Sentomaru đang làm bánh pizza. Khỏi phải nói cũng biết Bonnie sung sướng đến thế nào. Cô bé cùng với mọi người sau đó quây quần bên nhau cùng ăn liên hoan pizza. Họ thậm chí còn uống cả sinh tố lúa mạch nữa. Khi đã có ít men trong người, hai cha con Kuma cùng nhau đứng lên nhảy điệu nhảy giải phóng của Nika. Sự vui vẻ của điệu nhảy này đã truyền cảm hứng cho mọi người. Đầu tiên là tiến sĩ Vegapunk xung phong lên nhảy, tiếp đến là Kizaru. Ông thậm chí còn bắt cả thằng cháu Sentomaru lên nhảy bằng được mới chịu. Thế là sau đó tất cả mọi người cùng nhau nhảy điệu Nika trong không khí tràn ngập vui vẻ. Ai nấy đều tươi cười sảng khoái như thể hôm nay là ngày vui nhất trong đời vậy. 6 tháng sau đó, tiến sĩ Vegapunk xác nhận Bonnie hồi phục tốt đúng như lộ trình. Thêm 1 năm nữa là sẽ khỏi hoàn toàn. Dù đã đoán trước được kết quả này nhưng cha con Kuma vẫn vô cùng hạnh phúc. Họ gửi lời cảm ơn đến lão tiến sĩ vì sự giúp to lớn này. Bonnie còn ngỏ lời muốn được tới đây thăm mọi người sau khi khỏi bệnh. Và tất nhiên là Vegapunk đã đồng ý với cô cháu gái. Sau ngày hôm đó, hai cha con Kuma rời Egghead để trở về quê hương Sorbet. Trên đường đi, cả hai đã hứa với nhau sẽ cùng ngắm biển khi Bonnie khỏi bệnh. Đến khi trở về nhà thờ, mọi người ai nấy đều hết sức vui mừng khi thấy hai cha con. Rất nhiều câu hỏi được đặt ra cho Bonnie. Cô bé rạng rỡ khoe với họ rằng mình sẽ khỏi bệnh sau 1 năm nữa và được ra ngoài. Vậy là lời nói dối Bonnie sẽ khỏi bệnh trước 10 tuổi của Kuma đã trở thành sự thật. Tiếp đó, nữ hoàng Connie bước tới với nụ cười tươi rói. Bà nói tất cả sẽ chăm sóc Bonnie thật tốt. Kuma vui vẻ cảm ơn và giao lại con gái cho mọi người.
Anh nói thêm rằng bản thân giờ đã là hải tặc nên sẽ không thể quay lại đây trong hơn 1 năm nữa. Kuma bảo Bonnie hãy chăm chỉ viết thư cho mình, lần tới gặp nhau, anh muốn hai cha con sẽ cùng nhau nhìn về phía chân trời. Bonnie vui vẻ đồng ý với cha. Cô bé nói mình muốn đi du hành thêm thật nhiều nơi nữa. Kuma cũng hào hứng nói sẽ đưa Bonnie đi, ngoài mặt là vậy nhưng bên trong Kuma biết mình chẳng thể thực hiện được điều đó. Lúc này đột nhiên một nhóm người ăn mặc giống bác sĩ xuất hiện, chúng nói sẽ ở bên Bonnie đến khi cô bé hoàn toàn bình phục. Thực chất 3 tên này chính là người của CP8, chúng tới đây để đảm bảo Bonnie vẫn nằm trong tay chính phủ. Bọn này cho dựng một ngôi nhà bên cạnh nhà thờ. Chúng thông báo tới mọi người rằng không một ai khả nghi được phép tiếp cận Bonnie cho tới khi cô bé khỏi hẳn, muốn vào trong thì phải có thẻ ID. Tất nhiên là mọi người đều rất bất bình nhưng chẳng thể làm gì khác, đến cả Kuma cũng vậy, vì sự an toàn của con gái nên anh buộc phải chấp nhận chuyện này. Kuma bước tới chỗ Bonnie rồi xoa đầu con gái, anh nói cảm ơn con vì đã đến với thế giới này. Sau lời từ biệt đó, Kuma quay lưng rời đi trong sự cầu chúc của mọi người và con gái. Những ngày tháng tiếp theo, cuộc đời Kuma đã sang một trang hoàn toàn mới. Việc anh trở thành Thất Vũ Hải được đưa lên báo và trở thành thông tin chấn động thế giới. Với Dragon và các thành viên quân cách mạng thì chuyện này quả thật là không thể tin được. Họ hiểu rằng Kuma sẽ không bao giờ làm tay sai cho chính phủ, còn với các Thất Vũ Hải đương nhiệm thì ngược lại, những con quái vật này chẳng thèm để ý đến việc ai sẽ trở thành Thất Vũ Hải tiếp theo. Bọn chúng gia nhập tổ chức này chỉ để phục vụ lợi ích cá nhân, kẻ khác có như nào cũng mặc kệ, thậm chí bà Hàn Quốc còn tuyên bố sẽ không bao giờ đặt chân tới tổng bộ hải quân. Một người đáng chú ý khác là A. Ngay khi đọc được tin này thì anh chàng liền quay sang thông báo cho Jinbe và chúc mừng ông vì đã không còn phải lo việc trở thành Thất Vũ Hải nữa. Đáp lại, Jinbe trách tội A vì chính cậu là người đã đánh bại cựu Thất Vũ Hải Hanafuda nên mới xảy ra vụ lùm xùm này. Thêm nữa, Jinbe nói rằng thế giới hải tặc đã thay đổi. Ở chỗ Kuma, anh lập một băng hải tặc với biểu tượng là hình mà Bonnie đã vẽ tặng lúc ở Egghead. Tranh thủ lúc rảnh, Kuma viết thư để kể cho con gái biết tình hình của mình. Nhìn về hướng quê nhà, anh tự nhủ sẽ tìm thật nhiều nơi để sau này nếu có thể sẽ cùng đi khám phá với Bonnie. Tiếp đó, Kuma nhận được cuộc gọi từ chính phủ. Chúng muốn anh thực hiện nhiệm vụ mới ở ngôi làng cối xay gió tại Biển Đông, nơi mà cậu nhóc Luffy đang chạy cong đít lên vì vừa mới chọc điên một con hổ. Thời điểm này là 3 năm trước, tại núi Côn Vô Vương quốc Hoa ở Biển Đông. Luffy đang miệt mài tập luyện để có thể sớm ra khơi vào năm 17 tuổi. Cu cậu có vẻ đã thành thục chiêu thức mới có tên là Battle Axe. Với sức mạnh này, Luffy tự tin có thể hạ gục bất kỳ ai, kể cả đó có là ông anh A đi nữa. Ở phía xa, Kuma vẫn luôn chăm chú quan sát Luffy, nhìn thằng nhóc làm anh nhớ lại cuộc trò chuyện với thủ lĩnh Dragon. Khi đó Kuma đã thắc mắc với Dragon về việc ông ấy hiểu quá rõ Vương quốc Hoa, thậm chí còn đến cả ngôi làng nhỏ ở vùng ven và theo dõi một cậu bé đặc biệt, rất lạnh lùng. Dragon quay lưng đi và nói sẽ xử Kuma nếu còn hỏi về chuyện đó. Ông chỉ nói đúng một câu ngắn gọn, con cái là điểm yếu của cha mẹ. Nghe vậy Kuma hiểu vấn đề ngay và không nói thêm gì nữa. Đó cũng là lý do lúc này Kuma chỉ đứng từ xa quan sát Luffy. Cậu nhóc vẫn đang luyên thuyên về câu chuyện của mình với đám thú trong rừng. Vừa nói Luffy vừa miêu tả bằng hành động làm cho mấy con thú sợ chết khiếp, hiểu ý chúng. Luffy vui vẻ nói rằng mình éo thèm ăn thịt mấy kẻ nhát gan như vậy. Lúc này nhạc chuông điện thoại của Kuma đột nhiên vang lên làm cả anh và Luffy giật mình. Cậu nhóc lập tức nhìn về hướng phát ra âm thanh nhưng chẳng có gì ở đó. Tuy nhiên Luffy vẫn cảm nhận được một luồng khí tức lạnh sống lưng. Cậu đuổi theo nó đến trước một ngọn núi đá. Cho rằng có con mãnh thú ẩn náu ở đây nên cu cậu phóng thẳng tới rồi phá hủy luôn ngọn núi để tìm nó. Cách chỗ đó không xa, Kuma nhận được mệnh lệnh tiêu diệt tàu hải tặc vừa cướp bóc ở gần đó. Đầu tiên anh tới con tàu bị cướp để kiểm tra tình hình. Mặc dù hải quân muốn Kuma bỏ mặc họ để đi xử lý đám hải tặc nhưng anh đã không làm vậy. Kuma chọn cách giúp đỡ người bị thương nặng xong mới đuổi theo lũ cướp biển. Đến nơi, anh chỉ cần dùng lời nói là đủ khiến đám hải tặc sợ xón đáy mà trả lại mọi thứ. Vậy là một ngày lại trôi qua. Vẫn như mọi khi, Kuma sẽ viết thư để kể cho Bonnie nghe về vẻ đẹp tuyệt mỹ của thế giới. Điều tuyệt vời nhất mà anh mong đợi là được nhìn thấy gương mặt Bonnie bừng sáng khi thấy chúng. Ấy thế nhưng ở vương quốc Sorbet, Bonnie vẫn ngày ngày kiểm tra hòm thư nhưng chẳng có gì. Để an ủi cháu gái, mọi người bảo Bonnie hãy kiên trì chờ thêm vì có thể do Kuma bận công việc, cũng có thể do bưu điện có thể làm thất lạc thư. Bọn họ đâu biết rằng những lá thư của Kuma vẫn được gửi tới đều đặn, chỉ là người nhận không phải họ mà là Alpha. Con ả này chỉ đưa báo vào trong còn lá thư thì bị giữ lại, mỗi tháng khoảng 10 lá thư. Đến nay tổng cộng đã mấy chục bức, không chỉ giấu chúng đi, Alpha còn khốn nạn đến mức xé nát bức thư của Kuma. Trong khi đó Bonnie thì mong mỏi từng ngày, mỗi lần tức giận, cô bé lại biến đổi cơ thể rồi gã các chú đánh nhau cho đỡ bực. Chuyện sẽ chẳng có gì đáng nói nếu như lần này Alpha không tới đúng lúc. Cô ả mở cửa ra để đưa thuốc cho Bonnie uống, nhận ra điều đó, cụ Connie đã nhắc cháu gái mau trở về hình dạng ban đầu. Tuy nhiên lúc này Alpha đã vào trong và thoáng nhìn thấy cơ thể kỳ lạ của Bonnie, cũng may là cụ Connie nhanh trí bước tới thu hút sự chú ý của ả. Đến khi nhìn lại thì Bonnie đã trở về trạng thái trẻ con rồi, dù không nói ra nhưng Alpha đã có chút hoài nghi về chuyện này. Con ả sau đó tiến tới chỗ Bonnie, thay vì thuốc tốt thì Alpha lại cho Bonnie uống kẹo đắng làm cô bé rất khổ sở.
ở phòng thí nghiệm số 8. Stussy vừa có lần trở về ngôi nhà của mình sau những ngày tháng công tác, cô rất vui mừng vì những thành tựu mà ông bố Vegapunk mới đạt được. Đặc biệt phải kể đến kiểu tóc hình quả táo của lão tiến sĩ. Tiếp đó hai cha con vào thăm Kuma. Stussy đã nghe về chuyện Kuma sắp mất đi ý chí. Cô tự hỏi giữa một con người không có ý chí tự do và một bản sao có ý chí tự do thì ai sẽ khổ hơn. Vegapunk cho rằng Stussy vẫn là con người chứ không phải bản sao. Ông giải thích cho Kuma hiểu, mất đi ý chí tự do là mất toàn bộ ký ức khi còn là con người và mọi cảm xúc con người. Trong lúc nói thì Vegapunk đã hoàn tất việc kiểm tra cho Kuma, mọi thứ đều sẵn sàng. Stussy hỏi Kuma có thấy lo lắng trước khi biến đổi không. Mặc cho Kuma nói không nhưng Stussy rất hiểu anh đang không thành thật. Stussy cho rằng việc mất đi trí nhớ và cảm xúc là không thể chấp nhận được. Đặc biệt là khi Kuma có người mà mình quan tâm, tiến sĩ Vegapunk nói sẽ đảm bảo Kuma duy trì mức độ tự do tối thiểu cho đến khi thực sự hoàn thành, từ giờ đến lúc đó còn khoảng 1 năm. Nghe xong Kuma lại lấy giấy ra viết thư cho Bonnie, anh chỉ đơn giản là muốn tận dụng nốt quãng thời gian mình có để kể chuyện cho con gái biết mình yêu con nhiều thế nào. Ở quê nhà Sorbet, mọi người đang hào hứng tổ chức sinh nhật lần thứ 9 cho Bonnie. Biết con bé đặc biệt thích pizza nên họ đã làm một cái bánh siêu to khổng lồ cho Bonnie ăn thỏa thích. Tối hôm đó ai nấy đều đắm mình trong không khí hạnh phúc của bữa tiệc. Đến đêm, khi tất cả đã say giấc nồng, Bonnie lại đến hòm thư kiểm tra xem có thư của cha gửi về không. Kết quả vẫn như mọi khi, chẳng có gì trong đó cả. Bonnie buồn bã ngồi nghĩ tới cha. Cô bé tự hỏi tại sao đã lâu như vậy rồi mà cha vẫn chưa viết thư cho mình. Chuyển tới hòn đảo Bantigo, trụ sở quân cách mạng, Dragon tiếp tục nhận được thông báo về việc Kuma giúp đỡ tổ chức cách mạng. Tuy nhiên ngay sau đó thì Kuma lại bỏ đi mà không nói một lời. Dragon tôn trọng quyết định của Kuma, ông tin cậu ta làm vậy là có lý do của mình. Vào một ngày đẹp trời sau đó, Bonnie đã khỏi bệnh hoàn toàn. Cô bé vui mừng chạy tới khoe với cụ Connie chuyện này. Hơn hết, Bonnie nói muốn được ra ngoài. Ngay lập tức Alpha lên tiếng ngăn cấm ý định đó. Nói sẽ tiếp tục chăm sóc Bonnie như hiện tại cho tới khi cô bé lên 10 tuổi. Đến đây thì Bonnie không thể chịu thêm được nữa. Cô nhóc dõng dạc tuyên bố đã hết 1 năm điều trị mà Vegapunk nói. Bây giờ cô đã khỏi bệnh và muốn được tự do. Nói xong Bonnie cố gắng chạy ra ngoài nhưng đã bị Alpha bắt lại. Con ả bóp tay Bonnie đến mức tím bầm để đe dọa cô bé. Chuyện đến nước này thì cụ Connie cũng không muốn giấu nữa. Cụ tiết lộ cho Bonnie biết rằng Alpha chính là điệp viên tình báo của chính phủ. Trong một buổi nhậu gần đây, cô ta nói rằng Bonnie đã hoàn toàn khỏi bệnh. Thế nhưng không biết vì lý do gì mà ả muốn giữ Bonnie thêm 6 tháng nữa. Cũng kỳ lạ khi Kuma chưa gửi một lá thư nào. Để giúp Bonnie có thể ra ngoài gặp cha, cụ Connie cùng với những người khác đã chuẩn bị một con tàu đợi sẵn ở cảng. Cụ đưa chiếc mũ của mình cho Bonnie rồi bảo cháu gái hãy đi gặp cha. Hiểu ý của cụ, Bonnie sau đó biến đổi hình dạng thành cụ Connie rồi dễ dàng qua mặt Alpha. Cô bé đi thêm một đoạn rồi dừng lại để cảm nhận mọi thứ xung quanh. Từ đất, gió, cho tới bầu trời, những điều tưởng chừng như tầm thường ấy lại là ước mơ lớn nhất của Bonnie. Đây là lần đầu tiên cô bé đi bộ ra bên ngoài, nhìn Bonnie hạnh phúc khiến mọi người cũng hạnh phúc theo. Rất nhanh sau đó Bonnie đã nhìn thấy biển, cô bé vui mừng chạy tới chỗ con tàu nơi có các chú yêu đang đợi sẵn. Ngay khi Bonnie tới nơi, cánh buồm lập tức được hạ xuống và con thuyền bắt đầu ra khơi. Cùng lúc đó thì ở nhà thờ, Alpha đang nổi điên sau khi không tìm thấy Bonnie đâu. Nhìn xung quanh và thấy Thái hậu Connie vẫn đang ở đây. Điều này nghĩa là người vừa đi ra khi nãy chính là Bonnie. Biết mình đã bị lừa, Alpha hóa trao rồi phóng như điên ra phía bờ biển. Với khả năng sử dụng lục thức thành thạo, Alpha rút ngắn khoảng cách với con tàu rất nhanh chóng. Xác định sẽ bắt sống Bonnie và trừ khử bất cứ ai ngăn cản mình. Bonnie thì bắt đầu sợ hãi đến mức toàn thân run rẩy. Trong cơn tuyệt vọng, cô bé không biết phải làm gì để thoát khỏi mối nguy này. Thế rồi đột nhiên Bonnie nhớ lại cuộc trò chuyện với cha về thần mặt trời Nika. Ông ấy nói rằng cơ thể của Nika có tính chất như cao su và hắn chiến đấu theo cách mà hắn thích. Đến đây thì Bonnie đã biết mình phải làm gì. Cô bé biến đổi cơ thể rồi thẳng tiến lao tới đối đầu với Alpha. Bonnie tưởng tượng mình giống Nika và hóa khổng lồ một cánh tay. Alpha thì vẫn cho rằng Bonnie chỉ là một con nhóc nên cứ tưởng ngon ăn. Kết quả là con ả bị Bonnie đấm cho bất tỉnh nhân sự mà rơi thẳng xuống dưới. Sự việc này đã được báo cáo ngay lập tức cho chính phủ thế giới. Và như chúng ta đã biết, Bonnie sau đó phát triển thành một hải tặc khét tiếng của thời đại mới, đứng ngang hàng với Luffy. Khoảng 2 năm trước, Bonnie lúc này đã thành lập băng hải tặc Bonnie cùng với các ông chú của mình. Sứ mệnh của cả băng là giúp thuyền trưởng Bonnie tìm được cha mình. Thất Vũ Hải lừng danh Bartholomew Kuma. Bọn họ nghe tin Kuma đang ở hòn đảo trước mặt nên đã tức tốc tới đó. Mặc dù biết có cả hải quân trên đảo nhưng Bonnie không ngán. Cô quyết định sẽ công nghệ va với chúng luôn. Với sức mạnh siêu bá đạo của mình, cô bé chỉ mất 0 phút 15 giây là đã hạ gục hết đám lính hải quân. Cả băng sau đó nháo nhác chạy khắp thị trấn để tìm kiếm Kuma nhưng không thấy. Họ đâu biết rằng Kuma thực sự có mặt ở đó. Tuy nhiên anh không muốn gây rắc rối cho con gái nên đã chủ động rời đi. Thế là Bonnie lại phải tiếp tục hành trình đi tìm cha. Lần này cô bé muốn đi tìm cả Nika nữa. Bonnie biết cha sẽ rất vui nếu như ông được nghe con gái kể về Nika. Cùng lúc đó ở Biển Đông, băng hải tặc mũ rơm của Luffy vừa đạt được cột mốc đáng nhớ đầu tiên sau khi họ đánh bại băng hải tặc Ác Long.
Cái đầu của Luffy lúc này được treo thưởng 30 triệu berry. Nhận được tin về con giai, Dragon quyết định sẽ tới Roju Town để giúp thằng nhóc một tay vì ông biết rõ Luffy không thể thắng được Smoker. Tương tự như Dragon, A cũng nhanh chóng có được tờ truy nã của Luffy. Anh tự hào khoe với Jinbe rằng Luffy chính là em trai mình. Một người nữa cũng vui không kém là Kuma. Cầm tờ truy nã của hai đứa nhóc làm anh thấy định mệnh thật nực cười. Trở lại với Bonnie, cô bé muốn băng hải tặc của mình trở nên thật nổi tiếng. Cả băng sẽ đi cướp bóc của những kẻ xấu xa. Thêm nữa, Bonnie cũng học cách tô son và vẽ khuyên lên mặt để cha dễ dàng nhận ra mình. Ở đảo Egghead thuộc Tân Thế Giới, Kuma trở về gặp Vegapunk và thấy rất ngạc nhiên khi ông ấy đã sẵn sàng cho việc sản xuất binh lính nhân bản. Bọn họ cũng nói chuyện về Luffy. Kuma tiết lộ cho lão tiến sĩ biết thằng nhóc chính là con trai của Dragon. Một điều nữa là năng lực cao su mà Luffy sử dụng, nó giống hệt với vị anh hùng Nika. Không lâu sau đó, tại Thriller Beach, Kuma đã có cuộc gặp gỡ đầu tiên với băng mũ rơm. Anh kiểm tra cả băng bằng một phép thử, bỏ Luffy ở lại và tất cả sẽ được an toàn rời đi. Kết quả thu về ấn tượng hơn Kuma mong đợi rất nhiều. Đồng đội của Luffy không những không bán đứng cậu mà thậm chí một người trong số đó còn sẵn sàng nhận lấy cái chết thay thuyền trưởng. Cậu ta có niềm tin tuyệt đối rằng Luffy sẽ trở thành vua hải tặc tương lai. Đáp lại, Kuma đã đẩy hết thương tích của Luffy ra vào bảo cậu ta hãy hứng chịu nó thay thuyền trưởng. Kuma hiểu rõ đống thương tích đó nguy hiểm đến mức nào, nó thậm chí có thể khiến chính anh bất tỉnh. Ấy thế nhưng cậu thanh niên kia vẫn dám bước lên nhận lấy nó. Qua đó Kuma cũng thấy mừng cho Dragon vì con trai ông ấy đã tìm được những đồng đội đáng tin cậy. Sau vụ đó, Kuma nhận được lệnh triệu tập khẩn cấp từ hải quân. Họ nói sẽ xử tử hỏa quyền A và chính thức tuyên chiến với băng dâu trắng, tranh thủ còn chút thời gian. Kuma ghé qua Sabaody để thăm con gái. Bonnie lúc này đang ở trong một nhà hàng và vẫn cái thói ăn thùng uống vại như mọi khi, lén nhìn con từ ngoài cửa sổ. Kuma cảm thấy vui mừng khi mà cô con gái bé bỏng nay đã trở thành một hải tặc kiên cường. Đột nhiên gần đó xảy ra một vụ bạo loạn. Kuma kinh ngạc khi biết có người vừa xuống tay với cả Thiên Long Nhân. Điều này là cấm kỵ, hơn nữa nơi này lại còn gần tổng hành dinh hải quân. Làm như thế thì có khác nào tự sát. Kuma dịch chuyển lên mái của ngôi nhà để xem chuyện gì đang xảy ra trong đó. Anh không tin nổi khi những người gây ra chuyện vừa rồi là băng mũ rơm. Ngạc nhiên hơn là họ làm vậy chỉ để bảo vệ hai tộc nhân người cá, cũng từng là nô lệ nên Kuma hiểu rõ hành động phản nghịch của Luffy điên rồ thế nào. Bao thế kỷ trôi qua mà chưa từng có ai dám làm như vậy. Vì lẽ đó, Kuma đã quyết định ra tay cứu lấy băng mũ rơm, cứu lấy tương lai của Luffy và cả con gái Bonnie nữa. Đây là dấu ấn anh muốn để lại cho người anh Ivan và thủ lĩnh Dragon trước khi mất hoàn toàn nhân tính, đứng trước một Luffy đang sụp đổ tinh thần. Kuma biết rằng cậu nhóc và đồng đội vẫn chưa sẵn sàng tới New World. Anh tin một ngày nào đó băng mũ rơm sẽ cứu cả thế giới. Vậy nên Kuma đã gửi bọn họ đi học thêm ở những nơi phù hợp. Ở băng Records, tiến sĩ Vegapunk đang vô cùng tức giận khi nói chuyện với Thánh Saturn. Ông không đồng ý với yêu cầu cài nút tự hủy vào Kuma của tên trưởng lão kia. Chuyện đó thật sự quá vô nhân đạo. Lão tiến sĩ đề xuất phương án thay thế bằng cách giữ lại một chút ý chí tự do cho Kuma. Ông sẽ gắn cho cậu ta một mạch não có thể chuyển đổi giữa các nhân cách. Tuy nhiên Thánh Saturn chẳng thèm để ý tới những lời đó. Đối với hắn ta thì Vegapunk cũng chỉ là một tên khoa học thuê mướn tầm thường. Saturn lo sợ Kuma có thể nổi điên, khi đó hậu quả sẽ là vô cùng khủng khiếp. Thậm chí việc ngăn cản Kuma cũng là vấn đề nan giải, vì thế hắn giữ nguyên mệnh lệnh cho Vegapunk rồi kết thúc cuộc gọi. Lão tiến sĩ buồn bã đi tới căn phòng điều trị cho Kuma. Ông rất bất ngờ khi biết cậu ta đã nghe hết cuộc trò chuyện giữa mình và Saturn. Kuma nói rằng nhờ có vị tiến sĩ nên mình mới có được thính giác siêu phàm như vậy. Không lâu sau đó, cái ngày mà Kuma phải mất đi ý chí cũng tới. Tranh thủ chút thời gian còn lại, hai ông cháu trò chuyện một chút cho khuây khỏa. Tiến sĩ Vegapunk nói mới quen Kuma 2 năm nhưng ông đã có rất nhiều kỷ niệm vui vẻ. Ông nghĩ nhiệm vụ đầu tiên của Kuma sẽ là chiến đấu với băng dâu trắng. Kuma chẳng quan tâm mấy chuyện đó, anh muốn Vegapunk lập trình cho mình một nhiệm vụ mới, đó là bảo vệ con tàu của băng mũ rơm. Kuma muốn bảo vệ nó cho tới khi một thành viên của họ quay lại. Anh làm như vậy là vì hành động của Luffy đã khiến trái tim anh rung động. Kuma biết Nika chỉ là một truyền thuyết. Anh đã nói với Bonnie rằng sẽ có một chiến binh khiến tất cả mọi người mỉm cười và nhảy múa theo nhịp điệu của sự tự do. Kuma tin rằng vị anh hùng sẽ thay đổi thế giới hoàn toàn, đó chính là Luffy. Tiến sĩ Vegapunk lại để ý nhiều hơn vào cách suy nghĩ của Kuma. Ông cho rằng điều đó là bằng chứng cho lòng nhân hậu của cậu ta. Giờ thì lão tiến sĩ muốn Kuma cung cấp cho mình ký ức để tiếp tục công việc. Rất nhanh chóng Kuma đã đẩy nó ra ngoài. Anh nói thứ đó chỉ như bản sao thôi. Vậy nên ký ức của Kuma vẫn còn. Tuy nhiên nếu bị chạm vào thì nó sẽ biến mất. Về chuyện này thì tiến sĩ Vegapunk đã tạo ra hệ thống quan sát từ xa nên không cần lo. Trước khi bước vào thí nghiệm lâm sàng, Kuma nhìn lại ký ức của mình một cách đầy hoài niệm. Anh sau đó nằm xuống và thoải mái đón nhận mọi chuyện. Tiến sĩ Vegapunk bắt đầu cuộc thí nghiệm. Ông thấy được toàn bộ cuộc đời của Kuma thông qua ký ức mà cậu ta đẩy ra. Kể từ khi còn bé, sự bất hạnh đã bám chặt lấy Kuma. Chỉ vì sinh ra với dòng máu đặc biệt mà cả gia đình cậu phải sống kiếp nô lệ. Rồi như một lẽ tất yếu, ở cái nơi địa ngục ấy, Kuma phải chứng kiến cả cha lẫn mẹ bị lũ ác ôn hạ sát. Cậu đau khổ đến mức muốn chết đi. Thế rồi Ginny xuất hiện.
Cô như ánh mặt trời dẫn lối cho Kuma thoát khỏi địa ngục tăm tối. Suốt quãng thời gian sau đó, Kuma và Ginny đã sống những tháng ngày đầy ắp tiếng cười. Họ cùng nhau kiếm tiền, cùng nhau ăn những thứ mình làm ra, hơn hết, cả hai cùng cười và cùng khóc vì họ có hoàn cảnh quá giống nhau. Tưởng như số phận đã bù đắp cho Kuma một cuộc đời mới nhưng hóa ra không phải. Lũ ác ôn thiên long nhân một lần nữa cướp đi người thân yêu nhất của Kuma, đến khi Ginny quay về, cô nàng chỉ kịp để lại đứa con bé bỏng rồi chút hơi thở cuối cùng. Kể từ đó, Kuma lấy cô con gái Bonnie làm lẽ sống, hai cha con cùng nhau sống những tháng ngày bình yên ở nhà thờ cho tới khi số phận gõ cửa. Kuma phát hiện ra Bonnie cũng mắc căn bệnh giống như Ginny, tồi tệ hơn, bác sĩ nói con bé sẽ không sống qua được sinh nhật 10 tuổi. Đây có lẽ là bước ngoặt lớn nhất cuộc đời Kuma, anh đã mất đi rất nhiều người thân, đau khổ đến chết đi sống lại rất nhiều lần, mỗi lúc như thế, Kuma lại nhớ lời dặn của cha. Ông bảo Kuma phải cố chịu đựng, phải sống sót bằng mọi giá, rồi một ngày chiến binh tự do sẽ đến và cứu tất cả mọi người. Lời dặn đó là thứ duy nhất mà Kuma có thể bám víu vào để tiếp tục sống. Anh vẫn luôn hy vọng Nika sẽ xuất hiện và cứu lấy bản thân mình lẫn con gái Bonnie. Thế nhưng có lẽ tất cả chỉ là truyền thuyết, Kuma không thể chịu đựng được nữa, anh càng không muốn mất thêm ai nữa. Những nỗi thống khổ sẽ không biến mất cho đến khi có người chấp nhận chúng, và Kuma chấp nhận là người đó, anh sẽ gánh hết tất cả khổ đau để con gái Bonnie được tiếp tục sống tự do. Kuma gửi lời cảm ơn đến Vegapunk vì mọi thứ ông đã làm. Về cuối dòng ký ức, khi cuộc đời Kuma với tư cách con người gần như đã khép lại, thứ đọng lại trong tâm trí anh là những lời của cha về Nika. Ông chắc chắn một ngày nào đó vị thần ấy sẽ tới và đưa Kuma ra ngoài, đến với ánh mặt trời và biển cả tự do, cùng lời hứa với Bonnie rằng lần tới khi gặp nhau, hai cha con sẽ cùng ra biển và ngắm chân trời tuyệt đẹp. Kuma mong con gái biết rằng từ khi còn nhỏ, cha đã luôn mơ được trở thành một anh hùng có thể cứu lấy những người đau khổ bị trà đạp. Cứ thế, anh chạy theo ước mơ đó và gặp những người quan trọng nhất trong cuộc đời mình, trải qua vô số cung bậc cảm xúc. Đến cuối con đường, Kuma vui mừng và thầm cảm ơn vì ở đó, tất cả mọi người đang vẫy tay đón anh trở về trong sự yêu thương. Xem hết ký ức của Kuma, tiến sĩ Vegapunk không thể ngăn nổi nước mắt của mình tuôn trào. Ông nói cái chết của Kuma sẽ khiến những người yêu thương cậu đau lòng. Quan trọng nhất, lão tiến sĩ khẳng định với Kuma rằng anh chính là người hùng của Bonnie và tất cả mọi người. Kuma mỉm cười cảm ơn tiến sĩ Vegapunk. Trong giây phút cuối cùng làm người, Kuma vẫn giữ trọn niềm tin vào người hùng Nika sẽ tới và cứu mình thoát khỏi khổ đau. Anh nhờ tiến sĩ Vegapunk chuyển lời chúc mừng sinh nhật 10 tuổi tới Bonnie. Sau lời từ biệt đó, tiến sĩ Vegapunk khởi động công tác biến đổi Kuma trong sự đau khổ tột cùng. Ký ức của Kuma cũng theo đó mà tan biến thành hàng ngàn tia sáng lấp lánh. Sau khi xem hết ký ức của cha mình, Bonnie ra khỏi căn phòng và thấy ông Vegapunk đang ngồi đợi trước cửa. Bây giờ cô bé đã biết hết chân tướng sự việc, cô chậm rãi bước tới chỗ ông Vegapunk, vừa đi Bonnie vừa biến trở lại hình dáng ban đầu. Khi tới nơi, cô ôm chầm lấy lão tiến sĩ mà nói xin lỗi ông, giải quyết xong hiểu lầm. Vegapunk đưa cho Bonnie một chiếc vòng cổ tuyệt đẹp được làm từ viên sapphire, nó là món quà chúc mừng sinh nhật mà Kuma đã nhờ ông gửi cho Bonnie. Cô bé thích nó lắm vì nhìn rất giống mặt trời, nó làm Bonnie liên tưởng đến thần mặt trời Nika mà cha cô hay kể lại, nhắc đến Nika. Tiến sĩ Vegapunk bày tỏ sự bất ngờ khi biết thằng nhóc Luffy lại trở thành một người như vậy. Bonnie hỏi ông Vegapunk về việc Luffy mũ rơm có đúng là con của người bạn thân nhất của cha mình không. Lão tiến sĩ xác nhận chuyện đó là đúng, ông thấy rất bất ngờ khi cả Bonnie và Luffy lại cùng xuất hiện ở đây. Tiến sĩ nói cho Bonnie biết có rất nhiều chuyện đã xảy ra khi cô bé ở trong căn phòng kia, bây giờ ông sẽ kể hết để Bonnie nắm được tình hình, sau đó thì hai ông cháu sẽ đi gặp mọi người. Kể chuyện xong, tiến sĩ Vegapunk xin lỗi Bonnie vì đã biến đổi Kuma, thế nhưng Bonnie biết tất cả mọi chuyện đều là do Saturn. Trở lại hiện tại, tình hình vẫn đang vô cùng nguy cấp khi mà Bonnie đang bị lão quái vật đưa lên chuẩn bị xử bắn. Trong khi đó nhóm Sanji lại không thể cử động được vì bị Saturn khống chế, gần đó còn có Luffy nữa, cậu ta vẫn đang nằm bất động vì kiệt sức. Vẫn như mọi khi, Luffy đang rất đói và cầu xin ai đó hãy cho mình thức ăn. Atlas ở ngay bên cạnh nhưng chẳng giúp gì được vì cô cũng không thể cử động. Tình hình còn tệ hơn nữa khi mà một tên lính hải quân thông báo đã bắt được Sentomaru. Đô đốc Kizaru nằm ở đó đã nghe được. Ông biết tính mạng của hai đứa cháu yêu Sentomaru và Bonnie đang gặp nguy hiểm bên ngoài bờ biển. Toàn bộ lính hải quân đều không biết tình hình trong đảo thế nào. Ở khắp nơi trên thế giới, người dân đã được phát tờ báo mới nhất. Thông tin tứ hoàng mũ rơm bắt giữ tiến sĩ Vegapunk làm con tim đang gây chấn động. Mọi người ai cũng lo cho sự an toàn của lão tiến sĩ. Ở quốc đảo Kamabaka, Molly đang huấn luyện cho những thuộc cấp của mình cách chiến đấu. Đứng cách đó không xa còn có Dragon và Ivan. Dragon hỏi Ivan nghĩ Kuma sẽ đi đâu nếu như cậu ta vẫn còn một chút bản năng con người. Ivan nói nếu là mình thì sẽ lao thẳng vào thánh địa Marija mà không cần do dự, nhưng Kuma sẽ không làm vậy. Trở lại đảo trứng, Saturn nói với Bonnie rằng Kuma đã chết, giờ thì hắn sẽ giúp Bonnie đi gặp cha mình dưới suối vàng. Cô bé nghe xong vô cùng tức giận, biết mình đã không còn đường lui, Bonnie quyết định có chết cũng phải kéo Saturn theo. Cô sử dụng thứ sức mạnh ảo diệu của mình để biến thành Nika. Saturn rất bất ngờ khi nghe Bonnie nhắc về cái tên Nika. Hắn trợn trừng mắt nhìn xem Bonnie có thể làm gì.
Không thể hiểu nổi, cú đấm mang theo sự giận dữ tột cùng của Bonnie chỉ chạm nhẹ vào Saturn rồi bật nảy ra. Bonnie sau đó trở về hình dạng bình thường, cô bé biết chuyện vừa rồi là do cơ thể mình yếu đi, thế nhưng lại không hiểu vì sao lại yếu đi như vậy. Bất ngờ là Saturn lại biết nguyên nhân, hắn nói do Bonnie là con của một kẻ nào đó. Saturn cũng biết Bonnie thực chất không hề hiểu Nika là gì, cũng có nghĩa là con bé chưa nhận ra mối liên hệ giữa Nika và hình dạng trắng của Luffy. Sanji nhìn sang bên thì thấy thằng thuyền trưởng của mình đang ăn như ma đói, tiếng động của Luffy cũng làm Saturn chú ý, hắn ta ra lệnh cho thuộc hạ mau lấy còng đá biển để khóa Luffy lại. Đô đốc Kizaru lúc này đã ngồi dậy, tuy nhiên nhìn ông vẫn rất mệt mỏi và hoàn toàn không có ý định chiến đấu. Bonnie dùng năng lực để thao túng tuổi tác Saturn nhưng không thành công. Chính cô bé còn không hiểu lý do nhưng một lần nữa Saturn lại lên tiếng giải đáp, hắn nói sức mạnh của Bonnie là do hắn ban cho mà có. Saturn kể lại, năm xưa hắn đã làm một thí nghiệm để xem liệu có thể truyền sức mạnh từ trái ác quỷ cho một đứa trẻ sơ sinh bằng cách chiết xuất hay không, và đứa bé đó chính là Bonnie. Thí nghiệm cũng thành công, trái Toshi được truyền vào Bonnie, tuy nhiên trái đó lại vô dụng. Nó chỉ cho phép người sở hữu biến thành những phiên bản tương lai có thể xảy ra của chính mình, nhưng càng biết nhiều về thực tại thì khả năng của người đó lại càng bị giới hạn. Saturn lấy luôn Bonnie ra làm ví dụ, hắn nói việc Bonnie yếu đi chính là bằng chứng cho thấy cô bé đang bắt đầu tin rằng Nika không có thật. Lão già này tiết lộ thêm rằng Kuma cũng tin vào truyền thuyết đó, cậu ta còn nói muốn cứu người giống như Nika đã từng làm. Chấn động hơn, Saturn thừa nhận chính hắn đã tiến hành thí nghiệm lên người Ginny, vì những vết loang màu xanh đó xuất hiện nên thí nghiệm xem như thất bại. Đáng nói là căn bệnh đó lại di truyền cho con gái của Ginny. Nghe đến đây thì trái tim của Bonnie đã tan vỡ. Trong lúc Saturn cố gắng bẻ gãy ý chí của Bonnie thì ở ngoài biển, Kuma đang bay tới đây với tốc độ nhanh đến đáng kinh ngạc. Không lâu sau đó, Kuma đã chính thức cập bến đảo trứng. Màn hạ cánh của anh chẳng khác gì một vụ nổ cả, khói bụi mịt mù khiến cho đám lính hải quân không biết là thứ gì. Ở trung tâm hòn đảo, Bonnie đang dần suy sụp sau màn tra tấn tinh thần dã man của Saturn. Tiến sĩ Vegapunk thì không thể chịu nổi nữa. Ông chửi thẳng mặt Saturn vì đã làm ra cái thí nghiệm vô nhân tính đó, nó đã khiến cả gia đình Kuma bị hành hạ bởi căn bệnh vảy Sapphire. Kuma cũng đã hy sinh vì nó, ấy thế mà Saturn còn dám đề nghị Kuma một thỏa thuận như thể đang ban ơn cho cậu ta. Saturn bảo Vegapunk hãy hiểu cho mình. Hắn nói thật nực cười nếu như phải quan tâm đến cảm xúc của loài côn trùng. Ở gần bờ biển, Kuma đang cố gắng đứng lên sau cú va chạm vừa rồi. Cơ thể anh đã tổn thương vô cùng nặng nề, đám lính sợ chết khiếp khi nhận ra trước mặt chúng là cựu thất vũ hải Kuma. Chúng lập tức thông báo cho toàn bộ lực lượng hải quân biết thông tin này, bọn chúng tức tốc tập hợp lại để ngăn cản không cho Kuma tiến vào bên trong. Với sức mạnh khủng khiếp của mình, Kuma liên tục tung ra những cú bắn laser hướng về vị trí của Saturn, điều này đã khiến những người ở đó chú ý. Khi nghe hải quân nói Kuma đang ở bên ngoài, Saturn và Vegapunk còn không tin chuyện đó là thật vì họ nghĩ Kuma đã chết rồi. Bonnie thì đang hoàn toàn bị nỗi đau nhấn chìm. Cô bé sợ hãi đến mức không thể nói ra bất cứ điều gì. Cuối cùng, Bonnie đã không chịu đựng nổi mà buông bỏ. Trong suy nghĩ của mình, Bonnie gọi cha và nói cho ông biết rằng mình đang sụp đổ. Có lẽ việc được chết ngay bây giờ sẽ dễ dàng hơn là sống tiếp. Tận cùng của sự tuyệt vọng, Bonnie cứ thế òa khóc một cách vô cùng đau khổ. Dường như Kuma có thể cảm nhận được những gì đang xảy ra với con gái, hành động của anh trở nên vội vàng hơn rất nhiều. Kuma chạy thẳng về phía Bonnie mặc cho hải quân có tấn công thế nào đi nữa, bom đạn của chúng có thể đánh ngã Kuma nhưng không thể ngăn được ý chí của anh. Bằng mọi giá Kuma vẫn đứng lên và tiếp tục chạy về phía trước, cơ thể anh đã tổn thương quá nghiêm trọng, ấy thế nhưng chỉ với chút ít sức mạnh còn lại, Kuma vẫn có thể hạ gục đám hải quân, thậm chí trong số đó còn có mấy tên phó đô đốc. Saturn khó chịu vì tiếng khóc của Bonnie. Hắn đưa cô bé lên rồi bảo lũ thuộc hạ nổ súng chấm dứt sự ồn ào đó. Sanji và Franky rất muốn cứu Bonnie nhưng chẳng thể làm gì được. Vào khoảnh khắc quyết định, Kuma đã kịp thời thu hẹp khoảng cách rồi bắn tia laser thổi bay đám lính hải quân. Saturn nhận ra điều đó. Hắn ném Bonnie xuống đất rồi giơ chân định kết liễu cô. Bonnie lúc này tuyệt vọng đến nỗi không còn muốn chống trả. Cô bé sẵn sàng đón nhận cái chết thì thật may Kuma đã tới kịp. Bonnie không hiểu tại sao mình còn sống, đến khi nhìn lên trên, cô bé chết lặng khi thấy cha đang ở trước mặt. Cô ôm chầm lấy cha mà khóc nức nở. Để cứu con gái, Kuma đã hứng chọn móng vuốt sắc nhọn của Saturn và bị nó đâm sâu vào cơ thể. Anh đặt Bonnie xuống đất rồi quay lại chiến đấu với Saturn. Kuma dễ dàng đỡ được đòn tấn công tiếp theo của tên quái vật làm hắn trợn ngược mắt kinh hãi. Đến lúc này Saturn vẫn không hiểu tại sao Kuma còn sống. Hắn tin chắc rằng lẽ ra Kuma đã chết bởi vì chỉ vài ngày sau khi bị quân cách mạng đưa đi, hắn đã nhấn nút tự hủy của Kuma rồi. Kuma đang vô cùng căm phẫn, anh nhìn lên Saturn mà nhớ lại những khoảnh khắc năm xưa. Đến bây giờ khi sâu chuỗi lại, Kuma nhận ra tất cả sự bất hạnh của cuộc đời mình đều là do Saturn gây ra. Anh gom hết chúng lại rồi lao thẳng tới trước mặt tên ác nhân. Kuma phủ haki vào nắm đấm của mình, anh dồn toàn bộ sức lực còn lại để đấm vào cái mặt thối của Saturn. Dù cho hắn có chống trả nhưng cuối cùng vẫn bị Kuma thổi bay đi. Những người bên dưới không giấu nổi sự kinh ngạc khi chứng kiến sức mạnh của Kuma. Bonnie thì vẫn ngồi đó khóc nức nở trong sự đau khổ và sợ hãi.
Cú đấm siêu chất lượng của Kuma thổi Saturn bay thủng qua rất nhiều tòa nhà, trong trạng thái trọng thương. Saturn còn bị những tòa nhà đó đổ sầm xuống người, tất cả mọi người xung quanh đều kinh hãi khi chứng kiến cảnh tượng vừa rồi. Nhất là đám hải quân, chúng sợ chết khiếp khi thấy Kuma vừa ra tay với một vị trưởng lão, điều này chưa từng xảy ra trước đây. Bọn chúng gấp rút huy động lực lượng tới để giải cứu Thánh Saturn. Phía bên kia, Kuma đã hoàn toàn kiệt sức sau khi tung cú đấm vừa rồi, anh quỳ gục xuống dù cho Bonnie đang khóc nức nở ở ngay phía sau, nhóm Sanji thì đã cử động bình thường trở lại. Bọn họ tức tốc chạy tới xem em gái Bonnie thế nào, khi gần đến nơi thì đột nhiên Sanji bảo tất cả dừng lại. Thì ra lông mày xoăn cảm nhận được sự trở lại của Kuma, anh đã yếu đến mức bước đi còn khó, tuy nhiên Kuma vẫn cố hết sức để tiến về chỗ con gái. Từng bước một, tiến sĩ Vegapunk đi từ bất ngờ này tới bất ngờ khác vì Kuma. Ông vẫn không tin nổi những gì đang xảy ra trước mắt, nhóm Frankie thì vừa ngạc nhiên vừa háo hức chờ đợi khoảnh khắc cha con hội ngộ này. Khi Kuma bước tới nơi, Bonnie vẫn còn quá sợ hãi mà ngồi khóc nức nở. Thấy vậy, Kuma quỳ xuống để gần con gái hơn, anh từ từ đưa tay về phía Bonnie. Đợi con gái bình tĩnh lại, Kuma đưa con bé lên rồi nhẹ nhàng ôm vào lòng. Sanji vui mừng cho hai cha con, Frankie thì khóc hết nước mắt vì quá cảm động. Tiến sĩ Vegapunk vẫn còn quá sốc, ông tự hỏi chuyện gì đã xảy ra với Kuma. Hồi đó lão tiến sĩ đã không cài nút tự hủy vào Kuma vì như thế sẽ biến cậu ta thành quả bom. Chính quyền có thể sử dụng Kuma như một vũ khí cảm tử, thay vào đó, tiến sĩ Vegapunk đã cài đặt bên trong Kuma một nút tắt hoàn toàn. Đó cũng là lý do tại sao Saturn lại kinh hãi tột độ khi thấy Kuma xuất hiện ở đây, hắn ta cứ nghĩ mình đã nhấn nút tự hủy và giết chết Kuma rồi. Tiến sĩ Vegapunk cũng ngạc nhiên như Saturn nhưng vì lý do khác, ông cho rằng sau khi nút tắt được kích hoạt thì Kuma phải ở trạng thái thực vật, không có ý chí và không nghe mệnh lệnh, cũng có nghĩa là không có lý do gì để Kuma hành động và tới đây cả. Qua chuyện này thì lão tiến sĩ có thể khẳng định, thứ làm cho tộc Buccaneer trở lên đặc biệt không phải thể chất mà là một lý do khác trong quá khứ. Đô đốc Kizaru thấy nhẹ nhõm hẳn khi Bonnie thoát nạn. Sentomaru cũng vậy, đám lính hải quân đã rối nay càng thêm rối hơn khi mà Luffy đã biến mất. Kuma thì đã thực sự đến giới hạn, anh trở về tư thế ban đầu rồi sập nguồn. Bonnie dường như không nhận ra điều đó. Cô bé vui mừng nói cảm ơn cha vì tất cả. Bonnie cũng nói cho cha biết việc mình đã xem được ký ức của ông. Từ cái ngày cha sinh ra hạnh phúc thế nào, rồi đến quãng thời gian bất hạnh ở thánh địa, tiếp đó là việc gặp bác Ivan và mẹ Ginny ra sao. Đặc biệt nhất là dòng ký ức khi cô xuất hiện và làm thay đổi cuộc đời cha. Quãng thời gian đó hai cha con đã rất hạnh phúc. Từng khoảnh khắc đều là những kỷ niệm không thể nào quên. Nhắc lại khoảng ký ức đáng trân trọng đó, Bonnie nói với cha rằng mình rất hạnh phúc. Cô bé cũng khen ông là một người tuyệt vời. Thông qua ký ức của cha, Bonnie biết ông ấy đã bất chấp tất cả để bảo vệ mình và cả mẹ. Cô bé thực sự hiểu được rằng cha luôn nghĩ về mình hơn mọi thứ khác, và ông ấy đã viết cho mình rất nhiều lá thư. Hồi đó mỗi ngày Bonnie đều mong đợi thư từ cha nhưng không nhận được bức nào cả. Bây giờ nhờ có bong bóng ký ức giúp cô không chỉ đọc được thư mà còn tận mắt thấy được những trải nghiệm của cha. Trên từng hành trình mà ông đã đi qua, dù có đôi lúc người ta không hiểu rồi gọi ông là bạo chúa, thế nhưng hơn bất kỳ ai, Bonnie biết rằng cha là người tử tế và tuyệt vời nhất trên thế gian này. Cô ôm lấy ông và nói sẽ không bao giờ quên điều đó. Trong khi cuộc hội ngộ đẫm nước mắt của cha con Kuma diễn ra thì đám hải quân vẫn đang loay hoay giải cứu Thánh Saturn. Đột nhiên những tia sét đen mạnh khủng khiếp phát ra từ chỗ đó làm chúng sợ tái mặt. Nhiều tên còn bị thổi bay đi xa. Nhóm Sanji ở gần đó cũng đã hiểu được tình hình. Họ biết rằng luồng khí hắc ám kia chính là của Saturn. Không lâu sau đó, lão nhện thổi bay đống đất đá rồi quay trở lại trước mặt nhóm Sanji. Lão ta đang bị thương rất nghiêm trọng khi mà cánh tay phải đã bị đứt, một bên sừng cũng bị bẻ gãy. Frankie nhận ra đòn tấn công của Kuma có tác dụng lên hắn ta. Tuy nhiên Saturn chẳng hề quan tâm đến vết thương đó. Hắn hỏi Vegapunk có phải đã thay đổi Kuma không. Lão tiến sĩ thừa nhận chuyện đó. Ông giải thích ngắn gọn việc Kuma xuất hiện ở đây là do sức mạnh của tình yêu. Saturn cho rằng đó là ảo tưởng của con người và không hỏi thêm nữa. Lão ta tỏa ra một luồng khí, cùng với đó là sự tái tạo những bộ phận đã mất trên cơ thể. Những vết máu cũng biến mất như chưa hề xảy ra. Saturn đứng sừng sững ở đó với cơ thể nguyên vẹn không một vết xước. Nhóm Sanji nhìn mà chán hẳn luôn. Tiếp đó, Saturn bắt đầu cuộc thanh trừng của mình với Kuma trước. Sanji lập tức lao tới sút bay móng vuốt của lão. Frankie cũng ra tay yểm trợ, anh bắn tia laser xuyên thủng người Saturn. Vài giây trước đó, Đô đốc Kizaru đã quyết định trở lại. Ông tốc biến đến chỗ Frankie rồi sút cho anh một phát bắn thẳng xuống dưới. Bonnie mách cho ông Vegapunk biết cha không cử động nữa. Lão tiến sĩ liền bảo Atlas đưa Kuma lên Labophase. Với cơ thể khổng lồ của mình thì chuyện này chẳng thành vấn đề với Atlas. Frankie cũng nhanh chóng trở lại. Tiến sĩ Vegapunk bảo hai thằng cháu hãy chăm sóc Bonnie và Kuma. Chuyện ở đây cứ để ông lo. Sanji và Frankie lưỡng lự lắm nhưng rồi họ cũng quyết định tin vào Vegapunk mà rời đi. Đô đốc Kizaru định ngăn cản mấy người đó lại thì Saturn bảo không cần, vậy là chỉ còn Vegapunk ở lại. Kizaru bảo người bạn thân hãy mau kết thúc chuyện này thôi. Vegapunk biết Kizaru không thể chịu được nữa và bảo ông ta thật đáng thương. Quả thật là vậy, Kizaru đang phải đối đầu với những người bạn thân thiết nhất của mình.
Ông thừa nhận mình thật đáng thương và nhẽ ra lên đeo một chiếc kính tối màu hơn để có thể che giấu cảm xúc. Thánh Saturn truyền lệnh cho phó đô đốc Doberman ngay lập tức kích hoạt Booster Call. Lão nói hòn đảo này đã thách thức chính phủ và là mối đe dọa cần phải loại bỏ. Tất cả tàu chiến được yêu cầu tập trung hỏa lực và sẵn sàng tiêu diệt hoàn toàn Egghead. Vegapunk hoảng hốt tột độ khi biết Booster Call đã được kích hoạt, thì ra đây là lý do Saturn không truy sát những người bỏ chạy, vì đằng nào lão cũng xóa sổ hòn đảo này. Sau khi lệnh kích hoạt Booster Call được đưa ra, đám binh lính cong đít lên chạy về tàu vì nếu mắc kẹt ở lại thì kiếp này coi như bỏ. Bọn chúng không hề biết nguyên nhân tại sao, chỉ biết là cấp trên chỉ đâu thì đánh đấy. Trong khi đó nhóm Bonnie vẫn đang tức tốc để có thể tới Labophase nhanh nhất. Bonnie nhìn cha mình mà thương ông đến phát khóc. Tiến sĩ Vegapunk yêu cầu Saturn hãy hủy Booster Call vì hòn đảo này là tương lai của nhân loại, nó tuyệt đối không thể bị hủy diệt. Phó đô đốc Don ở gần đó lên tiếng, cô nói nơi này rất nguy hiểm và đề nghị Thánh Saturn cùng với đô đốc Kizaru mau lên tàu. Saturn nói hắn và Kizaru sẽ ở lại đây, còn Booster Call cứ triển khai theo kế hoạch, tiếp tục câu chuyện khi nãy. Tiến sĩ Vegapunk muốn Saturn hãy giết mình và dừng tay lại, vì hòn đảo này là nơi lưu giữ những thành tựu nghiên cứu mới nhất từ mọi lĩnh vực. Nếu nó bị phá hủy thì tiến bộ khoa học sẽ thụt lùi cả trăm năm. Một lần nữa ông yêu cầu Saturn hủy bỏ Booster Call, ông cũng năn nỉ Kizaru giúp mình. Vị đô đốc buồn ra mặt và chỉ biết quay đi chỗ khác vì không thể làm gì hơn. Saturn nghi ngờ lão tiến sĩ vẫn còn che giấu điều gì đó. Rất có thể nó cũng là thứ gây hại cho chính quyền thế giới. Hắn tuyên bố không cần tiến bộ. Nghe vậy Vegapunk liền cúi đầu rồi hạ giọng van xin Saturn hãy vì nhân loại mà dừng tay. Saturn đếch nghe, hắn thậm chí còn tấn công tâm lý Vegapunk. Lão nói đã ra lệnh truy đuổi và tiêu diệt con tàu chở những nhà khoa học rời khỏi đảo vì cho rằng có thể trên tàu có kẻ biết điều gì đó về thế kỷ trống. Để chắc chắn không ai sống sót, Saturn đã cử một chiến hạm xử lý con tàu. Vegapunk nghe xong sợ đến tím tái mặt mày. Ông chửi luôn Saturn vì quá ác độc. Đáp lại, Saturn đổ lỗi cho Vegapunk vì chính ông đã kéo họ vào chuyện này. Cũng giống như người dân O'Hara, một người làm thì cả hòn đảo phải chịu chung số phận. Saturn nói Vegapunk thật ngu ngốc khi đã đào lại quá khứ ngủ yên. Hắn bảo ông hãy biến mất chung với hòn đảo này. Ở bên ngoài, đám lính hải quân đang gấp rút trở về tàu, các pacifista thì được điều động ở lại. Ngay khi tất cả xong xuôi thì Booster Call sẽ được tiến hành. Nhóm Sanji đã chạy tới tên lửa chân không, anh nhắc mọi người hãy mau chóng di chuyển lên trên. Điểm tập hợp là cổng sau của khu Labophase, khi đông đủ thì tất cả sẽ rời khỏi Egghead. Bonnie hỏi Sanji về ông Vegapunk, lông mày xoăn bảo cô em cứ yên tâm giao cho anh. Nói rồi Sanji gấp rút chạy về chỗ Vegapunk, anh tranh thủ liên lạc với Nami xem tình hình bên đó thế nào. Nami cho biết nhóm của cô đã tới điểm hẹn. Khi nghe Sanji nói về lệnh Booster Call, Usopp và Chopper kêu nổi lằng nước lên vì quá sợ hãi. Edison thì thấy lo cho thân chủ Vegapunk, Robin đang trọng thương nhưng vẫn muốn giúp gì đó cho mọi người. Thấy vậy, Chopper bay tới bảo cô bạn hãy tiếp tục nghỉ ngơi vì mọi chuyện vẫn ổn. Nami hỏi Sanji về Luffy và những người khác. Khứa tóc vàng nói nhóm Frankie vẫn ổn, Luffy thì không biết đang ở đâu nhưng có vẻ như vẫn an toàn. Nami kể tiếp về những người còn lại. Zoro đang bị Rob Lucy giữ chân, vì thời gian gấp rút nên Jinbe phải chạy tới để giúp đỡ Zoro, cũng là để tránh tình trạng cậu ta lạc đường. Brook thì đã đi giúp Lilith xử lý vấn đề với tàu Sunny, bởi vì Vega Fox 01 đã bị Kizaru phá hủy nên kế hoạch thoát hiểm như ban đầu không khả thi nữa. Để có thể đưa Sunny tới điểm hẹn thì Brook đã nghĩ ra một ý tưởng, ông đóng băng những đám mây đảo thành một con đường rồi thả Sunny trôi theo con đường đó. Nhờ có sáng kiến này mà Brook có thể ngồi thảnh thơi rung đùi uống cà phê. Lilith thì cười tít mắt vì với tốc độ này chẳng mấy mà con tàu sẽ tới lối vào phía cổng sau. Cô dành lời khen cho Brook vì ý tưởng tuyệt vời này. Tiếp theo cô nàng hỏi Brook cách dừng con tàu lại. Lilith cứ hí hửng vì nghĩ rằng ông Sương đã tính toán hết cả rồi, nhưng mà éo ai ngờ rằng Brook lại nói chưa nghĩ tới chuyện đó. Lilith tức quá đấm cho Brook một phát vì cái tội làm liều. Cô bảo Brook mau nghĩ cách nếu không con tàu sẽ rơi mất bên ngoài bờ biển đảo Egghead. Phó đô đốc Doberman đang đứng quan sát tình hình, nhận thấy rào chắn vẫn đang được kích hoạt. Ông hạ lệnh cho toàn bộ chiến hạm khai hỏa nhắm vào khu đô thị bên dưới của Egghead, ưu tiên phá hủy nhà máy trung tâm và thành phố tương lai. Sau khi mệnh lệnh được ban ra, các ngòi pháo lập tức được đặt vào trạng thái sẵn sàng. Phó đô đốc Doberman tuyên bố Booster Call chính thức bắt đầu. Đồng loạt tất cả tàu chiến khai hỏa, cơn mưa đạn pháo được tung ra nhắm vào trung tâm hòn đảo. Những vụ nổ sau đó nối tiếp nhau xảy ra. Ở chỗ máy làm thức ăn, không biết bằng cách nào mà Luffy được đưa ra đây rồi ăn uống no nê tới mức bụng căng như quả bóng. Đám lính hải quân tình cờ phát hiện ra cậu và bảo nhau bắt giữ. Thế nhưng đạn pháo từ bên ngoài rơi xuống như mưa thổi bay cả bọn chúng lẫn Luffy. Do ăn quá nhiều nên bây giờ Luffy không thể di chuyển được. Không lâu sau khi Booster Call diễn ra, hòn đảo đã bị phá hủy nghiêm trọng. Thêm vào đó, các pacifista cũng được ra lệnh tấn công. Điều này càng khiến cho các công trình quan trọng trên đảo bị hủy diệt nhanh hơn. Đến cả đám lính hải quân còn sót lại cũng chịu chung số phận. Tiến sĩ Vegapunk chẳng thể làm được gì ngoài việc bất lực đứng nhìn tâm huyết cả đời của mình tan theo khói lửa. Ông quỳ gục xuống trước sự thật phũ phàng này, ánh mắt Vegapunk dần mất đi sức sống. Ý chí của ông cũng đã không còn. Chính vào cái lúc Vegapunk tuyệt vọng nhất,
Saturn khốn nạn ra lệnh cho Kizaru hạ sát người bạn thân nhất của mình. Vị đô đốc nhận lệnh nhưng trong lòng thì đau khổ cùng cực, từng bước đi của ông trở lên nặng nề hơn bao giờ hết. Cùng lúc đó thì Sanji đã chạy gần tới chỗ Vegapunk, anh hốt hoảng bảo lão tiến sĩ chạy đi nhưng không biết rằng ông ấy đã sụp đổ. Ở chỗ tên lửa chân không, mọi người đã vào vị trí, Atlas tiến hành khởi động, sau đó con tàu được phóng đi với tốc độ nhanh khủng khiếp. Hệ thống dự tính thời gian di chuyển chỉ là 32 giây, tuy nhiên Kizaru đã nhận ra nó. Ông đuổi theo con tàu rồi tạo ra một thanh kiếm ánh sáng, với nó, Kizaru chém đứt đôi con tàu khiến những người bên trong bay tung tóe lên trời. Sanji nhận ra tình hình rồi lập tức dùng lục thức bay tới ứng cứu, Saturn thì chỉ chăm chăm nhìn vào Kuma. Hắn ra lệnh cho Pacifista tiêu diệt Bonnie và Kuma, ngay lập tức toàn bộ Mach 3 dừng việc phá hủy hòn đảo mà chuyển mục tiêu sang cha con Kuma. Bọn chúng tích tụ năng lượng để chuẩn bị khai hỏa, Bonnie nhận ra điều đó. Đến tận bây giờ cô bé vẫn coi những Pacifista kia là cha mình và không thể chống trả chúng. Bất ngờ Kuma đưa tay ôm lấy con gái vào lòng, Bonnie hiểu ý của cha. Cô nép vào lòng ông mà rơi những giọt nước mắt xúc động, cảnh tượng này đối với Saturn thật tuyệt diệu. Hắn biết rằng Kuma đã hy sinh bản thân để cứu con gái, thế nhưng giờ đây con bé lại bị giết bởi chính bản sao của cha mình. Saturn thấy chuyện đó thật ngu xuẩn. Hắn nói kết cục của Kuma rất xứng đáng với một con côn trùng, tiến sĩ Vegapunk thì hoàn toàn ngược lại. Ông nhìn lên cha con Bonnie rồi thầm nói với cô cháu gái rằng từ khi biết tin Bonnie trở thành hải tặc thì kịch bản tồi tệ nhất có thể đã hiện ra trong đầu ông. Đó chính là những Pacifista có hình dạng Kuma sẽ nghe theo lời hải quân bắn hạ Bonnie mà không nhận ra đó là con gái của chúng. Lão tiến sĩ bàng hoàng, lo lắng và sợ hãi những gì đang xảy ra trước mắt mình. Khoảnh khắc sau đó, các Pacifista đã lên lòng và chuẩn bị khai hỏa. Sanji thì ở quá xa, còn Franky thì chẳng thể làm được gì. Kuma ôm chặt Bonnie vào lòng để che chở cho con gái. Cùng lúc đó thì ở ngoài khơi, một chiến hạm của hải quân đã bị phá hủy và đang bốc cháy dữ dội. Tên lính hải quân thông báo về cho đô đốc Kizaru rằng việc tiêu diệt tàu thoát hiểm của những nhà khoa học đã thất bại. Trước khi tàu chiến chìm xuống biển, hắn còn kịp nhắn thêm rằng con tàu của ai đó đang tiến về Egghead. Giờ thì chúng ta sẽ đến với tập 1140 luôn nhé. Tập này có tiêu đề Vị anh hùng được ngưỡng mộ. Chiến binh giải phóng cứu Bonnie, bắt đầu với anh chàng Luffy mũ rơm. Vì ăn quá no nên cái bụng của Luffy đang phình to đùng ra và chẳng thể cử động được. Ngay cả như thế thì đám lính hải quân cũng không dám động thủ, chúng chỉ đứng từ xa rồi dùng võ mõm là giỏi. Luffy chửi bọn này là đám tép diêu làm chúng cay đỏ Peter. Tiếp đó, Luffy dồn hết sức để tiêu thụ chỗ thức ăn trong bụng. Chỉ trong thoáng chốc mà cái bụng của cậu ta đã trở về bình thường. Đám hải quân ở đó ra dại mẹ luôn, chúng méo thể tin nổi là Luffy có thể nốc hết chỗ thức ăn đó nhanh như vậy. Bọn này tự hỏi cái thằng Luffy kia có còn là con người nữa không? Những quả pháo từ Booster Call sau đó rơi như mưa xuống chỗ này. Đám lính kêu ầm lên vì bị lửa bao vây, chúng bảo nhau mau mau bắt Luffy lại rồi còn rời khỏi đây, cả kể có là tứ hoàng cũng đếch phải sợ. Cứ còng đá biển vào là được. Bọn này định tiến tới chỗ Luffy thì đột nhiên mặt đất nhún nhảy làm tất cả ngã lăn ra. Từ bên trong làn khói, những tia sét đen xuất hiện rồi sau đó là Luffy ở dạng thức tỉnh. Đám lính hải quân nhìn thấy Luffy như thế sợ ỉa chảy rồi cong đít chạy về tàu. Ở bên ngoài hòn đảo, những cú nã đại bác vào bên trong vẫn chưa có dấu hiệu dừng lại, hàng loạt công trình quan trọng cứ thế đổ sập trước mắt Vegapunk. Tuy nhiên thứ mà vị tiến sĩ quan tâm nhất lúc này là cha con Kuma, tình thế nguy cấp. Vegapunk quyết định tung ra quân bài tẩy của mình. Ông điện thoại cho Atlas và bảo cô nói cho Bonnie biết bí mật. Sanji thì vẫn đang cố hết sức để chạy tới chỗ mọi người. Trong lúc đó, Saturn gọi cha con Kuma là gia đình sâu kiến và bảo Pacifista hãy bắn nát cái gia đình đó. Chỉ vài giây trước khi Pacifista ra tay, Atlas đã kịp thời tiến tới chỗ Bonnie rồi tiết lộ cho cô bé điều gì đó. Bonnie rất bất ngờ khi biết được nó. Các Pacifista đã chuẩn bị xong và sẵn sàng khai hỏa. Bonnie nhìn về phía chúng mà hét lớn, đừng bắn cha ơi. Thay vào đó hãy giúp chúng con thoát khỏi đây nhé. Câu nói của Bonnie đã kích hoạt cài đặt bí mật bên trong các Pacifista. Đám hải quân đứng gần đó hỏi nhau xem có nghe thấy Bonnie nói gì không. Do tiếng nổ quá lớn nên méo thằng nào nghe được gì. Thế rồi các Pacifista bất ngờ chĩa tay về hướng đám lính hải quân làm bọn chúng sợ đáy mẹ ra quần. Chúng tự hỏi tại sao Pacifista lại nhắm vào mình. Tiếp đó, binh đoàn Pacifista đồng loạt tấn công vào các chiến hạm khiến chúng nổ tung. Hàng loạt cú bắn liên tiếp được tung ra gây thiệt hại khổng lồ cho hải quân. Thánh Saturn đã nhận ra chuyện đó, tiến sĩ Vegapunk thì thở phào nhẹ nhõm. Ông nhìn lên cha con Kuma mà nhớ lại năm xưa, khi biết sẽ phải biến đổi Kuma, Vegapunk đã lo rằng Bonnie có thể bị chính người cha mà mình yêu thương giết chết. Tương tự là Kuma, ông sợ rằng cậu ta sẽ dùng chính đôi tay của mình để làm hại đứa con gái yêu quý. Đó là bi kịch mà Vegapunk không thể để xảy ra, vì thế ông đã lập trình một lệnh đặc biệt bên trong tất cả các đơn vị có hình dáng giống Kuma. Chúng sẽ nghe theo lời Bonnie, mệnh lệnh của con bé sẽ được ưu tiên trước nhất trên mọi mệnh lệnh khác. Ngay cả đó có là từ ngũ lão sinh viên, Vegapunk thầm nói với Bonnie rằng dù toàn bộ thế giới này có quay lưng lại với con đi chăng nữa thì Kuma sẽ luôn luôn bên con. Đó là sự tự do ích kỷ mà ta đã tự chiếm lấy, và ta biết bí mật này sẽ kéo đến những hậu quả.
Sự phản bội ở cấp độ thế này sẽ phải đối mặt với sự trừng phạt không khoan nhượng. Quả đúng như Vegapunk dự tính, ông bị Saturn đục một lỗ to đùng trên người bằng móng vuốt sắc nhọn của hắn. Bonnie hét lớn gọi tên ông Vegapunk vì quá lo lắng. Frankie cũng vậy, anh rất tức giận khi thấy thần tượng của mình bị hạ sát ngay trước mặt. Saturn ra lệnh cho Kizaru mau trừ khử hết đám còn lại, hắn còn nhấn mạnh là phải làm vừa nhanh vừa gọn. Kizaru thực hiện đúng theo chỉ thị. Ông dịch chuyển đến chỗ mấy đứa rồi tung ra hàng loạt tia sáng tấn công cùng lúc tất cả mục tiêu, trong trạng thái rơi tự do. Cả nhóm không thể né tránh và bị đòn tấn công của Kizaru xuyên thủng người. Thấy vậy, Sanji lao xuống ngăn cản Kizaru nhưng đẳng cấp là quá khác biệt. Vị đô đốc xuất hiện trước mặt cha con Bonnie rồi tạo ra một thanh kiếm ánh sáng. Ông nói sẽ tiễn cả hai đi mà không làm ai phải đau. Thế rồi đột nhiên tiếng cười của Luffy vang lên làm Kizaru thoáng chốc phân tâm. Đúng khoảnh khắc đó, nắm đấm khổng lồ phủ haki của Luffy đâm thẳng vào Kizaru làm ông ta bắn xuống phía dưới. Luffy lúc này đúng kiểu ăn no rừng mỡ, cậu nhảy nhô nhảy nhách làm cho cả mặt đất lẫn các tòa nhà phải nhún nhảy theo. Ở chỗ nhóm Sanji, cả bọn vừa rơi tự do từ rất cao xuống nhưng chẳng ai bị thương vì mặt đất đang bồng bềnh như đệm vậy. Trước mặt họ là Saturn và tiến sĩ Vegapunk đang nằm gục ở đó. Bonnie hốt hoảng chạy tới xem ông thế nào, thấy lão tiến sĩ vẫn tỉnh táo, cô cháu bảo ông mau chạy khỏi đây. Saturn vẫn dửng dưng như cũ, lão nói rằng tất cả những người bên dưới đều là loài côn trùng và có chung một số phận. Đô đốc Kizaru vừa tỉnh dậy sau khi ăn trọn cú đấm của Luffy. Nhìn ông có vẻ khá nhẹ nhõm, ở chỗ Luffy, anh chàng này đang chơi đùa với cả hòn đảo. Luffy cứ đi tới đâu là chỗ đó nhún nhảy, tiếng trống giải phóng mỗi khi Luffy sử dụng trạng thái thức tỉnh cũng đang vang vọng khắp hòn đảo. Đám lính hải quân nhìn từ bên ngoài vào còn tưởng mình hoa mắt, ở chỗ robot cổ đại, sau khi tiếng nhạc đặc trưng của Nika vang tới đây thì bất ngờ con robot này đã cử động. Bonnie cũng nhận ra giai điệu đó, cô bé ngước lên trên, trong đầu cô nhớ lại khoảnh khắc cha nói về Nika. Khi đó ông đã nói rằng Nika sẽ xuất hiện với nhịp điệu này, nó chính là giai điệu đang vang vọng khắp nơi. Bonnie sốc lắm bởi những gì hiện ra trước mắt, Luffy mũ rơm xuất hiện với giai điệu, hình dáng và tiếng cười, tất cả đều giống với những gì mà cô nghe được từ cha về Nika. Vegapunk hiểu cảm xúc của Bonnie. Ông nói với cháu gái rằng mình đã biết chuyện này, còn Bonnie thì ông biết là vẫn chưa thể sâu chuỗi được mọi thứ lại với nhau. Ngay cả ông cũng phải chứng kiến tận mắt mới dám tin rằng Luffy mũ rơm, người được Kuma gửi gắm hy vọng, chính là thần mặt trời Nika. Lão tiến sĩ công nhận Kuma đã đúng và Booster Call chỉ là trò chơi nhỏ đối với Luffy. Mọi người trên thế giới này đều ngóng đợi sự xuất hiện của Nika suốt hàng trăm năm qua. Chuyển tới bờ biển đông bắc đảo Egghead, con tàu vừa phá hủy chiến hạm đang tới gần chỗ này. Những người trên đó khá bất ngờ khi thấy trận chiến đang thực sự diễn ra đúng như những gì báo đã viết. Đám hải quân bên trong chưa nhận được lệnh từ cấp trên nên không dám đánh trả các pacifista. Một tên lính báo cáo với cấp trên rằng chúng sắp đụng độ với một con tàu khổng lồ đến mức không tưởng. Tên chỉ huy nhận ra con tàu, hắn lập tức thông báo chuyện này với các chiến hạm khác. Đám chỉ huy rất bất ngờ khi thấy con tàu này, chúng vốn nghĩ rằng những kẻ trên con tàu đó đã tan rã cách đây hàng trăm năm rồi. Trên tàu, hai vị thuyền trưởng quyết định sẽ lao thẳng vào đám hải quân mà không dừng lại. Nhận ra điều đó, đám chỉ huy ra lệnh cho toàn bộ hạm đội nhắm vào con tàu mà tấn công. Cơn mưa đạn pháo sau đó được hải quân bắn vào con tàu, tuy nhiên tất cả chúng chỉ như mũi đốt inox. Con tàu khổng lồ không bị tổn hại chút nào, nó vẫn đang lao vun vút về phía trước. Hai vị thuyền trưởng huyền thoại Dory và Brogy đã cầm sẵn vũ khí trên tay. Ngay khi con tàu tới nơi, họ nhảy xuống tàu chiến hải quân rồi bắt đầu thị uy sức mạnh. Brogy nói rằng bọn họ tới để đón Luffy. Dory thì chơi đùa không biết từ giờ có phải gọi Luffy là thần mặt trời hay không. Đám hải quân thông báo với toàn bộ lực lượng rằng băng hải tặc khổng lồ đã xuất hiện. Sau khi đập tan tàu địch, Brogy kêu gọi những người anh em cùng tham chiến, nói rồi ông nhảy thẳng lên đảo. Theo ngay phía sau là Dory, con tàu đại Eric huyền thoại mang theo những chiến binh khổng lồ cũng cập bến ngay sau đó. Khi tất cả đã tập hợp đông đủ, hai vị thuyền trưởng là Xích cự quỷ Brogy và Lam cự quỷ Dory phân công nhiệm vụ. Họ bảo những người anh em chia sang hai bên rồi phá hủy hết những con tàu hải quân, riêng hai người họ sẽ tiên phong tiến vào bên trong. Các thuyền viên vô cùng hào hứng nhận lệnh, với sức mạnh áp đảo tuyệt đối của mình. Bọn họ chỉ đơn giản là lao tới rồi đập nát hết mục tiêu, hoàn toàn không có sự phản kháng nào tới từ phía hải quân. Việc dễ quá nên chỉ cần số ít người làm, những người mạnh nhất nhanh chóng tập hợp lại với hai vị thuyền trưởng rồi cùng nhau tiến vào trong đảo. Từ trên Labo Phạt, nhóm Usopp đã quan sát thấy sự xuất hiện của băng hải tặc khổng lồ. Bọn họ vừa bất ngờ vừa vui mừng khôn xiết khi thấy những chiến binh khổng lồ đã tìm được nhau. Tuyệt vời nhất phải kể tới là việc Brogy và Dory đã thân thiết trở lại. Năm xưa, chỉ vì cãi nhau xem con vua biển ai săn được to hơn mà hai người này đã cãi nhau rồi giao chiến suốt hàng trăm năm. Băng hải tặc khổng lồ mất đi thuyền trưởng nên đã tan rã từ đó. Thế rồi vào một ngày của vài năm trước, băng mũ rơm đã vô tình gặp hai người này. Họ vô cùng kinh ngạc trước niềm kiêu hãnh to lớn mà Brogy và Dory thể hiện với tư cách là những chiến binh. Đây cũng chính là ước mơ của Usopp, được trở thành một chiến binh dũng cảm của biển cả và sống với niềm kiêu hãnh. Ở một hòn đảo khác, băng mũ rơm cũng gặp Cassie và Oimo rồi trở thành bạn bè với họ.
Bây giờ tất cả những người bạn khổng lồ này đang có mặt tại đây và chiến đấu với hải quân. Nhóm Usopp không hiểu sao họ lại biết chuyện này mà tới. Edison cho rằng họ có thể đã nghe được tin tức từ đâu đó, vì chuyện này là một cuộc tấn công có liên quan đến chính phủ nên chắc chắn sẽ lên báo. Usopp đồng ý với quan điểm của Edison, anh hiểu những người bạn khổng lồ không tới để gây chiến mà để giúp cả băng thoát thân. Vì thế nên tất cả phải chuẩn bị sẵn sàng để ra khơi bất cứ lúc nào. Nami gọi điện hỏi thăm tình hình bên phía Brook. Trong khi ông Sương vẫn lạc quan yêu đời thì Lilith lại kêu trời lên vì méo biết làm cách nào để dừng Sunny lại. Nếu con tàu rơi khỏi đảo rồi va vào kết giới thì chắc chắn sẽ nổ tung. Ở chỗ Zoro, anh chàng vẫn đang chiến đấu với Rob Lucy. Trong khi Zoro muốn nhanh chóng kết thúc cuộc chiến để tập hợp với đồng đội thì Rob Lucy lại muốn giữ chân Zoro ở đây. Vì hắn biết rõ băng mũ rơm sẽ không bao giờ bỏ lại bất kỳ ai nên chỉ cần Zoro còn ở đây thì kế hoạch đào tẩu của họ sẽ thất bại. Jinbe thì vẫn đang tức tốc chạy tới để giúp Zoro một tay. Bên ngoài bờ biển, thiệt hại của hải quân là rất lớn khi mà 30 tàu nhỏ và vừa đã bị đánh chìm. Phó đô đốc Red King hạ lệnh đưa chiến hạm lên thay thế, tàu nhỏ và vừa lập tức rút lui. Ông quyết định sẽ tấn công các Pacifista dù biết rằng chúng là vũ khí của mình, tuy nhiên trong hoàn cảnh này thì chẳng có lựa chọn nào khác. Trong khi cuộc chiến đang diễn ra ngày càng dữ dội thì tại một nơi khác trên đảo, hai thành viên chủ lực của băng hải tặc tứ hoàng dâu đen bất ngờ xuất hiện ở đây. Chúng đã chuẩn bị sẵn một âm mưu gì đó và bắt đầu tiến vào bên trong đảo để thực hiện, trở lại trung tâm cuộc chiến. Bonnie vẫn chưa hết xúc động khi được tận mắt chứng kiến thần mặt trời Nika mà hai cha con vẫn luôn kiếm tìm. Luffy thấy cô em cứ khóc suốt từ nãy bèn hỏi xem có chuyện gì. Bonnie nói rằng mình vẫn luôn tìm kiếm Luffy, cũng chính là thần Nika. Tuy nhiên Luffy lại bảo không biết Nika là gì. Bonnie nói cô mong muốn có thể tung ra cú đấm cao su giống như Luffy. Bây giờ cô muốn Luffy hãy tung cú đấm đó vào Saturn để trả thù cho Vegapunk. Nghe đến đây anh chàng mới để ý đến lão tiến sĩ. Luffy hoảng lòi mắt ra ngoài khi thấy cái lỗ to đùng trên bụng ông ấy. Saturn thì có một bài hát mãi, ai tới hắn cũng gọi là loại côn trùng và bảo phải chết. Bonnie nghe xong liền thỉnh cầu Luffy hãy đưa mọi người rời khỏi đây. Anh chàng nhận lời rồi bảo Bonnie hãy làm theo mình. Luffy tích cực quay tay nhưng vận may chưa tới thì đã bị Saturn nháy mắt cho hộc máu. Tuy nhiên chiêu đó chẳng si nhê gì, lần này anh chàng quay cả hai tay rồi tự tin tiến tới chỗ Saturn. Khi đã khởi động xong, Luffy tung ra hàng loạt cú đấm liên tiếp vào mặt lão quái vật khiến hắn máu me be bét. Thứ sức mạnh vượt ngoài sức tưởng tượng của Luffy đã lay động tâm trí Bonnie, nó khiến cô bé tin vào truyền thuyết về Nika, tin vào lời thổ lộ của người cha Kuma với tiến sĩ Vegapunk, rằng Luffy chính là vị anh hùng sẽ xuất hiện và thay đổi thế giới thật mạnh mẽ. Sau một lúc massage ra mặt cho Saturn, Luffy quyết định tặng thêm cho lão một phát massage toàn thân bằng cú đấm siêu chất lượng. Nó đẩy lùi Saturn bắn thẳng vào tòa nhà phía sau rồi còn được tòa nhà đè lên nữa. Nhân cơ hội này, Atlas vác Kuma lên rồi bảo mọi người mau rời khỏi đây. Bonnie rủ ông Vegapunk đi cùng nhưng tiếc là không thể, là một chuyên gia y học. Lão tiến sĩ nói rằng nếu di chuyển thì mình sẽ chết. Đô đốc Kizaru bất ngờ xuất hiện rồi tung chiêu kết liễu người bạn thân của mình. May cho ông là Sanji đã tới và sút tan cú bắn ánh sáng đó. Kizaru thấy vậy sướng ra mặt. Franky thì hoảng lòi mắt khi chứng kiến đồng đội có thể phá hủy cả tia laser. Sanji khẳng định chắc nịch với Kizaru rằng tình yêu còn mạnh hơn cả ánh sáng. Anh bảo Franky hãy lo cho Bonnie, hiểu ý đồng đội. Franky cùng với Atlas đưa hai cha con Bonnie rời khỏi đây. Luffy dành lời khen cho cú đá tuyệt vời của Sanji. Đô đốc Kizaru than thở rằng nếu không mang được thủ cấp của mấy thằng về thì ông sẽ rất mất mặt. Sanji bảo ông chú chỉ cần viết một lá thư xin lỗi là được, ở chỗ Thánh Saturn. Lão đang định nằm nghỉ thêm một chút thì bất ngờ nghe thấy tiếng nói của Katarina Devon. Con ả này bất ngờ đến choáng ngợp khi lần đầu được thấy loại sức mạnh kỳ lạ của Ngũ Lão Tinh. Ả đi tới chỗ Saturn rồi chạm tay vào lão, sau đó Devon nói đã hoàn thành nhiệm vụ. Thánh Saturn không hiểu bọn này tới đây làm gì, lão hỏi lý do chúng phục tùng dâu đen. Devon trả lời ngắn gọn rằng Tech đặc biệt. Saturn hiểu ý của ả ta đang nói tới dòng máu của Tech. Lão hỏi tiếp xem bọn này đang có âm mưu gì, đáp lại, siêu thanh Van Augur nói thứ chúng nhắm tới là thế giới. Nói rồi cả hai né nhẹ đòn tấn công của Saturn rồi rời đi bằng năng lực của Van Augur. Hắn dịch chuyển cả hai tới một nơi trên hòn đảo. Tên này giải thích với Devon rằng mình vẫn chưa thành thạo trái ác quỷ này nên chỉ sử dụng được như vậy, không biết tên bẩn bựa Caribou từ đâu chui ra. Hắn vội vàng đuổi theo hai thành viên băng dâu đen rồi bày tỏ lòng ngưỡng mộ với chúng. Caribou nói hắn ra khơi với hy vọng được giống như người nào đó, và ước mơ của hắn là trở thành một trong những thuộc hạ của dâu đen. Caribou tha thiết van xin hai tên trước mặt cho mình được gặp dâu đen. Caribou nói hắn có một thứ mà chắc chắn Tech sẽ rất thích, nếu có được nó thì vị thế của băng dâu đen sẽ còn được nâng cao hơn nữa. Van Augur biết thừa cái thằng lắm mồm này không đáng tin, hắn định cho Caribou đăng xuất ngay tại đây vì nghi ngờ tên này là người của chính phủ và đang muốn tiếp cận để ám sát thuyền trưởng của mình. Caribou mạnh miệng đáp lại rằng Tech sẽ xử đẹp cả hai nếu dám làm thế.
Lý do là hắn đang nắm trong tay thông tin cực kỳ giá trị mà người khác rất khó để có được. Caribou nhấn mạnh rằng thông tin này có thể làm cả thế giới phải chấn động. Van Auger nghe xong cũng thấy tò mò muốn biết nó là gì, thế nhưng đời nào Caribou tiết lộ, bởi vì thông tin đó chính là những vũ khí cổ đại trong truyền thuyết. Đầu tiên là sức mạnh kỳ quái của công chúa đảo người cá Shirahoshi, còn được gọi là Poseidon, tiếp đến là Pluton. Nó đang ngủ sâu dưới lòng đất Wano, những vũ khí cổ đại ấy được cho là có thể hủy diệt thế giới. Hiện tại chỉ có băng mũ rơm và hắn là những kẻ duy nhất biết được vị trí của cả hai vũ khí này. Caribou hứa sẽ dâng toàn bộ thông tin cho bọn chúng nếu được đưa tới chỗ thuyền trưởng Tech. Hắn chắc chắn rằng dâu đen sẽ rất thích chuyện này. Katarina Devon và Van Auger có vẻ như đang cân nhắc trước lời đề nghị của Caribou. Chuyển cảnh tới bờ biển Egghead, cuộc chiến càng đánh càng thua của hải quân với Pacifista vẫn đang diễn ra rất khốc liệt. Các Pacifista đang dùng khiên bong bóng để chống trả hỏa lực từ tàu chiến. Việc này buộc phó đô đốc Doberman phải ra lệnh rút lui để tìm phương án khác. Ông không muốn đối đầu với Pacifista vì như thế thì thiệt hại sẽ vô cùng lớn. Tuy nhiên vấn đề là Vegapunk đã trao quyền kiểm soát Pacifista cho Bonnie, bây giờ muốn dừng chúng lại là điều không thể. Phương án tốt nhất được các phó đô đốc đưa ra là tập trung vào việc lấy lại quyền điều khiển Pacifista, cũng có nghĩa là phải lấy được thủ cấp của Bonnie. Phó đô đốc Doberman ra lệnh cho tất cả các phó đô đốc khác phải rời bỏ vị trí để săn lùng bằng được Bonnie. Đường tháo chạy của con bé là từ trung tâm tầng công xưởng tới bờ đông bắc. Vừa hay phó đô đốc Tosa đang ở gần đó, ông ta thông báo đã xác nhận được mục tiêu và sẽ áp sát để thi hành mệnh lệnh. Nhóm Bonnie sớm nhận ra sự xuất hiện của tên này, bọn họ kích hoạt chế độ siêu tốc của đôi giày để cố gắng thoát khỏi sự truy đuổi của kẻ địch. Vì mới sử dụng đôi giày lần đầu nên Frankie có chút bỡ ngỡ, tuy nhiên anh chàng đã rất nhanh chóng làm chủ được tốc độ rồi bay một cách ngon vậy. Tưởng như vậy là sẽ cắt đuôi được tên hải quân kia rồi nhưng ai ngờ hắn vẫn bám sát ngay phía sau. Tosa bắp haki vũ trang vào bàn tay rồi lao vun vút tới hạ thủ Bonnie. Tưởng như sắp thành công rồi thì bất ngờ chiếc rìu khổng lồ của ai đó đập cho Tosa một phát bẹp dí. Nhóm Bonnie chưa hiểu chuyện gì vừa xảy ra. Đến khi nhìn lên trên thì mấy đứa mới tá hỏa vì không biết những người khổng lồ trước mặt từ đâu ra. Frankie không biết những người này là địch hay đồng minh nên chỉ muốn rời khỏi. Brogy và Dory cũng vậy, họ nói đã kiểm tra tờ truy nã của từng thành viên băng mũ rơm rất cẩn thận nhưng vẫn không nhận ra ai trong nhóm này. Phải đến khi nghe Frankie nói Luffy là thuyền trưởng của mình thì vấn đề mới được giải quyết. Dory và Brogy giới thiệu mình là chiến binh Elbaf. Cả hai rất biết ơn Luffy nên đã tới đây để giúp cậu ấy. Những người khổng lồ khác cũng nhanh chóng chạy tới chỗ này, họ nói sẽ bảo vệ mấy đứa bằng mọi giá. Nghe vậy Bonnie liền nói cho những người khổng lồ biết Vegapunk, Sanji và Luffy đang ở phía sau. Cô bé xin mọi người hãy giúp họ. Những cái tên này khiến Brogy thấy thật hoài niệm. Ông hứa chắc nịch với Bonnie rằng sẽ làm được. Dory giao nhóm Bonnie lại cho hai người anh em chăm sóc. Ông cùng với Brogy và những người còn lại sẽ thẳng tiến tới chỗ Luffy. Frankie đoán những người này chính là các đại chiến binh mà Usopp lúc nào cũng luôn mùng kể. Bên ngoài đảo, các phó đô đốc nhận ra Tosa đã gặp chuyện chẳng lành. Họ lập tức lên đảo để tiếp tục nhiệm vụ truy sát Bonnie. Douglas cưỡi một con vũ khí hải quái và sẽ tấn công trên biển. Thấy cô nàng Đôn bay qua nên bà ta gọi vào đi cùng cho vui. Bọn họ có nói chuyện với nhau về sức mạnh của người khổng lồ. Đôn kể rằng chỉ huy của cô hơn 20 năm về trước là một người khổng lồ. Douglas nhận ra người mà Đôn nhắc tới là Saul. Bà ta đánh giá Saul là một tay cứng cựa. Ở chỗ nhóm Bonnie, cả bọn vẫn đang vui vẻ rời khỏi đây mà không gặp bất lợi gì. Ở chỗ Thánh Saturn, lão ta biến đổi cơ thể sang hình dạng mới nhìn rất đáng sợ và đang tiến về trung tâm. Bất cứ thứ gì bị móng vuốt của lão chạm vào đều tan biến ngay tức khắc. Luffy thì muốn tận dụng cơ hội này để đưa Vegapunk đi nhưng ông ấy đã quá yếu. Lão tiến sĩ nói mình sẽ chảy máu nếu cử động. Nhịp tim của ông được kết nối với một thiết bị trên Labofast. Đô đốc Kizaru vẫn muốn tiếp tục vai diễn dở tệ của mình, thế nhưng Sanji đã sớm nhận ra điều đó. Anh bảo Kizaru hãy dừng lại rồi quay trở về. Đúng lúc này thì Saturn xuất hiện. Với hình dạng quái vật và cơn thịnh nộ của mình, Saturn đang muốn ăn tươi nuốt sống nhóm Luffy. Trong lúc đó, Vegapunk đã thay đổi ý định. Ông từ chối sự giúp đỡ của Luffy và muốn ở lại đây vì có một thứ mà ông nhất định phải bảo vệ. Ban đầu lão tiến sĩ hy vọng việc đè lấn quyền kiểm soát của Bonnie sẽ được giữ bí mật cho tới khi con bé lớn thêm chút nữa. Tuy nhiên với tình hình hiện tại thì Bonnie sẽ trở thành mục tiêu bị hải quân săn lùng suốt đời. Tiến sĩ Vegapunk xin Luffy hãy bảo vệ con bé. Sanji nhận ra Saturn đang bộc lộ bản chất một con quái vật thật sự của mình. Ánh nhìn trong mắt lão ta man dại, móng vuốt thì chứa đầy độc tố. Saturn quyết định xử lý Vegapunk trước tiên. Lão ta tung đòn triệt hạ nhắm vào vị tiến sĩ nhưng Sanji đã kịp thời có mặt giúp ông ấy thoát nạn. Tuy nhiên nếu cứ tiếp tục như này thì Vegapunk không trúng đòn cũng sẽ chết vì mất máu. Luffy đã nghĩ ra một cách, cậu làm trò con bò để thu hút sự chú ý của Saturn, sau đó cố tình chọc cho lão sôi máu lên. Đơn giản thế thôi nhưng lại hiệu quả. Saturn mắc bẫy rồi lăn ra tấn công Luffy. Ngay lập tức Luffy bảo Sanji đưa lão tiến sĩ rời khỏi đây, kể cả ông ấy có than vãn về cơn đau cũng mặc kệ. Lúc này Saturn mới biết lỗ mũi mình to hơn cả bò. Lão định quay lại tấn công Sanji nhưng bị Luffy ngăn cản. Cô cậu vẫn dùng chiêu chọc chó khi nãy và một lần nữa Saturn lại dính bẫy. Thế là Sanji thuận lợi đưa lão tiến sĩ rời khỏi đây. Bất ngờ đô đốc Kizaru xuất hiện rồi đạp Sanji bắn văng ra khỏi Vegapunk. Không còn do dự như trước, Kizaru tạo ra thanh kiếm laser rồi đâm nó xuyên qua vết thương cũ của ông bạn thân Vegapunk. Sanji và Luffy vô cùng hoảng hốt khi thấy lão rơi vào tình trạng nguy kịch, nhịp tim của ông ấy đang yếu đi rõ rệt. Đô đốc Kizaru đứng chững lại một nhịp vì vết thương lòng, tận dụng thời cơ.
Sanji nhanh tay nhanh mắt lao tới bế ông Vegapunk lên rồi tiếp tục công cuộc rời khỏi đây. Đô đốc Kizaru định đuổi theo thì bị Luffy phát hiện. Cậu hóa khổng lồ cơ thể rồi tóm lấy Kizaru bằng một tay, tay còn lại thì khóa chặt lão quái vật Saturn. Cậu tự tin tuyên bố sẽ không để hai kẻ này thoát khỏi đây. Luffy chứng minh lời nói bằng cách bóp cho đô đốc Kizaru thổ huyết tại chỗ. Tiến sĩ Vegapunk dành chút hơi thở cuối cùng để ngoái lại nhìn Luffy, ông mỉm cười mãn nguyện sau đó nhắm mắt xuôi tay. Nhịp tim của ông trên thiết bị kết nối cũng chỉ còn là một đường thẳng. Sanji vô cùng hoảng hốt khi biết tiến sĩ Vegapunk đã ngừng thở. Anh thắc mắc không biết trước khi mất ông ấy đã cười vì điều gì. Không lâu sau đó, một đoạn ghi hình được chuẩn bị trước của Vegapunk được phát lên. Đầu tiên, lão tiến sĩ gửi lời chào đến toàn thể mọi người trên thế giới. Ông giới thiệu mình là tiến sĩ Vegapunk, khoa học gia thiên tài vĩ đại và khiêm tốn nhất trên đời. Ông nói trước rằng thông điệp này sẽ gây choáng cho mọi người và xin tất cả hãy nhẫn nại, vì điều mà ông chuẩn bị tiết lộ chính là sự thật về thế giới này. Tập 1143 có tiêu đề Kế hoạch bí mật của Vegapunk, bản phát sóng căng thẳng trên toàn thế giới. Tiếp tục đoạn ghi hình của Vegapunk ở cuối tập trước. Nó đang được phát trên tất cả các thiết bị truyền tin trên toàn thế giới. Sự chú ý của người dân vào tin tức này đang mỗi lúc một lớn hơn. Trong đoạn ghi hình, Saka cho rằng mọi người cần có thêm thời gian để chuẩn bị lắng nghe. Tiến sĩ Vegapunk thì nghĩ chuyện đó không cần thiết vì dù sao đám báo chí cũng lan truyền nó đi khắp thế giới vào ngày mai. Saka lo sợ chính bọn chúng có thể sẽ thao túng tính xác thực của tin tức này. Anh đề xuất việc sử dụng các chi nhánh của hải quân trên khắp thế giới như một trạm truyền tiếp. Như thế thì tin tức sẽ được phát sóng cưỡng chế ở công suất tối đa. Đám hải quân khi nghe đến đây liền kiểm tra lại những con sên truyền tin của mình. Và quả thật chúng không thể nào dừng việc phát sóng này lại được. Ở chỗ Sanji, anh đang không hiểu tại sao lại nghe thấy cuộc trò chuyện của Vegapunk trong khi ông lão đang nằm bất tỉnh trên tay mình. Cùng có chung suy nghĩ với Sanji là nhóm Nami Usopp. Họ chưa biết sự tình bên dưới nên còn tưởng Vegapunk đang làm cho mọi chuyện rắc rối thêm. Chopper và Edison thì lý trí hơn. Hai người nhận ra việc này rõ ràng là rất bất thường, không thể nào có chuyện Saka vẫn còn sống được. Ngay cả Edison cũng không biết Stella đang muốn làm gì, ông ấy sợ rằng những người không hài lòng với bản phát sóng này sẽ cố phá hoại nó. Thế nên Stella đã bảo Saka chỉ cho mọi người 10 phút để chuẩn bị trước khi thông điệp được công bố. Saturn tự hỏi không biết Vegapunk muốn nói chuyện gì. Luffy thì phấn khởi trông thấy sau khi nghe được giọng của Saka, ở chỗ hai vị thuyền trưởng khổng lồ. Linh cảm mách bảo cho họ biết sắp tới sẽ có chuyện chẳng lành. Vì thế mà cả hai rất nóng lòng muốn tới yểm trợ cho Luffy. Trên đường đi họ bị một đám lính hải quân bao vây. Bọn này không nhiều lời mà ngay lập tức nã pháo vào thẳng mặt hai vị thuyền trưởng, tưởng gì chứ mấy thứ này đối với họ còn chẳng bằng gãi ngứa. Tình thế gấp rút, Brogy và Dory đánh nhanh diệt gọn cả đám lính hải quân chỉ bằng một đòn rồi sau đó tiếp tục di chuyển tới chỗ Luffy. Ở thánh địa Marija, bên trong phòng quyền lực, bốn vị trưởng lão đang thấy không hài lòng với những gì đang diễn ra trên đảo trứng. Họ hỏi Saturn xem đã xử lý xong Vegapunk chưa. Lão quái vật khẳng định Vegapunk đã đăng xuất, chính mắt lão thấy Kizaru tung đòn kết liễu ông ta. Thánh Wakiri cho rằng Vegapunk đã cài công tắc tử vong để khi ông ta chết thì thông điệp này sẽ được phát đi, không ai biết trong thông điệp đó có gì. Thứ duy nhất có thể chắc chắn là nó được phát ra từ Egghead. Thánh Jupiter đoán rằng nơi khả thi nhất chỉ có thể là tầng thí nghiệm và nó đang được bảo vệ bởi rào chắn. Ở vương quốc Dressrosa tại Tân Thế Giới, người dân nơi này đang truyền tai nhau về sự việc chấn động của tiến sĩ Vegapunk. Họ tin rằng chuyện mà lão tiến sĩ sắp tiết lộ sẽ phải kinh thiên động địa lắm, thế nên tất cả bảo nhau cùng tới quảng trường để theo dõi buổi phát sóng này. Trong đám đông có cả công chúa Rebecca và những cận vệ tộc người lùn. Mấy người này rất thật thà nên đã tin những gì được viết trên báo, rằng Luffy đang bắt cóc tiến sĩ Vegapunk. Rebecca thì khác, cô tự tin nói với họ rằng Lucy sẽ không bao giờ làm chuyện hèn hạ như vậy. Nghĩ kỹ thì thấy cũng có lý nên hai anh chàng cận vệ đã thay đổi suy nghĩ mà tin tưởng vào Luffy. Chuyển tới làng cối xay gió tại biển Đông, mọi người đã biết về tin tức tiến sĩ Vegapunk livestream kể chuyện. Tuy nhiên họ vẫn chưa hiểu được chuyện đó với chuyện Luffy bắt cóc Vegapunk đầu đuôi nó ra làm sao. Mọi người đề xuất với trưởng làng việc nuôi một con sên truyền hình nhưng ông ấy đã từ chối vì quá tốn kém. Tại thị trấn Water Seven thuộc Đại Hải Trình, ngay khi bắt sóng được tin tức về tiến sĩ Vegapunk, Icebox đã cho gọi cô thư ký Alice để chuẩn bị sên truyền hình cỡ lớn. Vẫn như thường lệ, cô nàng này luôn hoàn thành xuất sắc mọi việc trước cả khi Icebox kịp ra lệnh. Màn hình đã được chuẩn bị xong, lệnh triệu tập toàn bộ người dân đã được ban bố dù cho hiện tại ở đây đang là ban đêm. Ở chỗ tên lều báo Morgan, hắn ta cùng với tất cả mọi người đang tập trung trước màn hình để theo dõi từng diễn biến mới nhất của tiến sĩ Vegapunk. Morgan nhận ra thứ đang được phát chỉ là băng ghi hình từ trước, còn hiện tại chắc chắn Egghead đã bị Booster Call biến thành biển lửa rồi. Chuyện này càng làm Vivi thấy lo lắng hơn. Cô hy vọng Luffy không gặp phải mệnh hệ gì. Trên khắp các vùng biển còn lại, người dân ai nấy đều yêu quý và ngưỡng mộ tiến sĩ Vegapunk. Họ tin rằng thứ mà ông ấy sắp tiết lộ phải là một phát minh thế kỷ hoặc cái gì đó tương tự. Ở hậu quốc Kamabaka, Ivan cùng với mọi người đã tập trung lại để lắng nghe thông điệp từ tiến sĩ Vegapunk. Họ nghe danh lão tiến sĩ đã lâu nhưng đây là lần đầu được nhìn thấy ông ấy. Ai cũng phải trầm trồ vì cái đầu kỳ lạ và khả năng tạo ra những chuyện động trời của Vegapunk. Sabo hỏi sếp Dragon việc Vegapunk có thực sự đang tiết lộ sự thật của thế giới không. Câu hỏi này làm Dragon nhớ lại cuộc trò chuyện với Saka cách đây không lâu. Khi đó anh ta đã nói một cách chắc chắn rằng mình sẽ sớm chết. Ở chỗ nhóm Bonnie, sau một lúc di chuyển thì bọn họ đã thấy được con tàu của băng hải tặc khổng lồ. Nó chính là đại Eric huyền thoại, ai cũng phải trầm trồ trước sự khổng lồ của nó. Theo như kế hoạch thì cả nhóm sẽ lên tàu đợi mọi người trở về rồi sau đó sẽ lập tức ra khơi. Tại trung tâm hòn đảo,
Luffy đang thấy rất vui vì nghe giọng của lão Băng và Saka thì có vẻ như họ vẫn ổn, do đó cậu quyết định sẽ xử lý hai lão già này. Bất ngờ cả Kizaru và Saturn tấn công Luffy nhưng cậu đã dễ dàng né hết tất các chiêu thức đó. Luffy chưa biết bạn bè của mình đã thoát khỏi đây cho nên cậu quyết tâm phải giữ hai lão già này lại. Mũ rơm cầm mỗi lão một tay rồi kéo về tít phía sau để lấy đà. Tiếp đó, cậu đập hai lão vào nhau bằng chiêu thức có tên Booming Dawn, uy lực tỏa ra từ chiêu vừa rồi là vô cùng khủng khiếp. Đến khi Luffy buông tay ra, hai lão già bẹp dí và mềm oặt như một cái bánh cao su vừa bị ép. Còn Luffy chính là thợ làm bánh, cậu ta dùng ngón tay xoay tròn hai lão một lúc sau đó lấy đà ném cả hai bay tít đi xa. Đám lính hải quân dùng cả ống nhòm cũng không phát hiện ra hai cục tròn tròn vừa bị Luffy ném đi là thứ gì. Đô đốc Kizaru cứ thế đâm uỳnh vào một tàu chiến làm nó phát nổ ngay lập tức. Luffy cười như bố đẻ em bé khi chứng kiến cảnh đó. Còn Saturn thì lợi hại hơn rất nhiều, lão ta có thể làm chủ được tốc độ siêu nhanh đó rồi xoay tròn cơ thể để đổi hướng quay trở lại chỗ Luffy làm cu cậu hoảng lòi mắt. Luffy không biết phải làm thế nào thì mới hạ gục được lão già này, thế nên trước mắt cứ chuồn là thượng sách. Ở chỗ con tàu vừa phát nổ, đám lính hải quân lo sốt vó khi nhận ra thứ vừa đâm vào tàu chính là đô đốc Kizaru. Khỉ vàng lấy tay che đi ánh mắt của mình và nằm đó thở hổn hển vì vết thương quá nặng. Vết thương này không phải do Luffy gây ra mà chính là vết thương lòng. Kizaru đã hoàn toàn gục ngã sau khi tự tay sát hại người bạn thân nhất của mình. Thánh Saturn vẫn đang chơi trò mèo đuổi chuột với Luffy. Hai ông cháu đang đùa vui thì Saturn bị mấy tên trưởng lão ở Marija thúc giục. Bọn chúng nói không thể để đoạn ghi hình của Vegapunk tiếp tục được phát sóng. Saturn hiểu rằng mình phải nhanh chóng xử lý Luffy, thế nhưng năng lực éo có thì xử lý kiểu gì được. Đánh mãi cũng không trúng nổi phát nào, quá bất lực. Saturn buộc phải dùng đến phương án cuối cùng, lão quyết định thực hiện nghi thức triệu hồi. Ngay sau đó một vòng tròn ma thuật xuất hiện ở phòng quyền lực, bốn tên trưởng lão cứ thế nối đuôi nhau mà bước vào đó. Bên ngoài bờ biển, đám lính hải quân sợ chết khiếp khi chứng kiến những tia sét đen ma quỷ mạnh khủng khiếp giật đùng đùng trên đảo. Luffy cũng vậy, vì là lần đầu nhìn thấy cảnh tượng này nên cậu đang thấy rất choáng ngợp. Trước mặt Luffy, ngoài Saturn ra thì còn có 4 vòng tròn triệu hồi cùng với 4 cột sét đen nhìn rất đáng sợ. Sanji thì đã thấy chuyện này một lần rồi, anh nhận ra nó giống lúc lão nhện già xuất hiện. Tập 1144 có tiêu đề Cơn ác mộng tồi tệ nhất. Ngũ lão tinh hội tụ, bên ngoài bờ biển, toàn bộ hạm đội từ lính lác đến phó đô đốc đều phải ngơ ngác ngỡ ngàng bật ngửa khi chứng kiến cùng lúc 4 cột sét đen xuất hiện. Sức mạnh khủng khiếp mà nó tỏa ra làm bất cứ ai cũng phải lạnh sống lưng. Bọn chúng nhận ra việc này giống với những gì đã xảy ra khi Thánh Saturn đặt chân lên đảo, bên phía băng hải tặc khổng lồ. Tất cả các thành viên đã chuyển sang trạng thái hủy diệt, không còn vẻ mặt tươi cười nữa mà thay vào đó, ai nấy đều giống như một hung thần sẵn sàng xóa sổ bất cứ kẻ địch nào ngáng đường, kể cả đó có là Ngũ lão tinh hay bố của Ngũ lão tinh cũng xử hết. Ở chỗ nhóm Bonnie, cả bọn đang nhìn về phía mấy cột sét đen mà thấy lo lắng cho những người bạn của mình. Trong khi đó Luffy vừa kéo dài cổ ra chỗ Saturn để thăm dò tình hình, cậu đã nắm được vị trí của mấy vòng tròn kia. Sanji ở gần đó cũng nhận ra chuyện này không bình thường chút nào. Anh mau chóng đưa lão tiến sĩ rời đi để còn thông báo tình hình cho nhóm Nami, chuyển tới phòng quyền lực ở thánh địa Marija. Đoạn ghi hình của Vegapunk vẫn đang được phát sóng. Saka nói rằng chỉ cần chờ khoảng 7 phút rồi sẽ bắt đầu công bố sự thật về thế giới. Anh tin không có ai đủ gần Egghead để có thể chặn được luồng sóng này, thế nhưng sự thật thì hoàn toàn ngược lại. 4 tên trưởng lão mới vừa nãy còn ở đây nhưng hiện tại đã chuẩn bị xuất hiện ở Egghead rồi, tranh thủ lúc chờ đợi. Saturn lại rủ thằng cháu Luffy chơi trò đuổi bắt cho đỡ chán. Không lâu sau, 4 lão quái vật kia cuối cùng cũng xuất hiện, mỗi lão chui ra từ một vòng tròn làm cho khung cảnh càng trở nên kinh dị hơn. Luffy hoảng hốt tột độ khi đếm được có tận 5 con quái vật đang ở đây. Saturn không muốn thằng cháu quá sợ hãi nên đã tạo ra một làn khói che khuất tầm nhìn. Thế nhưng Luffy vẫn dễ dàng cảm nhận được sự hiện diện mỗi lúc một rõ rệt hơn của 4 con quái vật kia. Khi đã hoàn tất việc biến đổi, cả 5 con quái vật khổng lồ lừng lững bước tới chỗ Luffy. Bọn chúng được giới thiệu chính thức bắt đầu từ Thánh Jupiter, Soulcat, Thánh Nezuro, Bakostu, Thánh Wakiri, Fancy, Thánh Mars, Isumet, cuối cùng là Thánh Saturn, Gyuki. Chỉ riêng việc cả 5 con quái vật này cùng lúc xuất hiện ở đây đã đủ làm cho hòn đảo không chịu nổi. Những công trình cứ thế đổ sập xuống theo từng bước chân của bọn chúng. Luffy không muốn chuyện này tiếp tục, cậu luồn lách đánh võng xung quanh mấy tên này sau đó nhảy ra trước mặt chúng. Luffy tuyên bố cả 5 thằng đã bị một mình cậu bao vây, không thằng nào được tiếp tục phá phách nữa. Mũ rơm sau đó hóa khổng lồ cơ thể nhưng chưa kịp ho he gì thì đã bị Saturn nháy mặt cho bẹp dí. Thánh Nezuro phóng đi với tốc độ nhanh đến không tưởng, mục tiêu của lão là đám Pacifista. Nezuro biến đổi về dạng lai nửa người nửa thú, với sức mạnh khủng khiếp cùng thanh cực phẩm đại bảo kiếm trên tay. Lão quái vật lao tới chém gục một con Pacifista rồi rời đi nhanh tới mức đám hải quân còn không nhìn thấy gì. Cứ thế, lão già này chạy dọc bờ biển rồi chém hết tất cả những con Pacifista còn lại. Nhát chém của lão không hủy diệt đám Pacifista mà chỉ làm đóng băng chúng. Chỉ trong chớp mắt, những tên lính hải quân bàng hoàng thông báo với nhau rằng Pacifista ở chỗ mình đã bị vô hiệu hóa. Bọn chúng cử người tới để kiểm tra tình trạng của đám Pacifista. Kết quả cho thấy bọn người máy này đều bị đóng băng một phần mạch não nên tạm thời bị vô hiệu hóa. Nhân cơ hội này, Phó Đô đốc Doberman hạ lệnh cho binh lính mau đi tiêu diệt Bonnie và băng mũ rơm ở chỗ Luffy. Sau khi Thánh Nezuro xuất trận thì tới lượt Thánh Mars, với hình dạng giống như một con chim khổng lồ. Lão ta đang thẳng tiến bay về phía phòng thí nghiệm. Nhận ra điều đó, Sanji lập tức thông báo cho nhóm Nami bằng mọi cách phải rời khỏi đó.
bởi vì một con quái vật cực kỳ nguy hiểm đang bay lên đấy. Nami và Usopp nghe xong vẫn chưa hiểu lắm, với lại mọi người còn chưa tập trung đủ nên họ không thể rời đi được. Vừa nói xong thì tiếng kêu thất thanh của ai đó vang vọng tới, mỗi lúc nó một to hơn làm cả bọn bắt đầu thấy lo sợ. Và rồi trong khoảnh khắc tiếp theo, Sunny bất ngờ lao vút ra từ trong bụi cây làm ba đứa hoảng lòi mắt, Lilith còn sợ đến mức vừa lòi mắt vừa chảy cả nước mũi. Duy chỉ có Brook là vẫn thư thả uống cà phê như chẳng có chuyện gì. Robin thì vẫn đang bị thương nên ngồi im một chỗ xem xiếc thú. Cùng lúc đó, ở bên ngoài Labophas, Thánh Mars đã bay tới nơi, lão ta quyết định sẽ tiến vào bên trong bằng cách đâm thẳng vào rào chắn. Usopp đang thông báo tình hình cho Sanji, nhìn chung là Lilith, Brook và Sunny đã đến được điểm hẹn an toàn. Ngay khi hoàn hồn, Lilith lập tức lao tới tẩn cho Brook một trận vì cái tội làm liều. May mà Usopp đã xuất sắc dùng chiêu ngôi sao xanh để tạo ra một bụi tre khổng lồ ngăn Sunny lại chứ không thì đi đời cả lũ. Anh chàng xạ thủ nói thêm với Sanji rằng Zoro và Jinbe vẫn chưa về nên không thể rời đi được. Sanji nghe xong liền gọi ngay cho Jinbe để xem thế nào. Ông lái tàu nói mình đã hiểu tình hình, dù cuộc chiến của Zoro chưa kết thúc thì ông cũng sẽ cưỡng ép đưa cậu ta về, cách chỗ Jinbe không xa. Zoro và Rob Lucy vẫn đang giao chiến nảy lửa, dù cho cả hai đã bung rất nhiều sức để triệt hạ đối phương nhưng chưa có kết quả. Đánh qua đánh lại một hồi mà chỉ thấy cây cối bị chém đứt chứ chưa ông nào bị thương cả. Trong khoảnh khắc đối đầu trực diện, hai thằng lao thẳng vào bem nhau thì đột nhiên cả hai cảm nhận được luồng haki kỳ lạ mới xuất hiện, nó mạnh tới mức làm hai thằng phải tái mặt mà tự hỏi là của ai. Tạm gác chuyện đó sang một bên, cả hai tiếp tục phóng hết tốc lực tới dứt điểm đối phương nhưng một lần nữa luồng haki này lại gào thét. Cuộc đọ sức vẫn chưa phân thắng bại nhưng hai thằng phải dừng lại một nhịp để nói về cái thứ haki đáng sợ vừa rồi. Rob Lucy thừa nhận bị nó làm cho lạnh hết sống lưng. Zoro thì cảm nhận được luồng haki đó bao trùm cả hòn đảo. Nói xong cả hai lại lao vào bem nhau nhiệt tình. Vẫn là kịch bản cũ lặp lại khi mà hai thằng cứ chạy vòng vòng đuổi nhau rồi lại tung đòn tấn công, thằng này đánh thì thằng kia đỡ, đỡ xong thì lại đánh trả. Cứ lòng vòng mãi chả đi đến đâu, khổ nhất vẫn là cây cối xung quanh. Đang sống vui sống khỏe thì bị hai thằng ất ơ từ đâu kéo tới chém cho chết như ngả dạ. Jinbe đang bay cũng tí thì bị liên lụy. Ông đã gần tới nơi và thấy Zoro vẫn đang đánh nhau, Jinbe liền mách cho Sanji biết chuyện đó. Lông mày xoăn nghe xong tức điên chửi Zoro là thằng khốn khiếp đã đẩy cả nhóm vào nguy hiểm, đúng là cái thằng vô dụng. Các câu khác Zoro có thể không nghe thấy chứ riêng câu thằng vô dụng là anh nghe rõ một một. Đầu tảo quyết định sẽ dứt điểm con báo ngu ngốc kia ngay lập tức chứ không thì chết nhục mất. Rob Lucy cũng chẳng vừa, hắn sử dụng trạng thái mạnh nhất để lao tới tấn công Zoro. Thế nhưng Zoro lúc này không phải Zoro lúc nãy, anh ao chỉnh Rob Lucy về mọi mặt, né tất cả đòn tấn công của chú báo đần một cách hết sức đơn giản. Zoro sử dụng tuyệt kỹ tam kiếm phái Hu Hu Ha Ha phóng thẳng tới chém cho Rob Lucy tóe máu, đến cả Jinbe cũng phải đứng hình khi chứng kiến sức mạnh ấn tượng của người đồng đội. Bên ngoài bờ biển, Thánh nớt Zoro vẫn đang phi nước đại để xử lý nốt một nửa số Pacifista còn lại. Việc này chỉ là vấn đề thời gian vì đẳng cấp sức mạnh của lão quái vật này là quá khác biệt. Còn ở chỗ Luffy, cô cậu rất vinh dự khi được cả ba tên quái vật còn lại chăm sóc. Riêng Saturn thì không đáng lo vì lão già này có đánh đến sáng mai chắc cũng không trúng được phát nào. Thánh Jupiter thì khác, lão quái vật này to xác nhưng tốc độ vẫn rất đáng sợ, lại còn biết cả đào đất nữa. Chỉ với hai đòn tấn công là lão đã có thể nuốt Luffy vào bụng rồi. Cũng may là dạng quái vật của lão quá to nên Luffy vẫn đủ thời gian để tung cánh tay ra ngoài rồi theo đó chui ra. Trong một thoáng chủ quan, Luffy đứng đó bốc phét với lão run đất mà không để ý lão nhện đang tấn công mình. Lão ta túm được Luffy sau đó quay vòng tròn lấy đà rồi đập thẳng vào đầu lão lợn Wakiri. Tiếp đó, Saturn ném Luffy sang chỗ Jupiter để lão ta mukbang cho đỡ đói. Toàn bộ hành vi quấy rối trẻ em của ba lão già đã bị hai vị thuyền trưởng tộc khổng lồ phát hiện. Không một chút lo sợ, cả hai dũng mãnh lao tới để giải cứu thằng cu cháu Luffy. Đối đầu với họ là Saturn và Wakiri, về sức mạnh thì hai bên khá cân bằng. Tuy nhiên về độ linh hoạt thì Dory và Brogy vượt trội hơn hẳn, mỗi người túm lấy một con quái vật rồi phối hợp ăn ý đập chúng vào nhau. Tranh thủ thời cơ, hai vị thuyền trưởng lao tới xử lý nốt tên còn lại. Mỗi người một bên sau đó cả hai kết hợp với nhau tung ra chiêu thức ánh nắng của anh cắt phăng cái đầu lão quái vật, Luffy cũng theo đó mà bay ra ngoài. Cậu rất vui khi nhận ra người cứu mình là hai ông già tộc khổng lồ, tương tự như Luffy, Dory và Brogy cũng cười như được mùa vì gặp lại được thằng cháu yêu quý. Bên trên Labophas, điều tồi tệ nhất đã thực sự xảy ra khi Thánh Mars xâm nhập thành công vào bên trong mà không hề hấn gì. Sự hiện diện của lão ngay lập tức làm Jinbe phải chú ý, hình dạng quái dị và luồng haki vô thực mà Thánh Mars tỏa ra khiến Jinbe cảm thấy kinh hãi. Ông chạy lại chỗ Zoro để bảo cậu ta mau rời khỏi đây nhưng cái thằng đầu tảo này không chịu, vì Rob Lucy vẫn còn đứng nên Zoro muốn đánh tiếp. Đã thế lại được cả tên báo đốm ngu ngốc nữa, đã bị trọng thương rồi mà vẫn cố chấp không chịu bỏ cuộc. Sợ hai thằng đầu đất này lại tiếp tục đánh nhau nên Sanji phải giục Jinbe mau túm cổ đầu tảo đi ngay, biết rằng tình hình nguy cấp. Jinbe chạy tới cưỡng chế Zoro rồi kéo cậu ta đi. Ông cũng cẩn thận tặng cho Rob Lucy một chiêu thức karate người cá để ngăn không cho hắn ta đuổi theo, làm đến mức đó thì báo đốm cũng đành chịu. Tên này chuyển về dạng người thường rồi quỳ gục xuống vì vết thương quá nặng. Thánh Mars sau đó bay tới chỗ Rob Lucy, lão không quan tâm gì đến tên thuộc hạ này mà chỉ muốn biết vị trí của Jack. Báo đốm đứng hình mất 5 giây mới định hình được con quái vật khổng lồ trước mặt chính là sếp của mình. Hắn đáp rằng cô ta đang bị trói ở phòng điều khiển nằm ở tầng 4. Hai kẻ vừa chạy đi là Zoro và hiệp sĩ biển cả Jinbe. Ngoài ra vẫn còn 5 tên trong băng mũ rơm ở đây cùng với hai Vegapunk.
Bọn chúng đang chuẩn bị thoát đi từ lối sau tầng thí nghiệm, còn có 85 điệp vụ Cypherpol và 4 Seraphim bị giam ở tầng ngầm. Thời gian còn lại trước khi thông điệp của Vegapunk được phát đi là 6 phút. Nghe xong Mars dành lời khen cho Rob Lucy vì đã làm rất tốt. Dứt lời lão bay thẳng tới tầng thí nghiệm thì Rob Lucy đưa ra một thỉnh cầu, hắn xin chủ nhân tha mạng cho người đồng đội Kaku đang bị trọng thương và vẫn còn trong đó. Đáp lại, Thánh Mars nói chuyện đó là bất khả thi vì không thể lọc một con sâu bỏ khi tận diệt cả cái tổ của chúng. Trở lại chỗ Luffy và hai thuyền trưởng tộc khổng lồ. Bọn họ đang tay bắt mặt mừng nói chuyện với nhau sau quãng thời gian 2 năm mới gặp lại. Brogy nói rằng ở Elbaf có truyền thuyết về một vị thần mang hình dáng giống như Luffy bây giờ. Ông hỏi thằng cháu làm sao lại biết về vị thần đó mà mua quần áo giống hệt như này. Luffy không hiểu Brogy đang nói gì. Cậu muốn gác chuyện đó lại để chuồn khỏi đây trước đã. Tuy nhiên hai tên quái vật Wakiri và Saturn đã trở lại. Bọn chúng đang rất tức giận và muốn trả lại hết những gì mà hai thuyền trưởng khổng lồ vừa làm với mình. Dory có ngán gì đâu, thích thì chiều mà yêu thì cưới luôn. Luffy bảo hai ông già không được phí thời gian ở lại mà phải thoát khỏi đây ngay. Dory nói đã nghe Sanji kể về việc đó. Lông mày xoăn còn nhờ họ chuyển lời tới Luffy rằng tất cả sẽ tập hợp ở đầu bên kia đảo. Hai vị thuyền trưởng cho biết họ đã quyết định tới đây giúp băng mũ rơm sau khi xem tin tức trên thời sự. Nó nói rằng Luffy là đại ác nhân đã bắt cóc tiến sĩ Vegapunk. Mũ rơm nghe xong chỉ biết cười vì điều đó quá hài hước. Điểm qua một chút về vị trí của băng mũ rơm hiện tại. Luffy cùng với hai vị thuyền trưởng tộc khổng lồ đang ở trung tâm hòn đảo. Sanji và Vegapunk đã di chuyển được một đoạn. Nhóm Bonnie thì đã gần tới được con tàu đại Eric. Nhóm Nami Usopp vẫn ở trên Labo Phase. Dory lấy ra chiếc tù và của mình rồi thổi nó, âm thanh lớn đến mức có thể vang vọng cả hòn đảo. Các thuyền viên băng cự nhân nhận ra tín hiệu của thuyền trưởng. Điều này có nghĩa là ông ấy đã tìm được Luffy và tất cả sẽ tập trung về thuyền để rời khỏi đây. Đó là kế hoạch mà cả băng đã bàn bạc với nhau từ trước khi tới hòn đảo. Wakiri đủ thông minh để nhận ra chuyện đó. Lão nói sẽ dùng tù và của mình để đập tan mơ mộng chạy trốn của nhóm Luffy. Nói rồi lão lợn già thét lên một tiếng mạnh kinh khủng khiếp nhắm thẳng vào ba ông cháu. Nó chẳng khác gì một cơn bão cực mạnh càn quét tất cả mọi thứ trên đường đi Seoul nó. Ngay cả hòn đảo to lớn cũng phải rung chuyển dữ dội vì tiếng thét của lão. Những tên lính hải quân yếu đuối thậm chí còn bị đánh gục dù khoảng cách là rất xa. Dory và Brogy thì nhẹ nhàng hơn. Họ chỉ bị tiếng thét của lão quái vật đẩy lùi một chút. Tuy nhiên Luffy mới là điểm nhấn. Thằng nhóc này không những bị thổi bay trang phục mà ngay cả mắt mũi với các vết sẹo cũng bay ra khỏi cơ thể. Đến chính bản thân Luffy còn không tin nổi vào chuyện đó. Cậu nhờ hai ông già giữ những thứ đó lại giúp mình. Đến khi Wakiri mỏi mồm không thét nữa, Luffy mới có thời gian để lắp lại mọi thứ vào vị trí ban đầu. Chứng kiến thứ sức mạnh ảo ma của Luffy làm hai vị thuyền trưởng thấy rất thú vị. Họ công nhận cậu nhóc đã mạnh lên rất nhiều. Tuy nhiên đáng nói nhất phải là con lợn trước mặt. Dory muốn biết hắn ta là ai mà lại có thể thét ra tiếng gầm chứa haki bá vương khủng khiếp tới vậy. Luffy cũng không rõ danh tính của tên này, chỉ biết rằng hắn là một người quyền lực của chính phủ. Wakiri lúc này cay lắm, lão lấy đà rồi quay vòng tròn nhắm thẳng tới chỗ Luffy, đáp lại. Hai vị thuyền trưởng chủ động dựng tấm khiên chắn lên để phòng thủ đòn tấn công của lão. Wakiri hỏi hai người có biết Luffy thực sự là ai không. Chẳng cần suy nghĩ, cả hai đồng thanh nói cho lão biết Luffy chính là bạn của mình. Họ còn tặng thêm cho lão một cú và cực mạnh rồi bắn tít ra xa. Tiếp theo là đến lượt Saturn. Lão nhẹ già tuyên bố sẽ xóa sổ Luffy khỏi dòng lịch sử thế giới. Lão ta lấy hơi sau đó phun ra những tia độc từ miệng của mình. Nhận ra điều đó, Luffy nhanh trí tóm lấy một cây dừa rồi chế tạo nó thành gậy bóng chảy. Cậu còn cẩn thận quét cả sơn cho nó để tăng tính thẩm mỹ. Tiện thể Luffy tạo ra một cái mũ bóng chảy cho đủ bộ. Mũ rơm sau đó dùng cái gậy để gom hết lọc độc của Saturn rồi đánh trả lại cho lão. Ngay khi va chạm thì chúng lập tức phát nổ làm Luffy hoảng lòi cả mắt. Tranh thủ thời cơ, mọi người bảo nhau nhanh chóng quay về tàu để còn rời khỏi đây. Luffy nhắc cho họ biết rằng mấy lão già kia vẫn còn sống vì chúng bất tử, dù có đánh kiểu gì thì đám quái vật đó vẫn hồi phục trở lại. Dory và Brogy đã sống rất lâu nhưng họ chưa hề nghe về thứ năng lực nào như vậy, cũng không có chủng tộc nào làm được thế. Mà dù cho bọn chúng có là gì thì điều tốt nhất nên làm lúc này là chuồn thật nhanh khỏi đây, ở chỗ nhóm Usopp. Cả bọn đang căng cơ đít, hít cơ mông để kéo Sunny ra khỏi bụi tre, kéo mãi vẫn không di chuyển được nên mấy đứa lại quay ra cãi nhau cho vui. Nami thì có vẻ lo lắng hơn, cô gọi điện giục Jinbe và Zoro mau chóng trở lại. Hai người này bay được một lúc thì chiếc giày của Jinbe hết xăng, thế là ông lái tàu không thèm bay nữa mà chuyển qua chạy bộ cho nhanh. Nhóm Bonnie vẫn đang rất khẩn trương chạy về tàu. Khi gần tới nơi, bọn họ nhận ra có 3 phó đô đốc đang đợi sẵn ở đó. Mấy tên này tuyên bố sẽ không để Bonnie trốn thoát. Theo ngay phía sau nhóm Bonnie là Sanji và tiến sĩ Vegapunk. Bên trong phòng điều khiển, George đang rất muốn biết Stella và những người khác đang định làm gì. Cô ta cứ gào ầm lên đòi phải thả mình ra. Gào được một lúc thì bất ngờ một con quái vật siêu to khổng lồ từ đâu bay tới làm George sợ chết khiếp. Đã vậy nó còn nói được nữa chứ. Ở chỗ đô đốc Kizaru, ông vẫn nằm đó giống như đang bị thương rất nặng nhưng lại không để ai điều trị cho mình. Khỉ vàng nói mình có một vết thương rất sâu và chỉ muốn nằm nghỉ ngơi. Cùng lúc đó ở bên trong đảo, robot cổ đại đã chính thức thức tỉnh. Nó rút thanh sắt nhọn ra khỏi cơ thể rồi bắt đầu di chuyển về phía Joy Boy. Kích thước của con robot này đến cả người khổng lồ cũng phải gọi bằng cụ tổ. Nhìn từ bên ngoài tàu chiến cũng có thể thấy rõ sự vĩ đại của nó. Đám hải quân phát đi thông báo về sự xuất hiện của con robot này. Bọn chúng còn nghe thấy tiếng rên rỉ từ nó. Robot khổng lồ đang liên tục nói xin lỗi Joy Boy. Bên ngoài bờ biển, đám lính hải quân đang bảo nhau xử lý các pacifista mà thánh Nerjuro vừa chém gục. Với sức mạnh bá đạo của mình,
Thánh nớt Zoro đã rất nhanh chóng khống chế được toàn bộ số Pacifista trên đảo. Lão ta cảm thấy Vegapunk thật sự điên loạn khi mà trao cho một đứa nhóc thứ sức mạnh có thể hủy diệt cả một quốc gia, và Bonnie cũng chính là mục tiêu tiếp theo mà Thánh nớt Zoro nhắm tới, ở chỗ cô bé. Frankie đang đấu tay đôi với tên phó đô đốc cổ dài đầu chọc, kèo này có vẻ vẫn là quá dễ với Frankie khi mà anh không mất quá nhiều thời gian để hạ gục tên phó đô đốc kia. Cùng lúc đó thì Bonnie cũng xuất trận, đối thủ của cô là tên phó đô đốc tóc dài màu vàng. Khẩu khí của hắn mạnh ngang ngửa tên đồng đội cổ dài đầu chọc, và kết cục cũng giống luôn, tên này bị Bonnie chạm vào sau đó biến đổi thành đứa trẻ con. Trong hình dạng đó, hắn ta như một thằng phế vật và bị Bonnie sút cho trẻ mõm vì cái tội ăn nói mất dạy. Ở chỗ Oimo và Cassie, cả hai đang gấp rút trở lại thuyền sau khi cảm nhận được sự hiện diện của vài gã máu mặt. Đám hải quân thì đang ra sức ngăn cản họ, chúng bắt đầu chuyển mục tiêu nhắm vào con tàu đại Eric huyền thoại của băng hải tặc khổng lồ bên trên tầng thí nghiệm. Đoạn ghi hình của tiến sĩ Vegapunk vẫn đang được phát và thời gian còn lại là 4 phút. Jock cùng với Thánh Mars đã tìm tới được căn phòng trong đoạn ghi hình, chẳng cần biết thế nào, Thánh Mars lập tức tung đòn hủy diệt căn phòng với hy vọng sẽ ngắt được thông điệp của Vegapunk. Thấy lão ta quá hấp tấp nên Jock phải ngăn lại ngay, cô giải thích cho lão già biết làm vậy cũng chẳng giải quyết được gì, bởi vì Stella nhất định sẽ giấu con sen truyền tin ở chỗ khác. Thánh Mars cho rằng cứ san phẳng cái tầng thí nghiệm này là xong. Jock phản đối ý kiến đó vì tầng 2 tháp B là khu vực sản xuất vũ khí, còn tầng 1 là nhà máy năng lượng, tầng 3 tòa C tất cả các ống trụ khí ga áp suất cao đều đã được lấp đầy. Nếu nó mà nổ thì cả tầng thí nghiệm cũng nổ, và Punk Records cũng sẽ theo đó mà bốc hơi. Nghe vậy Thánh Mars đành phải nhẫn lại mà đợi Jock tìm ra cách. Con ả dọa rằng sẽ không đi theo đám mấy lão già nữa nếu còn tiếp tục phạm sai lầm như vậy. Thánh Mars nói mình cảm nhận được giọng nói của một sinh vật nhỏ bên trong Punk Records. Rất có thể nó chính là con sen truyền tin đó. Jock cho biết con sen truyền tin đang phát sóng là một phát minh gần đây và nó có hình tam giác. Hai đứa tin rằng nó chính là thứ mình đang tìm kiếm và cùng nhau đi tới đó. Đến lúc này thì Stussy và Kaku mới có thể thở phào nhẹ nhõm vì con quái vật ấy đã rời đi. Kaku hỏi đồng đội cũ xem có biết con quái vật vừa rồi là thứ gì không, dựa theo cuộc đối thoại giữa hắn ta và Jock. Stussy cho rằng đó là một trong ngũ lão. Kaku thừa nhận lão ta quá kinh khủng. Tiện đây tên mũi dài hỏi thăm Stussy xem có phải cô đã bị nhóm mũ rơm phản bội rồi không. Đáp lại, Stussy nói cô đã quyết định sẽ ở lại đây để nhận lấy trách nhiệm thực hiện nhiệm vụ cuối cùng. Vừa hay nhóm Nami cũng đang nói về chuyện này. Edison giải thích cho mọi người hiểu rằng mái vòm phải được hạ xuống vào khoảnh khắc con thuyền thoát ra, và lệnh hạ mái vòm chỉ có thể thực hiện từ phòng điều khiển, thế nên mới cần một người có thể làm việc đó ở lại. Nami hiểu chuyện đó. Tuy nhiên cô vẫn muốn tất cả cùng nhau cố gắng rời đi chứ không để ai ở lại cả. Robin thì lo rằng khoảng cách từ mái vòm ra biển quá xa và Vega Fox không một chưa chắc đã bay được tới đó. Edison cũng đồng quan điểm với Robin, anh khẳng định 100% rằng con thuyền sẽ không ra được biển và đi vào lòng đất. Usopp nói rằng việc chuẩn bị Kuze Burst đã hoàn tất. Giờ chỉ đợi những người còn lại quay về là tất cả sẽ làm một cú nhảy vọt sang bên kia ngay. Edison cho rằng họ sẽ không tới kịp. Anh nói mình cần mọi sự giúp đỡ có thể và trông cậy hết vào mọi người. Edison cũng dành lời khen cho các thành viên bằng mũ rơm. Anh tin sự kiên trì của họ chính là nguồn gốc của mọi phép màu. Nói rồi Edison lao thẳng xuống rào chắn. Anh muốn đảm bảo con thuyền sẽ được hạ thủy an toàn. Edison làm việc này để mô phỏng thiệt hại bên ngoài, ước tính khoảng 78%. Không lâu sau đó, một vụ nổ lớn đã xảy ra sau khi Edison va chạm với rào chắn. Mọi người ai nấy đều vô cùng lo lắng cho an nguy của anh chàng bé nhỏ này. Bên ngoài bờ biển, các chiến hạm đột nhiên bị một cơn gió kỳ lạ hút vào phía trung tâm đảo. Kẻ gây ra chuyện đó là Thánh Jupiter. Lão quái vật này đang dùng lực hút kinh khủng của mình để kéo nhóm Luffy lại. Đến cả hai vị thuyền trưởng tộc khổng lồ mạnh như thế cũng không thể chạy tiếp được. Cây cối và mọi thứ xung quanh đều bất đắc dĩ phải chịu chung số phận. Rất may là Luffy đã nghĩ ra cách giải quyết. Cậu chạy tới phía sau một tòa nhà rồi sút nó lao thẳng vào mõm tên quái vật khiến hắn không thể tung chiêu được nữa. Tranh thủ thời cơ, ba ông cháu tiếp tục công cuộc đào tẩu của mình. Tuy nhiên đến đây thì Luffy đã kiệt sức. Cậu hóa thành lão già khọm làm hai vị thuyền trưởng vô cùng lo lắng. Luffy nói cho họ biết mình bị như này là do thiếu thức ăn. Vừa hay Brogy có mang theo một thứ gọi là haka. Ông đưa nó cho Luffy ăn thử. Brogy nói nó là thịt cá mập thối. Dù mùi có hơi tởm nhưng nếu ăn quen là sẽ nghiện. Và vì miếng thịt cá mập đó rất giàu năng lượng nên Luffy đã ngay lập tức trở lại bình thường để tiếp tục hành trình chạy trốn. Lúc này thì lão lợn rừng Wakiri đã đuổi tới nơi. Lão ta chạy nhanh như gắn tên lửa vào đít và sắp dẫm bẹp ba ông cháu để ngăn cản tên quái vật này. Luffy nhảy lên cao rồi dùng chiêu gear thất hóa khổng lồ cánh tay của mình. Tiếp đó mũ rơm tung ra cú đấm Red Rock rực cháy nhắm thẳng vào cái thủ lợn của Wakiri. Để đáp lại thì lão quái vật đã cường hóa haki vũ trang cao cấp lên đầu nhằm phân cao thấp với Luffy xem haki của ai mạnh hơn. Cuộc đua kết thúc rất chóng vánh khi mà Luffy phải ôm cánh tay sưng to đùng rồi kêu nổi lằng nước lên vì quá đau. Trong khi đó lão lợn Wakiri thì vẫn bình thản như không có gì, chuyển tới tầng thí nghiệm. Nhóm Usopp đang sợ chết khiếp vì nhìn thấy có thứ gì đó rất đáng sợ đang bò tới chỗ mình, còn bên phía bờ đông bắc, viễn cảnh tồi tệ nhất đã xảy ra khi mà Thánh nớt Zoro xuất hiện chặn đường nhóm Bonnie với thanh kiếm đầy máu bên trong Punk Records. Lúc này chỉ còn 1 phút nữa là thông điệp của Vegapunk sẽ được công bố. Tuy nhiên Thánh Mars đã kịp thời tới được chỗ con sen phát sóng. Lão ta từ từ bước tới trước con sen, thời gian còn lại là 30 giây. Thánh Mars vẫn không vội, lão dành thời gian đó để nhìn ngắm bộ não của Vegapunk. Nó to một cách khủng khiếp và vẫn còn sống. Điều này làm Thánh Mars đặt ra câu hỏi, cái chết có ý nghĩa gì với một thứ như vậy?
Và liệu ý thức của Vegapunk có tồn tại trong này không? Nghĩ vu vơ xong thì lão râu dài trở lại với con sen phát sóng. Lão không vội phá hủy nó mà vẫn đứng đó lắng nghe xem Vegapunk thực sự muốn nói gì, và dù cho thông điệp chưa được công bố nhưng nó đã gây nên một cơn địa chấn trên toàn thế giới. Từ ngôi làng Syrup yên bình, nơi mà Usopp được sinh ra cho tới Twin Cape, nơi có bác sĩ huyền thoại Crocus và Laboon, hay là đảo tương lai Bandimore, quê hương của Vegapunk, rồi đến Điểu Quốc, nơi Chopper học tập, ngay cả đảo hải tặc Hachinosu cũng vậy. Tất cả mọi người ở khắp nơi dù có là ai thì cũng đều rất quan tâm tới thông điệp mà tiến sĩ Vegapunk chuẩn bị công bố. Trở lại đảo trứng, trong khi cuộc chiến bên dưới vẫn đang diễn ra rất khốc liệt thì ở bên trên, tiến sĩ Vegapunk đã bắt đầu nói vào chủ đề chính. Ngay lập tức Thánh Ma giẫm nát con sen truyền tin để ngăn cản chuyện này. Tuy nhiên bất ngờ đã xảy ra khi mà buổi phát sóng vẫn diễn ra như thường. Thánh Ma biết mình đã bị lừa. Lão chuyển sang dạng quái thú rồi bay đi tìm cách phá hủy buổi phát sóng. Mấy lão còn lại cũng nhận ra điều này và đang rất muốn biết tình hình như nào. Thánh Ma nói rằng tất cả đã bị Vegapunk qua mặt. Hiện tại không có cách nào để dừng phát sóng được, cũng không thể nào xác định được Vegapunk biết được đến đâu và muốn tuyên bố điều gì. Theo lời của George thì Vegapunk muốn tiếp tục lý tưởng của các học giả Ohara, tuy nhiên lần này sẽ không giống với câu chuyện của Clover. Vegapunk dự định sẽ kết thúc những gì mà Ohara khởi xướng. Cả bốn lão quái vật chết đứng người khi nghe điều đó. Bọn chúng càng hoảng sợ hơn khi mà tiến sĩ Vegapunk đã chính thức tuyên bố bắt đầu thông điệp của mình. Người dân trên toàn thế giới vô cùng phấn khích vì điều này. Sanji thì không được như vậy. Anh đang vác theo lão tiến sĩ chạy tới chỗ nhóm Bonnie thì hốt hoảng nhận ra có thứ quái vật đang muốn làm hại cô em gái. Kẻ đó chính là Thánh Nut Zoro. Lão ta muốn xử Bonnie ngay tại đây để cướp lại quyền điều khiển Pacifista. Frankie không ngần ngại mà lao ra chắn cho Bonnie. Tuy nhiên Sanji lại bảo thằng bạn né ra để mình thể hiện. Tóc vàng tốc biến tới chặn đứng nhát chém của lão quái vật rồi tiện thể sút cho lão một cú hộc máu mõm. Anh tuyên bố đã là kẻ địch thì già trẻ cũng xử hết. Đáp lại, Thánh Nut Zoro biến đổi phần đầu sang dạng thú rồi tấn công Sanji. Dù cho lông mày xoăn có vùng vẫy thế nào cũng không thể thoát ra được. Đúng lúc tình hình nguy cấp thì bộ đôi Cassie và Oimo tới nơi. Họ cùng nhau phối hợp sau đó thành công ghìm con quái vật trước mặt xuống đất. Atlas ở gần đó đã đỡ được sao chủ của mình. Bonnie thì tận dụng cơ hội này để dứt điểm đối thủ. Cô tưởng tượng ra một tương lai khổng lồ rồi theo đó trở lên vô cùng to lớn. Đến mức đám hải quân và cả hai người khổng lồ cạnh đó còn phải sốc. Thánh Nut Zoro khó chịu ra mặt vì chuyện này. Diễn ra song song với trận chiến đó là thông điệp của tiến sĩ Vegapunk. Ông mở đầu bằng một lời thú tội, rằng ông đã phạm phải 2 trọng tội. Lão tiến sĩ tin rằng mình sẽ sớm bị xử lý vì những tội lỗi đã gây ra, thế nên thông điệp này đã được lập trình để phát đi ngay vào giây phút trái tim ông không còn đập nữa. Toàn thể người dân khi nghe đến đây đều vô cùng sốc vì điều đó có nghĩa là vị tiến sĩ vĩ đại nhất thế giới đã chết. Ở vương quốc Zoma, Zeus và Caesar Cloud đang rất tức giận vì đối thủ mà họ muốn đánh bại đã không còn nữa. Tên lều báo Morgan thì đang lo cho chén cơm của mình sắp bị đá bay. Tiếp tục với thông điệp của tiến sĩ Vegapunk, ông nói bản thân muốn làm sáng tỏ một vấn đề và mong mọi người đừng cho rằng những người sẽ xử ông là ác nhân dù cho họ có là ai đi nữa. Ông cũng không có ý định bàn về đúng hay sai vì đến chính ông còn không đủ tư cách để phán xét những điều như vậy. Hơn hết là ông không đủ hiểu biết về người đó. Nghe tới đây thì Saturn như phát điên. Lão muốn phóng thật nhanh tới Labo Phase để phá hủy buổi phát sóng và chẳng thèm quan tâm đến các thành viên băng mũ rơm. Tuy nhiên khi nhìn thấy Robin ở đó thì lão đã thay đổi ý định. Robin cũng nhận ra Saturn vì năm đó lão cũng có mặt ở Ohara. Cô nói cho mọi người biết con quái vật này chính là một trong ngũ lão tinh. Mấy đứa nghe xong hoảng hú hồn hú vía, thấy Saturn bắt đầu tung móng vuốt nhắm vào Robin. Cả bọn ai nấy đều dốc toàn bộ sức lực để bảo vệ cho người đồng đội của mình. Ở chỗ tầng thí nghiệm, Thánh Mars đang bay lơ lửng bên ngoài và không biết tiếp theo nên làm gì, bởi vì có quá nhiều thể sống ở lân cận chỗ này nên lão không thể cảm nhận được đâu mới là sóng não cần tiêu diệt. Con mất nét George ở bên trong đang vắt óc suy nghĩ xem Stella giấu con sen truyền tin ở đâu. Trở lại với thông điệp của Vegapunk, ông không chắc mọi người có thể chấp nhận những gì sắp được nghe thấy. Thậm chí một vài người có thể nghĩ ông là một kẻ điên hoặc một tên ngốc. Dù vậy thì ông cho rằng mình có nghĩa vụ phải nói ra để cảnh tỉnh mọi người nhận thức về vấn đề này. Lão tiến sĩ không vòng vo mà nói thẳng luôn rằng thế giới này sắp sửa chìm xuống đại dương. Thông tin điên rồi này làm ai nấy đều phải há hốc mồm kinh ngạc. Thánh Mars nói với mấy lão còn lại nên phá hủy trạm năng lượng để ngăn buổi phát sóng. Thánh Saturn phản đối kịch liệt vì thiệt hại mà nó gây ra cho hải quân là quá lớn. Thánh Wakiri bổ sung thêm rằng nếu làm thế thì còn phải hy sinh phương tiện duy nhất để tái tạo mẫu hạm.